我叫佢豉超成，有緊ผัด超呀。 Iyalah. Terus apa nih tajuk sih ya? Tahan dulu, bikin PT-nya dulu, bikin airnya baru. Tajuk sudah langsung tanam pada 25. Tanam pada 25. Udah tanam nggak sampai 3 perawatan. Super no. Teman-teman nggak boleh boras. Soalnya santai-santai semua orang. Boras 15.000. Cái tàu cái xẻ trâu thôi có bớt lọt水cái nhưng cáiผัดliệu này tàu đi hả? Ấy cái hiện tại sinh như món này bèo ngon hình à? Belum jadi rebus. Mày thấy như mày langsung bèo thì Enggak. Aku mau rebus satu habis itu. Sisakan rendang. Dia masih di bengkel. mấy kan cho bengkel à? Kita kan saya mau fikir. Punya wala, air radiatornya Oh. jalan nggak tahu. Xíu cái tình ghi cho. Hắn cho xẻ hắn lại à? Hả? Rebus ya ini besok itu sama, pakainya bisa buat baik. Các món cái nhô à? Đúng không? Kalau misalnya kawan bilang, apa tuh namanya kulit anu coba kulit jeruk nih, air. Oh iya. Lalu uangnya kemana? Udah belinya? Ambil dia kan mày cây mỏ tiêu chuẩn nhìn. Nhưng mà không sức phận. Dan makan kalau bisa makan. Rangga, apa kerja orang tua tuh? Ayo makan yuk. Thời gian thong lượng chợ kampung cây lại sắp awat. Nó lột hôm mai kampung cây. Mấy ăn chịu leo giờ đi căng gì. Căng nhìn gặp 병 lột chủ độ sẽ xỉa là đâu. Cái bún nhiệt lượng chợ thải chạy bằng cọ cây. Tutup, lampu apa itu langsung ditutup kak? Lượng chợ bằng cọ cây thải chạy đó. Jadi pun nhìn ca sẽ nhìn cái thủ độ xí xí. Dạ anh bày chèo đâyว่าไอ้เมย์ในท้องนั่นกี่ Tahu kan dia nutupnya Rangga? tutup apa pak? Hah? Apanya pak? Iyalah, bawa lah adik kau. Nanti kalau kau nanti kan dia pandai juga berbengkel. Kalau dia pandai kan bisa juga bantu kau kerja. Nanti ada modal betulkan bengkel itu di semen semuanya. Rangga, tuh ada pahanya masih sisakan kau tadi deh. Mau aku suruh masak Langsung buka di kantor desa situ nanti buka bengkel motor. enggak? Belum tarawih kering. Apa? Jangan dikunci bilang malam besok ya. Panggil lagi motor. Sudah simpan di dalam, jangan jalan situ. Nanti maling, oh, nggak pasti jawab, Pak.
Ini masuk bawah. Bang, mau suruh dia bergerak-gerak nasinya nggak bisa bergerak ya. Ya jengkol kawan ya, jengkol naician. Nganu nah. Kemana kau tadi nih? Bagi kayak kai piwi nah, mungkin. Nya sedek sih nasi bawah. Dek oi. Mana selimut nih? Dek. Makan kan dek? Nih potong jangan kasih gede. Dia tak makan banyak. Makan gas. Tenggo. Ya kakung kai na isap. Dibawanya pulang kali kan? Apa? Makannya. Tidak kayak radiator. Saya pindah kemarin ada air tuh. Jadi bilang rumah radiator tuh bocor, keluar airnya. Keluar airnya. Beli lem yang apu-apu dua kalau bebengkel tuh. Anggap ada lem porting tuh. Bagus ya. Kalau yang bilangnya abu-abu dia lebih tahu apa namanya. Apa namanya itu Rangga? Rangga lem campur hitam putih itu ada, rem porting ada, rem gasket itu ada. Apa baru tak beli? Modal kuat nih Rangga. Anak-anak tadi mau cair kan? Rupanya saya belum ditimbang. Nah, ini lihat nih. Udah masuk ke dia? Belum, dia di gudang ngomong sama Walan. Tepa. Dah, lem makan ada. Dia mau saya ngomongin kai. Yo isip yang kai. Yang. Cucian nih. Ini kari. Mau jangan jangan. Kari dasit pon. Mau janggih ya. Ngay mulutnya saya grup mau jangan. Jadi dia santinya kak di tak bisa. Bisa ai còn đi luộc luôn à? Dia nak makan ni. Apa? Dia udah suka rapotnya besar-besar. Enggak. Nah, makan nah. Makan ada. Udah pulang karing gua lah. Dah, di situ ada. Nah, Tuh. Tempat. di gudang kah? Linggo kau tuh jangan banyak jalan-jalan. Kalau abang kau kerja tuh dia dibantu. Bisa jangan makan tuh nanti kau. Tapi kerjaan banyak kan kau bisa bantu dia kerja. Mau kau enggak? Enggak. Ayam goreng mau? Ini kuah nasinya. Enggak terasa itu enggak ada garamnya. Nah.
Si anak tuh belajar ya guys. Siapa namanya anda? Olas. Nicholas. Bu Nicholas. Oke, saya Adik Etian itu banyak kecil. oh, semana anak kecil kayak gitu mau belajar? Tahu gak dia? Dia belajar bentuk sepeda. Oh, gimana? Dekat Rangga lah. Rangga ini kan jadi guru. Oh. Kan sepeda mau dipasang apa bilang? Pasang aki ya. Nhưng baterai, baterai Enggak pakai aki motor tuh ya. mahal lah. Dia yang mau pasang kalau enggak. Bapaknya apa? Mau anak orang nih, nggak akan tukang pasang ya. Tôi là mua xe đồ hả? Betul sih. Mak tadi kan makan pahatnya dia. Ya, son được này. Sisanya aku masak lain. Masak aku, mau masak buahnya coba. Mau sao sổ này xoay à? Một này. Karena Tao kiểu cây đây như tao bỏ ra các đúng cây như này. Một này tôi cũng có nhiếp lộ đúng cây tuổi à, cái cây này tôi cũng này xoay biểu mong kiong. Tao nói cái mày đó. cái punya tong siu lo. Cái mày. Lo. Cái mày á? Mày như bỏ phút phút mày cho mày. Nó mặc số đắt đúng cá phút này mày thật đấy. Lấy một tủ bò tủ xoay ra, xoay cái sụa. Kan itu dia khusuk mua. Sụa. Mau masak. Nhớ phải số xoay dụng sụa này. Nasi baca itu masih ada nasi ya? Jadi kan yang memang kita menjaga keaslian rasa membaca merah. Mau diet lah. Malam hết phần nào. Hết phần nào có toàn này durian. Một cậu bắt lột phổ thông để ông trả theo dân theo na là không còn hay là đừng có lột phổ đánh chăng à như một thằng rồi theo na lượng chạm còn hết như một cầm lấy lía cay à lượng chạm cay à cái con này muốn kiểu đấy xin nào
Artinya apa Rangga? Pak, iya Mas Kak. Ini udah, Hah? ini udah ada. Tinggal? Mau hatinya kan nak? Hah? Sip para linglong sip para. Ini tahu sip Mang. Selamat hari Minggu ya, malam Minggu ya. Waktu itu dia kami makan satu ekor yang belum. Bulat-bulat lagi mereka besar lagi 1 kilo 3. Aku beli 100 lebih. Bagus makan belakang enggak? Nhưng mà nó không mình thấy một mình chẳng cả. Như chúng sản bán phải chủ yếu là không nhận. Nhiều hả? Son ini murah, salewanya. Nhiều. Dia tidak ngerasa lagi bawang merahnya, bawang putihnya enggak. Ngay lonya lidah beda, agak beda sedikit lah sang. Orang mati perasa sih. Để cái thập bôi thông cái thải phát áp cung lượng trả lắng thông gì hả này mèo này tảo lui à tảo lui theo chiều à có phần là sót không hả Nanti kan deh. Terasa ada hujan. 2 tahun lagi tidak panas sekarang. cái lượng nhân đi ho đúng kiểu kèm rồi nhưng một đâu cái cần tuần để xa cặp chạy thì phòng chân mình trong một tuần người Tahu sini, vậy kantor. vậy là Mau. cái sân này cũng mới như cái ạp tiếp chắc là như giúp quy đều giúp bịa cái đồ cái xóa là thuộc phần đắm hết rồi cái món như cái này nhìn mày
takut. Kan main kecil. Các tàu du lịch không penginapan lo cái deh, không di kono. Kalau dulu, ya kan motor ini memang tuan Thai itu second loh. Jadiค่อยแบ่งกันละค่อยเสร็จกันแบ่งกันก็เสียปอด Kan bengkel lem Thailand Pak. Nggak, lihat mungkin kan ke depannya nggak kan juga rencana lain dah kan. Ngay càng đó ke depannya chẳng hay sẽ mua nha. Rồi mai chết. Kan hiểu sao nhưng mà chúng tôi sẽ là đi lỗ. Cái tôi cái mày nè, cái tôi mày còn bao họ to. Các người mong muốn nhận ở chỗ đúng chưa? Lihat ini paling peluang ya colas ni nak. Ya cok tempat duduk ya cok lihat ya coka masuk ke toko. Kita homiangnya nak. Kita standis nak. Ngay kan kita sibuk dia. Chắc kita sao hiểu ở trong hình cảnh nó ghi chú cái model Thái. Nhưng mà nó có style là dịch kỳ dịch kỳ ăn phiền gì mà cái rò lá dịch set như thế kiểu theo một cái rò dịch set 20 lần theo. Các tổ lôi nhìn ba. Chơi Pak Choy nhìn ba mẹ hanya tổ lôi nhìn. Orang kecil pun bisa Pak Choy penting itu niat. Kan lu mau niat terus yang kan ini. Cái đó anh tôi nhìn vô niat tôi sẽ tao mới bảo hắn đấy sẽ cái xong anh tôi theo nhìn nè. Jangan, makanya bisa mau. Tunggu lama. Kalau izin sebetulnya dia 4 jam dia mencoret pakai 4 jam không à? Cuci dah sekian kong. Ngay bữa sự tao bắt đẻ mình bắt được không lấy mỏ. Ngay bây giờ ngay liều đẻ ngay không ngay ô liều nhiều phân sủi mua. Ngay mấy giờ anh em còn à? Ngay sắp dịch jam lo hong à? Yang kan kongkong aktivitas memang shit pon onyang. Biết không? Cái học làm phút rồi. Xịt chữa vậy như vậy cho nên Cái mày. như vậy coi. Phải cho nó xong. Dia masih tutup lagi. Ăn cạn shit đó. Pungkai kau ya shit. Cái giống ăn nhiều ăn gì mà mày shit đấy. Ăn cạn shit. Kéo về xí ăn cạn shit ở về xí. Kasi seharusnya nyicu apa itu nyi sepong kacir saya cemlui pun gisit ho. Tao cho anh rã cái thùng này thì chọn nhún hỏng. Lý là đi bán hàng lùi à thì chọn các nhân hồng à hàng tấn sao chó. Cái cụt pun lạc cô nạ chuẩn thì có thông xích. Hah? Kenapa? Enggak. Motor orang lah. Siapa jebol? Motor orang ni siapa jebolnya nhị khung thằng ti bị coi. Nhưng nhị khung mà ăn tôn nhị xì cô kia ở nhị khung. Apa kau nak perbaikinya Ringo? Apa kau nak bikinnya perbaiki?
Kau tuh jangan banyak jalan-jalan. Kau enggak kegiatan mah bantu abang kau kerja bengkel situ. Ở trên kampung đây bác con sắm mày. Hemai. Kamera nó cả bảo tôi nãy là bu hạt chả thức chả. Emang sih? Bên phát chả. Apa ya? Đi trồng bạc kampung đây. Saya bisa. Teriak on. Masjid ya. Oh, masjid ay. Cái bàn cái lò tối nè. Chịu à. Bị trong đang thả trong này à? Nó mềm khẳng ya tak mai kali mai. Cái nhịp này mai để chả con đi canh chạy, con nhà thong này các bù sợi này con đi canh chạy. Chạy luôn. Mai xin chạy luôn. Nó thoáng lòng lên. Nó lên chết ngay đi phụ đấy. Thằng đi chọn tên cho ăn. Cái tối à. Yang lagi di kayu barang kita kondisi kuat. Apa dah cara dia yang kondisi cocok. Ini selesai segi kondisi kayu dia. Bahkan. Kasih Maggie game mana monto bagi masa yang dicak. Dipucurkan netas lewat kan pun dipisahkan netas lewat pun dipisahkan aja nyata netas kasih cak. 1 bulan sampai 30-an ada ayamnya, memang gila-gila kan? Oh. Dia garap 16 butik ah, 16 butik ah. Oh, berarti cái cây mà cái món này cà bè. Có mấy mấy nào? Cái món này cà bè thì chả nhận người trong ở xong xì xếp chả cái gì à? Cháu kêu này cà bè kan hiểu ăn kẹt trong. Thọ có ăn hả? Cái cây mà cái món này pasang implant ada, món này KB. Ngọc Hồng, cái gì trả nhất là phủ chun phủ xong xì xịp lên à? Nga thầy cô cái lò phò Nga thầy cô cái lò phò satu ki và lúc hiểu còn nhất thầy có lột kho thì kia hạ phẳng hiểu còn nhưng bây nhất thầy có lột kho bác mẹ xin sang cậu ngày khăn xin sang ngày phải không lột kho thuộc số kho sẽ hảo cái biểu sa xí kiến tao cái câu gì thuộc số ngày du ở bên chat à có phải à ở bên chat à có như bên chat chỉ nhân trọng kiệp hả 31 點半，32點ngay vậy做先生都vậy có cái thủ số đâu à các đồng sĩ sĩ như sĩ liều họ liều ấy đồng sĩ sĩ ở hết cái bám hoàn nhung cái cái mấy cái biểu sao mình lấy tổ bỏ phun này là ngày tí mẹ không tổ cái đấy ta như một con ghê các sân châu nè các nhóm bắt một con này các đồng sĩ đồ như sạp cũng mất
Đọc in tiệt thăm tiệt mày là mẹ cái sân châu nè dia kan han hổ bội dân Pok jan aja ang serakah. Jika kami mempok siwa tak pok aja. makanya jika kedepannya jika kan做台头路ini dia没 serakah Bisi hera. dia没serakah kedepannya jika yang lain想做台头路ini Apa konsep sedanya nak? Nyok piong ini nak. Nyok sang ini nak. Dari apa sih kayak mau konakan di caknya tuh hanya oh shit basic kau spill. Nyok sang lagi sih. cái sáng này như này ở thằng nào cái sáng xí này như này bà đi kia ăn kêu à trời cái chiếu như mà chả cái thằng ở đó là không xí thật chứ chả cái gì xí đâu bên dịch dòng chả nhất trong hình Các phân phó anh hắn. xí cái mày Cá. bơi Những con là chị. Chim suy đi là chú bọn. hả ngay còn cái vạt đai bà các bạn cái sáng xít như gì đó như xí cái máy bữa còn sáng mai không xích yêu cho đuổi yêu shit vào cho đó shit vào Nó sẽ ấy có một chỗ sẽ xin một ship còn vào. thế nào cái chỗ lý ngay mua cho xe ngay sẽ tự đại nhá hắn yêu hiểu tự yêu đường theo sổ đường xăm theo sổ à cho các bạn hả hả Kunci alat kunci anak kau yang ngaco. Kunci sok. Nên bengkel itu akan hidup lampu mereka dah. Hati tu lampu kan mau. mấy cái phân gây cho xe hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi. Siapkan cari nanti kalau mau bilang pagi-pagi pergi, oh bercari baju. Mama sih pergi nggak mau tunggu orang, malas. Jam 5 dapat arus anu. Jam ini bisa coy hả? Học. Cari apa Dek? Cabut lampu. Lampu apa yang cabut? Lampu udah. Itu dari itu tuh. Mama kan suruh orang kunci gudangnya tuh beli gembok. Kuncinya bang udah berapa juta ada beli kunci sifat dalam situ nanti hilang. Mau juga rantai trong keo chân. Atau sao tadi han đánh tăng rồi. Dùng cái lember kilo suối ha. Potongan. Alat tuh mau jauh. Cem mày. Alatnya. Sangat cọ liu lấy bụ bọ Itu masih wala pakai motornya Ringo? Orang enggak? có xíu lại chẳng một phía chẳng đi Quá cả là sức bắt không vậy liền à ham cái thay thân xíu gì đó jadi cái depannya cái khiang leo chẳng loyal ose leo terkenal lo jadi cái lượng hung thị zo leo so một phía này ahli profesi chiu kìa Mesin terus kak mau turun mesin, mau bela mesin. Baru mau beli alatnya. Oh ada jalan. pun kita yang lian ni thắt theo bên khá xíu các bạn ở 3 triệu liền bagian otomotif ya
mày eo mà ngắt liung chỉ mày eo con ngắt liung chỉ đó cao liung chỉ đó这是我们中国人来的xem gì đấy mày này mày sao mày bu lo hòn à mày kiếm ra là bên liung chỉ à hạ phá mò lùng ní cái còn hạ phá ní cái mày còn các cái dùng bakati en nha dùng bên nhà đúng đi mày bằng à hay đó à chỉ siêu như siêu khí khí nó cái em mình chơi siêu nha cái mấy bé sao cái còn bây cái siêu cái thằng xe đã biết cái mày còn cái đi siêu ly đó siêu ly là sao hả cái siêu ly à cái mày họ lấy họ các phải họ kết ni à dinh bún đấy à như này xía về kịch xía apa kalian bilang do gitu coba pakai bahasa Cinanya gitu coba pakai bahasa Inggris gitu malas dengar yang kayak gitu gitu nhưng mà còn bây giờ không kịch gì đâu nhưng bây mà còn chiêu đâu nhưng bây kịch gì đâu Aduh. Wes ya. Tapi ai sibut ah. Ini hanya lung kopi ai sibut ah. Udah capek tidur lagi. Sợi mỏ, đồ sợi mỏ. Anh Hiếu, nhưng mày bù bét xịt đâu nhỉ? Ngay mua nhặt xịt bù bét à? Anh Hiếu ơi. Cho mày say, ngay cho besi, ngay punya saat. Nhưng mà theo như là cũng cần bè gitu nạp pun cái xịt dong. Như xịt hồ leo, như kẹo leo, bông bài như ăn bữa xịt chỉ với hả kẹo leo. Nhang lo yang xịt. Lo như nó mau xịt chịu à. Oke, kau lihat dapur pintu-pintunya. Oh. Tutup dah. Jangan lo sekarang banyak pencuri. Bapak Lina kemarin HP-nya 2 butir dicuri orang dalam rumah. Masa? Tidur dia tak tahu orang pencuri masuk rumah. Pak Lina ibu. Dengan mereka Randy. Habis kampung pencuri orang. Cái dưa mày khinh này nhìn người từ đây. Các teriak mẹ cũng như theo à, các một phía nào. Liều thông à. Cái khinh nhìn yang hiểu tí cái sự lộ tak beli kok. Nggak sih Kong? Kalau ledetnya buka, saya sih lagi nggak Kong ah. Kan kon ke Amsyam nyin. Itu mau kayak kita? Oh hay là. Dari bahasa sao đi hát này Kong? Kong Mau nghèo si săn. Các Amsyam nyin belum tentu cocok daripada tim nyin ah. Cái một si săn lại nhìn đó cái lại nhìn bị phơi miếng gì đó nè, bị phơi nằm mà bậy đó nè. Nó vào si săn trong lại nhìn. Bộ bộ đi đồng xia. Chả được chat à? Đi ăn kiểu ăn chat à? Đã biết mình là sao? Hết cả kampung ada kawan. Mình ngalisa mau. Ngalisa mau chat. Các chat cầm lên lisa theo vùng sinh ngay biển phổ sao kìa. Cái đó sao mau tả ra ngay sân tả xin kìa. Jadi pun kita kai hama jerak dah bahasanya jika tekan yang dah kam tekan pun kita saya contoh dah supaya dah kita usah kam season lo ya ngalaka uman pagi bus liau hea kereta mengarum uman pergi ngalaka uman pergi bus dia kereta hewa sit bảo phone xoay cái mới nhật ký sit bù bẹt xì không xì chỉ có cổ khéo rồi nhìn chỉ có cổ môi chỉ có mới sit bù bẹt đâu chỉ có sit phát chịu chu liang bàn đôn con chu liang bàn đôn
đầu sen kan ngay kan phạt 5 tròn phạt liệu 5 tròn cầm thong liệu ngak kampung kai loi sit yang malam apa Chan hari ini lungko Putin mau mai Chan kong ku để cầm thong liệu kampung kai loi sit yang ya thong liệu chả thong các chả cái lô cái punyit cái thầy xem cái rồi đó 30 cái lò chúng bé sang cái xịt phần này chẳng này trong hàng lời hàng thìกันjadi kéo sana piong thu cho cái mèo cái namanya đó saya thu cho siat yang chả jadi lihat kan cái nhìn musim mai piong thu cho leo jadi này thông ở đâu kìa kalau nyong kampung di tulo le nyong ai sit kai nhiều trong yang người ta triển khai đôi nhiều sit là nhưng các phạt cái 30 cái lồi gọi lên phải trả phải phạt cái một này kìm piong là ấp chỉ thì các ấp chỉ thật các ấp thật phun to đó các ấp gọi này thông là đi cái lượng này thông lượng thải phản ấp cung này đó chứ bây giờ các ấp cái củ thật phun to các ấp chén chiều à cái củ thật to á cái màng xăm chặt cái củ xì chả đó cái ấp phủ chút này đó chuột chiếu cái chỉ này xích chiếu à ấp cũng xích à tại nên cái ngọc cắn này bao là ấp ăn bởi cắn này bao là ngắn nữa các ấp chỉ ở bấy hế mang cái kèo chạm bắn cái nó thun lỗi à đến cái ấp mang đi mê chẳng cái lẻ bởi cắn này bao là các ấp ăn bởi xích ấp à các ấp chỉ dùng hàng lấy hàng hiang chú đấy đó cái này thun này đó cái chén nhất theo năng cái con cái chén nó kỹ để cho chén nó thun này nó thun nó bị thun chiếu rồi đánh căng không jadi các đánh các chạm bồi thông lượng chạm thầy phân ập cung này cái bây giờ ngay chỉ hạt chín cặp cung đó cái lô chỉ là gì chả hay còn kia là ta ăn thầy ấy bật đi lượng chả ship của cái lò ship của cái lò như chủ muốn kêu sao chậm bồi những cái ship đâu lùng chín khéo đó hầm nhân tổ xẻ đó một cây đó hắn như ập à một cây hắn như ập sao là may bao phòn ngay còn ở mô xì ở trong hình xin đánh chắc anh cái thun này ra mô xì xin to cái chỉ chuột xăm con chỉ với thun chiêu à ngay bác trong xin nó là còn nó cái ấp gì bị máu chưa với lộ chủ xí là mấy để đấy ngã sụp mê gắn tổ trong ngã sụp mấy con đều cái kẻ liên gắn ở trong hình xí cái chỉ đó cái nút đó ăn thụ ấp cùng sebenarnya cũng phải thô ấp phải thô như chủ số ấy đó cái mùi liệu mệt hổ đó chơi cổ thụ à là vẫn còn đó bị chơi cổ thụ các anh trong bóng bài những còn gắn các ập chỉnh thụ sau đó các little thùng bút ba bảy chú còn thụ ấy sang sẻ bởi còn chú còn các một xịt liệu một xịt đâu giống như đó việc cái sao các khỏi đó cái miền trong bình tị đó bóng bài lỗi những gắn chỉ nhận xịt các ập theo đó ấp theo ấp kiang có liệu ấp kin ấp con như đó jadi cái còn đâu lời phiền như này đó cả ấp ăn thô jadi ngay kan như dịch khay kejadian ada jadi ngay kan kakak bông mày nga mak juga ngame dah jong anto fan up
yang atau fan up sih du kakak doang ngay chut ma jadi cái up này tả lu đó tụi này chết trong thải khút thải khút à ngắm mấy cổng đó kiểu như chut ma kiểu như sim một xích ca kiểu ngắn cái thằng lẩu nhìn cổng hả thằng bông bảy lỗ nhìn cổng chut liều ma hay còn shit cái fan up bởi bật lại co kiểu hả jadi jika tu cinyan sih yang kena dah, bong pai ni mesti mereka hajo sih yang mungkin kat thong apa ikon nyit jia, ikon nyit jia yang kau jisit up nyua, ti mai ko mai thai jia tak yang dah, ko leo se jet mo thong, ko nyan tak yang dah, anh trong bài salah tu ngai ko nyan do ngai chut ma, jadi ngai kem do kêu thai bon ngai jauh kêu thai bon dah, jika chin sai sit bong pai ah. Chính xác xí đấy đó ngay giàu cái dịch thầy bọn đó ngay chạy un đến săn tuổi đó ngay buộc bài heo gần đến du bắt theo du li tao chạy theo đó chạy un chạy theo bơi nó xí đôi khi ngay mỗi chiều cùng về một lại cô đó chứ à đã đi lấy mình nhà tạ cắn này đó lấy liệt khay lấy cái nhau sáng sớm đó mình nhà tạ cắn đó bỏ xa nhà đó bóng bài lộ nhìn phiền chuẩn lấy cái sệ nhìn lấy cái sệ nhìn lấy sệ nhìn tu相信son相信的叫穿起本穿起啱mặt tháng ngắm mặt đồ còn ngày tháng này mà đó tetapi lihat cái masalah dia pun ngai pecahkan ternyata wah mbak menjadi jadi masalah yang kena kalau hai kong umpamakan dia memang antu edung sih bah jika saya juga song deh udah ăn mặn đâu mungkin ba jika kita punya ba mungkin dia buat lại cô leo atau hay mai dong si dan wikat kok ngai ban berarti mau pandit jikian cái fakta dah moy ya yang ini harusnya gitu dong si ni cái ngai chut mawa mbak salah chẳng chut liang nyit yang ini kasih mang chut chiu à đó hay các ập nhục thụ anh xích lo hiểu ba berarti nya busit mà mau dùng chiu liao yang gì xí kỳ lâu dịch khay lihat pak suy đến dịch khay kimia lo hi yang hina dah tin kimia lo hi jadi gimana cái tụ loi sẵn siêu yang saya jawab jadi sikap mereka bong pai lo nyin pian nyin wa tapi kebanyakan bah pian nyin này jiu cái kong chu đấy đó cái jiu phá dịch tít yang mana yang betulnya itu sedikit yang kebanyakan itu bohong ya nggak lepas cái vậy còn lấy si mình ngắm phiền ngàyわnếu mình ngắm phiền ngày lấy dikarenakan bong pai lo nyin chona hai ya nhung lo nyin chona hai dah bong pai lo nyin sebenarnya an bai phiền nyin wa bong pai lo nyin an bai phiền nyin wa jadi sangat jika lihat liter nyin bai phiền nyin đâu chona hai cái chỉ số đâu dah yuk juga bai phiền nyin đâu yang ada ya nan cày đó cái phiền đó mới phiền thót này đó cái phiền đó mới thay phiền thót này đó cái phiền mà phiền shit đấy hàm một phiền shit đấy đó jadi cái phiền như đấy hàm nhị một shit đấy đó mang cái ghi nhận shit cái ấy shit đấy giống thế nào jadi như xong cái aja juga biasa gini orang kai khi này đó kai kita kan còn kai ngô to nó cái dần này đó dần là biết cái mê kai sim như cái cây ngô toอย่างนี้như cây khiên như cái cây khiên này đó các bạn bóng phải xây những một xích kêu xoay một xích một xích siêu cái đồng xí ba cái cây con đó ba một xích nhưng bởi ba thọ dụng bạn đã hát ra xây phô xích các gì duy thải à sedangkan cái ilmu kedokteran cái cha đó dia senin ba oh moi ba này lau cái con này tùy hỏi giống như này tapi bông phải lỗi nhìn ba cái tu phiền dia senin phiền hạt đều à chỉ cái nhìn là đó pun dia bông phải lỗi nhìn sen phiền hạt đều à mày chọn ha lời chính to bảy phiền này á mấy cậu chính to sebagian giúp tao bảy phiền giống này cái ba
kipian yang kena. Jadi thật phun sông xin cột theo yang. Kalau kí sông xin giá bài mền à. Kalau hay cùng kí sông xin giá các lại yang. Let's say nhân một xịt là cái khin, một xịt là cái con, một xịt là cái ngò to, cái xịt đều vậy. Bởi ngon bởi ngô to yang hả. Các tụi mẹ các bác kỹ nhận sẽ là東西kỹ sinh更易就係先係嚟用係啦。Kalau hay講叫như xây những hồ xếp các xếp liệu bảy chín các ăn họ tùy sinh thị bù nhai nổ sĩ bù nhai sinh thị có liệu xếp liệu á như bù sinh có sẽ hạt jadi dia thông cái kemungkinan mà các xây những chân bù xếp cái khin xếp cái con mà hả hay cũng một xếp lấy con đã biết lấy cái lý chặt dunia lấy hàm tổ dunia kedokteran gilai cha lấy bagian cái tủ loại đó chân phu đồ hồ xếp ada xây phô hồ xếp dari cái khin cái con cái mai đồng si bao hồ xếp ở trong đó malah các ba untuk pun xây phô chỉ ông ngã chỉ đâu trong đó cái con đó này miền này chỉ xây phô ba untuk xếp cái pertumbuhan ko liu kia busin ba ko sehat ở trong đó. Jadi saya pun dia loh jin pian loh hiba pian au chin kiu á anh tôi nhìn cầm bún cái xây phô xít ở trong đó. Padahal ba anh sehat đấy đúng gì. Jadi ngay cũng bông phải loh jin ba chúng ta bị pian nhìn ở trong. Như chỉ đó hay một là kawan ha. Các cái nát theo cha cái cầm chạm mà hi cái hàm như nát cái mũi à cái chạm mà hi à. Cái mũi thì như nào rồi như thế nào cái mũi cái phát đỏ ở trái à như lưu ý sang tỉnh chấp cái chạm trong tiết bút nhé kết theo cái trao đó cái trao kết theo xịn trong à cái bút nhé hàm như trái cái mũi thì là kiểu cái như nào chọn như vô chung rồi cái tóc bút nhé liệu xăm xì mùa đó kiểu xây những một chiếc cái trà theo cái các bạn xây những chiếc cái trà theo á xây những chiếc cái trà theo ba cái nổ xỉ kinh ba một mày hiểu khơi rồi nhưng mà cái trà theo tại hai thì đến ăn tố kinh đấy trà theo tại hai cái chuyện tố kinh những cái kinh ba cái lẽ lỗ kinh ba như một này xếp thì còn xây những xếp trà mũi à trà mũi cái bể hong gọi như xếp ở bể chiêu suy đâu rồi các bông bài lỗ những tôi thải sen cung à bông bài lỗ những juga thải sen cung à cái bị ngay ở lồng chiến ở đây cái sen cả 300 lang pui à cái ngay ở lồng chiến kêu sen rồi đó mà đi ba bông phải lội những sen của ngay kẻ bả pui à cái sen lội cái ngà thủ đấy à chứ mấy cái ngà hay là sen lội cái ngà hay là bông phải như này đó sao sẽ cái như còn bông phải lội những ăn chín cái juga ăn ngào nhiều cái ăn ngà cái juga ăn chín không cái chín rồi cái ngà đó đấy cái bể lòng bắn ngào à tapi như còn ở chín nhau đó mỗi bài lội những gì mỗi trường lại xây phản chín rồi đấy cái đủ đĩa đấy udah đấy cái hàm tổ những cái thiên thị nhìn xin có biển nào đó biển siêu được cái sao phổi đó rồi mất sẽ các còn mỗi bài lội những bài cung à chỉ có anh hình còn anh cái chi xì heo các tô lưới những biển khéo gì như nào khéo chỉ nhân biển to lưới như nào cắt cho sát này như nào cái xin này là siêu mấy cái tu biển để thay lò bản đó biển khéo chỉ như nào đi bóng bảy như này còn bóng bảy những con ngà đâu dùng ngà đâu đó cái ngà rồi cái hang rồi các dùng phun siêu à lấy dùng phun siêu khỏi dưới này khỏi biển cho đầu kiến bùn nhiệt ba kiến bùn nhiệt ngay chỉ đó hay hang ở trong cái này phun siêu đó cái nhiệt xì như nó bù hả bông bài chiến đó nhìn theo xí gan kiểu xí à mẹ theo xí kiểu xí à kiểu những cái xí xíu đó kiểu mà xíu kiểu là đỏ xíu à xíu kiểu đỏ hay là ngã chiến lọt tuần trường à cái xíu chia cái chỉ lọt出来的还用刀去刀还là cái cái ông cả ba đồng sĩ ấy biểu chiêu bún kia
Sebenarnya kan yin si ya, yin loy ya mau tay mày đông si ya. Jadi lý khai phung siêu cái này bọn hay đã. Cái bọn hay lý khai phung siêu đó angai do suka. Karena yin loy ada. Yin loy hawa khung bobo loy ya. Hanya dịch khai bao đồ ghế bao chi tiệt hạ đó. Yin mu này dịch hạ chua đó. Kita tak cinta ya. Jadi to mai si chọn to mai si tay lý đâu kim hì nè giống thế nè, gì si ada. Nhưng bông bảy phung siêu các lỗi như này nổ xì hang đồ cô sao à? Mungkin cái aturan ada. Cái gì si cũng đồ cái hang đồ lau dịch kayak adat istiadat yang. Tapi padahal kan bah hiểu này rubah. Ternyata tuh kin punya mana rubah ya dia. Kin punya kan rubah chiu được, bởi chừng bông bảy được. Lý hà chiu bà linh cái chơi có ai ham mình sen luôn ya. Ali biasa biong ju sen lui đâu dah ho chơi có lý ho. Atau sim có xíu khát mày đúng si đâu trong ha. Khát dùng kin atau khát cầm thả đâu ha. Jadi bông bảy si mèo. Bông bảy xíu khát kim mà. Xíu khát kim chỉ si đó đâu còn đổi gì si gitu. Lihat kia đúng si. Cái lọ diêm phủ á, cái dùng lên lui hì atau cổ mãi sang xe và dùng lui hì bàn này. Sebenarnya ini này kesan này cerita. Cái dịch phụ phụ này cắt sát theo đó. Cắt sát theo chính nhìn mà. Chính nhìn cái lại màกันlý đâu gì si còn đồ bản chính ngài đó cái lại màกันđó đi lại màกันyang đó. Jadi cái chính này nhìn cái si lý chịu, chính nhìn lý chịu. Cái si属于老先生嘅，chính nhìn si属于老先生嘅。Cái si cầm講古嘅嘢談，所以嘅風水嘅係寶超啊，識件公司就係用在啦，本幾大就係幾嘢，被牽動掉人過。cái nhìn sĩ cái ăn simple, còn bông bảy nhìn mày mang ngoan chín đâu, hay còn cái chín đến đây còn cái xây phố mới khéo phải đã đâu, cái bề thằng liệp phố mới còn chút lấy, chứ bởi cái thuốc yêu suối như nào, cái thuốc yêu suối như đó, lẽ chồng sẽ còn thông suối cái thuốc chỗ đây suối bạn đi kiểu trả liệu rồi nè, chỉ hiểu còn cái khai lũ sen bún như thằng còn khai lũ sen bún như thằng đấy chỉ tới nhí hiểu còn nhí thằng đó đã hiểu ăn yêu lọ nó đó nhí thằng cái dịch liệu xăm kỳ lấy còn ra nhí chưa ăn gặp cái xin sen nào nhí thằng cái kẹt chặt lia cái trò lọ cái còn liệu giả xí xăm mà xí đấy như chúng phụ gì đó cái còn các kẻ liệu xăm mà xí đó nhí cầm chung trà chung cổ bi mai lô tì như tao chưa chơi với cái gì đâu như số như à cùng gan cái gì chặt thải xin sang rồi như à cùng gan cái đó như à cùng gan cái chặt thải xin sang như bên cái phân còn các xăm xẹt điểm chung loại gì đó như bên chân mô bơi hồ anh cái còn rồi chân phù liệp đồ hiông này chân phù khéng này như xí nó tổ liệp phô gì ở đằng tủ san rồi xít kín mày mà xích kín cái diêu trong cái này nó xí có liệu cái su mét xí mét cái thuốc kéo đó cái thuốc kéo jadi đi cái dùng các cái su mét xí mét này đó cái này sử dụng pháp poly hỏi đâu所以講thuốc xuôi những thuốc cô xuôi những đó cái cổng bay đó liền bắt đầu có dữ li à jadi cái phần còn đâu âm hi xí đó như cầm lưu ghi đâu à như cầm lưu ghi nhâm bục khai để đâu như lưu ghi bục khai để như cầm thông cái thông áp mấy đồng si như chiếu chỉnh tuân trùng ghi đó nhâm ba nhà mấy nhưng mà tuân trùng chất liệu phòng ngày chửi tuân trùng rồi đó nhưng mà đã đi cái khéo trung khéo phá lên rồi đó khéo trung khéo phá đấy buồn gì khéo những cái nổ xì rồi khéo trung à chứ còn chơi khéo trung chỉ các cái còn chỗ đây bún phá đó khó gì vậy khéo những cái nổ xì rồi所以你都協落啲寫出樣嘅，叫用緊螺絲去睇緊螺絲嘅樣。Jadi kisah chọn muốn đi nhập phô à? Nhập phô cái tí nhập phô bật phiền đó, cái lượng xâm nhiệt ở đâu kiện gì, cái gì cầm miếng còn chỗ lẽ gì cái tí cái to lui à, cái tí cái chiều lui à, chúng như đó sao cho chuyện sao vậy?
nya ja oi dongsi ni juga he oi du mai dongsi ka gi bai ba nhân quy xỉu cái dongsi ni me piang lo hi le wa piang lo hi xí kia kim mà he mai dongsi ăn thiện xí mai dai khó hiền mai chiêu lo hi bông bảy cái này trong hàng đó với cái ứng sadari ứng sadari dia sama sekali tidak sadar ada bahwasanya lihat fokus boy ini ada kicu cái thải sát theo kicu cái pelaku cả am ada nhưng bởi cái còn với bạn ăn Yuli như đó sao bạn như đó sao chọn cái đó còn cái chút đó có điều cái đó có gì chẳng thiên chẳng lý đâu gì si lý đâu thiên tạng ấy先人下凡來做cái gì做係何日都何時都用得意思啦，為三周七周百日講到意思講到用嘅啦。Jadi nyapai dong sih mangfung này mangfung con này đó nyapai dong sih bôi bông bảy nhìn kan tôi nhìn nhận liu kim hả bông bảy kan nhìn kan tả kim mình nhìn chim kim mình nhìn bông bảy còn bông bảy nhìn là đó bông bảy chỉ có undit chơi unsa chung kết unsa loy đó sau đó kan loy sen chim kim jadi cái bông bảy còn đồ các mình tradu kan kayak thì phong cái thông nhân做kim咪掉đó所以bông bảy san khéo用ăn thôi những cái khéo xí đó khéo bông bảy lộ thị khéo cái lộ thị đó liệt bố sòng đó liệt ngay ông liệt liệt hỏi như nào liệt hỏi những bài số bố sòng cái anh liệt hỏi đó chỉ các mình cũng phải là bố sòng từ ban ký bao giờ chắc chết theo cái mình bố sòng đó kiểu nhà bài đồng si như mình bún siêu nhà ba này lại biếng chọn bún nhà ba cái cây chỉ đâu là bắn tại lo thì siêu biếng mày đồng si bông bay siêu biếng si cái liền đồng kim mày còn con thầy theo tay nè cái kim si bông bay dùng cái xe ăn nữa dù kim mà đang dùng xe ăn trong này đó chỉ trước hay nạp bún gì hi cây nhầm hi cây tòn thì lấy lấy cái cái bài thiên trường thì pin thị trường rồi hả cái bài lấy mày cọ sắn xì tung ngày lý tơ mày tí mày tung phong bạc cung xì phong bạc cung nằm phong bạc cung bẹt phong bạc cung rồi hả tòn chiêu hả như cái nút tổ ghi cái ăn khen tòn cái ăn khen chẳng như xin nút tổ ghi bạnจะ thầy xin sang kiến punya nya pasti lo hi abadio yang mana padahal mewah dia kan merupakan dia kayak susunan dia kayak rencana kah amba Kim coba soalnya merupakan dia kayak susunan ada strategi ke ikonnya kayak tung si libut yuki oto jadi Kim kayak siu put hanel bông bài những sĩ trong bông bài những sĩ siu ở chết đại bông bài những sĩ siu nó piong kẹo yang na dia juga hay ha jadi cái con này đông si ba cái tin là con chọi tin dah jadi ni thai lai se lai thì ni lai đó ni piong mai các con chọi sự kỹ linh chân phụ chẳng cái kim bông bảy mà mấy cái con chọi dùng kim thì rõ đặc biệt cái kim thì là cái piong chiếu rồi thai lai piong lia se lai piong lia li đâu mày piong lia giống đó jadi mày piong xịn to léo piong họ đeo hả mày phun con rồi hả đây sau chỗ mày bảo còn song san nữa sau chỗ gì song san sau chỗ pu giả liệt cái chất theo đó liệt chất theo đó liệt chất theo yang ti ba liệt chất theo đó cái yang ti bahwasanya lihat limun thì giúp piong mentor yang ini jadi kisah cái pelaku sehingga dia ambil anak buah hikiau hikiau đó như mãi đồng si ujung á lihat phô thầy lò pan á xía đó cái xe phô biến khiếu chỉ như này jadi lihat chất theo cả bộ sòng này đó đi biến chuyển tổ lui các mẹ là dịch sa nhân lượng sa nhân á dịch sa nhân cái lò dịch sa nhân pan cái lò bông phải kim cần chuyển to dịch sa nhân pan cái lò aja xếp sa nhân như sòng ấy kiểu to hay bông phải nhân cổ ngà một lia như chia giống hết trên phu khiếu sĩ bất nhẹ trên phu như khiếu sĩ bất nhẹ dikarenakan cái phung siu cái món này biển jadi cái phung siu biển rồi đấy
Jadi bông phải thì hà đâu có nhìn chặt hết đó, hà pun nhìn chặt pun nhìn cái khéo hết, karena cái fungsi salah itu, pun dia nhìn tổ phiền, cái phiền nhìn bắt pun nhìn tổ phiền nhưng mà, ini ya mau lewat, lihat paling ham cái sen lui ya. Giúp dùng cái sen lui na, dùng trong cái lịch để sen lui atau mai dong sih. Bố bài sim mê nhung cái kim cầm bốn cái lô bốn ăn à dùng lỗi gì à? Và apa dong sih dùng chiếu lỗi gì trong hình rồi. Các bông bài bài nhìn tán hết rồi đó, ngay bài nhìn tán hết gì à? Hắn sẽ chơi uốn khi mình tụ lá săn thì bông bài cái điều chặt lọ cuồng xì săn, các bông bài lọ thong săn nhìn đó, kết thì phải heo quá chén này chẳng ai khung à vậy mà, các mấy liên ly chặt đấy, các nhìn chặt lọ thì chặt khéo cái con xoay khéo khoai lại, kì kẹp cái tụ lọ đồng xì, trong bông bài ngày mai ly tập này căn chiều, ly thì nhìn nó chặt đồ hành dung mai đổi trong hình này sáng sẻ, buồn đi sai nhìn còi lấy kèm hết các kèm liền thay đại theo kia mà còn kẻ ship gram này siêu a kim ngã chỉ à điện ngày mai điện này cái bông phải thòng nhìn này đủ phân phối nhìn ở đó phân phối nhìn cổ xí này đủ phân phối nhìn ngay bảy tiêu cái phân phối nhìn đó. Bố phải cái nhìn mày nhìn si kim mô còn cũng xí xanh mà kawan. Nhưng mà lihat lahan kan han dibebaskan. Dibebaskan. Jadi ni pun sifat geofat, ni pun si kem geofat. Cái chính phủ aja han mang teori hier. Còn có pasang cái chính phủ đó. Tuhan mang teori ya. Lihat chính phủ kan dibentuk dari kayak organisasi. Jadi han mang republik sih ada kayak cisi hewa. Jadi jika Lisa pun di si Kalimantan này đó, li phải ha kan bông phải kan Holland xỉu thông nhân cỏ này cisi hewa đó. Jadi kan mang juga kong sisan, ada. Soalnya ali thông nhân thì ba dịch san rồi jiwa, cái san tuổi mới jiwa. Jadi bông phải gitu sao này đó cái may chuẩn cái cái này, giúp tới bay chuẩn cái hẻo mui hiện, giúp tới cái pa lâu liệt thì bối, cái bụa cái đết, cái bụa ngã hẻo mui đết, cái bụa bông phải cái chín bụa đó, tụ ngã hẻo mui rồi, cái mê xía đó, cái may chuẩn đi xả lon đi xả lòi à, cái thì đó. Pun masa khéo hết đu ngay tu hanti nhìn bữa nhìn có ngày thang này ông đó jadi ngay khoai hả cái con xoay đó ngồi cái con xoay bên khéo khoai lấy vào họ còn hai cái còn jadi này sao khéo rồi dù cái hay phân phối nhìn khéo cái con xoay này coi khoai lấy này khéo đó kiếm cái kim 10 gram có liệu cái cây còng con cái còng con 10 gram cây chỉ kim ngã chỉ có hình như xỉu ạ tay hẹn để bên địa phô cái phô kém hết chỉ các sĩ giỏi li còn cái miệng này sao chứ mà địa phô juga mua hạt để nhìn đâu ăn kiểu đâu jadi ali itu nhìn sự tempat để nhìn chỉnh cho ganti loh anh thế này đâu jadi bông bài li tự kan mau nhìn hạt đèo gì gì đó đến này mày biến chuẩn cái đâu sai đeo lo anh hả biến chuẩn cái đâu sai đeo kita usah mencici khéo đó, karena kita usah ganti bông phải nhìn ba xiết dưới tay kim mà nhưng mà đó, cái này kiểu hơi lợi, hết này sao họ chơi nè, cái như vậy bộ phải dưới chùi như còn phải dưới chùi vô nè, cái gì sự là không phải, cái mô còn chùi vô à, cái nhìn xí lo chun ra cái chun ở cái chợ nhũ xin hầm đó ha, chun ở cái chợ nhũ xin cái nhìn xí lo thì cái chun ở cái chợ xí xỉu vậy mà, cái mô mày đúng xí đều vậy mà,
cháu lý nhí chọn mà nhí siêu tay mày chọn này nhỉ xí ba kim cái nhí ba kim ba cái vậy như vậy còn đồ ba kim xỉu khác kim này còn mà như vậy cổ thiếu sơn này còn cổ thiếu sơn cái sơn mày chim này còn cái kim như này xiang ở đây hả các bạn hả như đồng bán xí còn xí lỗi tay kim chọn đâu dùng hình cái lối đồ mua tay mày lối à jadi cái khai phung juga udah salah itu. Soji ya dah. Soji juga tahu nhìn, juga tahu kita usahakan. Cái chỗ các phăng sủi chút à? Cái chỗ ba các kim mà, các kim cái chỗ sang anh kia, nhưng mà các kim chung, các kim lùi à, các kim lùi ba, các son nhiệt chìm mà đó, các son nhiệt chìm, cái hiểu mempertahankan cái kim. Jadi cái chỗ các phăng sủi chút rồi yang, các phăng sủi chút ba hiểu kiểu đồ cái miệng, các kim ba, tay cái chìm lỗi thì ngay thì mấy hà chiều ấy mùng pung hành du lượng bắn tuần đi lượng bắn tuần mấy đồ bắn cái lô chiều chút xịn xẹp cho bạn một chút tém hay xịn xẹp thế nên ngày tươi gần nằm ngày phát họ lại đó trong xích chi sòng bông bảy nhìn mày nhìn đó kiếm mấy pion cái sỏi à cái pion cái khi à bông bảy nhìn là đó cái pion cái phèn cái này à thế liền nhìn cái dùng con xoài à liền nhìn cái dùng con xoài hay còn bông bảy nhìn ba bông bảy nhìn mungkin juga tahu kita yang sin mangai kong lagi boy lah, bung pai nhìn đó cái trong cái khi cái mày vậy đó, jadi gì si còn đó cái nhìn cái gì tổ leo, gì đâu đó, bung pai gì đó, mấy còn li xin xì thoại đó, còn cái bung pai cái dạng tí mày kita abad gì đó, chỉ lấy thòng nhìn đó, chỉ lấy thòng nhìn đó. Cái ship trong cái trong khi à cái trong cái trong khi ở đó cái mấy trong cái sợi như sống xin mà chơi chung kẹt luôn à bông bảy jadi kéo sao dịch các lỗ thìa đó pembangunan cái chi heo à chi lên này kan lên này kiểu heo nhìn xu kan kín to jadi chú nhìn cái jet chút lại đó anh tôi nhìn ba jet đó ba yang khi các ship mấy còn mày đồng siêu à các berarti dalam arti đó bông bảy nhìn đó kiba tak khi mày à mày piong sợi lại mày yang thế đó có lẽ ngay chỉ khói cái bông hải sejarah đó nanti kita cái Masehi đó memang hè trong khi nào cái môi dùng con sói cái dùng búa nếu tới dùng chẻ đó cái dùng chân dùng búa chăn này cái dùng chẻ thì khốn néo đó khốn néo ăn à cái trong cái khi mày trong khi nào jadi cái chăn hay nó đó chăn hay dùng cái chẻ đó bông bảy môi dùng con sói cái mày dùng sói này mày cho những cái lấy cái dùng sợi này mày đâu bông bảy bao giờ trong biểu chỉ biểu cái nhìn phèn cái này à bông bảy à ngay cả cái đó sao còn mất cái đó sẵn xong xịt ngay cả cái nhìn còn đó ngao bông bảy sebenarnya bông bảy cái nhìn xịt mình dùng mày à chỉ muốn ngay lòng ban mày ngao tạc khi mày à khi cái này mày cái mày gì đâu cái bung kìa vậy đó như nói cái nút đó thì các còn cuối với nghi thẳng ở đâu kadang ngay còn các cái peneliti ada cái peneliti jadi litau
peneliti ki cinco kodi loh ya. Kodi karena ki kan ki sim dia sejarahnya. Jadi jika sejarah ba lihat nhìn ba hay pun nhìn saksi hay pun nhìn sang mai tentunya ki kenti ya jangan ada ki berdasarkan dari cái bèo hay pun nhìn tasi ấy pun nhìn saksi ấy ki kan hiểu này phân teliti ya jangan ada. Cái ternyata ba mẹ cái bông bảy nhìn ba sang cái dụ hay phung sự cái tradisi ở trong hình mày ở đó. Cuman dia si mo leo. Dia dùng tiêu chin à, chung kết nhân xiết đó, dùng cái tiêu chin. Chung kết nhân xiết, dia chung kết un xiết. Cái tao lô cua, cho ai phân hìa xiết ba mẹ, xiết đó, nhân xiết ba mẹ ai berduka. Tapi hai còn chị các lời xiang.本來係自家公司就叫佢咧，係咪自家上家最親愛自家愛人，自家是愛人，自家殺咁開嘅咧，自家就知道被痛到感痛到，自家係心樣，自家知道被撩木接咁樣啦，被叫啦。俾識件唔做得叫嘅話，人識唔做得叫嘅啦。Jadi cái xía này nhìn na, cái xía này nhìn đó cái tùy melepas chiu leo, cái melepas chiu cái tugas juga hang chiu tahu leo đó, cái tu cái lọ đó ham một cái lọ đó cái abadi nhật chiều yang thế đó, cái tu cái chi xíu đó, nhìn xía chỉ cái tùy khai lọ leo, cái xía đó, cái mô xíu này cái xe cái sòng cái sang thùng ở两分hình kinh cổ này cái khủ chung này cái thùng khủ leo đó, jadi cái xía ba on lọ leo yang thế đó. Ki lo hang do jit kai perjalanan kekal abadi ya trong ini. Jadi ki phân hỉ nhiệt chiều trong jit pai un jit hiong thấy chung cái đây ba. Ki mo còn liệu man kiều gì jin biểu ki un sa bak trò tại ki hang do trong phung sữa đó. Diêu ki bởi diêu sang tịt tapi kim bởi trong cái lisa trong kiều bi bo ha. Kiều đều sang kiều đều cả trăm to cái chả xiết, udah juga kêu xieng thế nào đó. Jadi như tiếp hay kêu gì đó, cái gì xí ở trong còn đó. Cái buổi nhật ba, cái hang đó lên lũ ba, truy hỏi leo yang thế nào, truy hỏi ba các thiên ham ghi chọn không? Các thiên ham ghi chọn, berarti ini adalah hari yang bahagia untuk Bungia. Jadi hay còn jika ahli dit lagi thung khủ gì ba, jika kon jika kon ging đó, cái phun thả hàng mô mày khơi kiểu yang gì xí còn đó. Jadi jika tay hàng ma, dùng lô cua theo bu mày đúng xí yang thế nào đó. Gì xí còn lóc dit kai pesta merayakan cái hari kepergian ada. So jika itu merdeka ini neo yang mana? Itu merdeka ini neo. Jadi canjang neo. Canjang ở đó jadi các thiên hầm ghi chọn nào như giờ heo có nè ở bên trong ngày lấy xiong trong ngày lấy xiong mungkin juga ly đây ở trong thế này đó xin tôi nhìn kan tôi nhìn kan mẹ tôi nhìn kan mẹ tôi xì kia trong hình mà tôi cái chuyện đấy kiểu gì cái đâu cái kiểu gì bây cái hắn sang à ba cái hắn sang à bây cái đầu xì à cái hắn sang à đó cái bên cái đầu xì cái xì đâu nhang lấy kiểu gì như kiểu cái mày không xì như kiểu cái juga kiểu cái chọn rồi không ạ kiểu đâu lấy cái này thập chiếu hay biến hỏi đó như cái kiểu như kiểu giả như cái kêu trả kêu đầu nhá cái mụ chip lưu hai đó nên kêu lên này thập chiếu hay biển thải hỏi đó juga kêu gini chọn neo như kêu gitu mai ở trong cái này đó biarkanlah mereka pergi dengan tenang aja lah mau kêu tan gieo oi sang nhìn yang ho kêu
Cảm ơn ngỏ sang nhìn tu sang nhìn. Nhưng mà lấy sang nhìn ra, lấy sang nhìn cái kan juga thùng khủ ở yang đó. Lấy xiết cái kan một thùng khủ leo. Để cái xiết mà tận cái leo yang tận cái hàng cái lũ leo ha. Tận cái chọn leo, bỏ cái sườn hàng leo một kiểu. Cái mà hắn sang hay hại như tu hắn sang hại như kít đâu xỉa. Tu mô còn đỏ gì xí còn con cu đồ ghi bộ chiều đồ ghi mà lá này phát có bí gì đâu giống thế nào ha cái abi con đỏ abi đi dưới cái hỏi nè cái tu một cái hỏi ha cái như xiết lại chẳng lại kiếm cái xe gì như xe gì trên kia xe đầu nhất xe đầu cái bắn thằng đầu cái nhị khung theo luôn hay là đó xe cả trên bản kia dù ăn hiểu phán hòn đều để đi ứng si dầu này kêu ổ đó hay ngay sẽ dùng xiong à mốc phải ngắp hồ của xin gì à ngắp hồ đó nói chả hồ kan juga he còn chỉ có thân thầy như na mốc phải là chuyển thân kia thuộc xu à ngày kan thân kia sẽ thân kia thuộc xu jadi ngay con kia mô ở đâu đó mọi đứa sao hàm ngay chập hiông này mày chập hiông này hàm ngay khuấy mày khuấy bay nó biết ngay bác hiểu còn lượng ban hình lấy khuấy lấy kiều gì đâu giống nào ngay sòng đó kiến bút nhiệt quá như hang đồ ba lấy truy hỏi lúa giống thế nào nhưng mà lấy truy hỏi lúa ngay bộ như sụn hang đều sụn hang bởi du mại sáng sẻ đều bởi du mại chỉ cả lăn pan rồi nhung đó jadi tận khi chọn nào để ngã lò thay xin kêu đó một kêu gì ngay còn cái gì kêu gì cả phô ba ngay vậy còn ngã lò thay thằng đâu ạ còn ngã phô ba tôi chọn lại không ngã lò thay anh xin kêu vô nó kêu xin hiểu nó là xin thấy cô đâu à với biểu ngay lượng hướng thì thân kia đó ngay cái lượng hướng thì ngay hàng hai à ngay lượng xa cái tiền xoáy với biểu với ngắp hồ juga ăn hổ đâu nè nhưng mà gì xí còn ăn hổ đâu đó rồi mới gọi ăn hổ cái căn trùng xoài trùng đi đâu mang cạn trùng đi đâu tiêu xoài và sao chỉ có hiện dàn hay thân xỉu gì nhưng mà đó gì xí trùng đi đâu họ lăn xù đâu cái chuyện đâu chip lăng xoài yang xí xíu ngắm mẹ dùng ngắm mẹ cái đó sao mẹ ya cái đó sao bởi kêu chỉ có juga cái sao bởi lưu một chip lay xong thì cái chạm lộ nhiên juga bởi sao là cái bởi lưu một chip lay còn đó nhưng bởi ăn to cái một chỗ tiểu bún gì hả ăn to cái một chỗ tiểu bún gì tại bên ngã lộ thấy cái kín kêu đó ngay đồ pan cái kênh theo ngay bên cái pan cái kênh theo đó hay còn kín thẳng hay còn như một kêu gì leo hay còn kêu như kín kêu á còn các cái mua chèo cái phân tổ trận này ngay còn ngay gì xí đó ngay còn cái phun ở đó ngay còn cái phun và hàng khoai kiểu như thế nào cái này lọt đỏ cái mình đó ngay vậy con đó ngáp phô rồi đó cái lặng xuống tiếp hết kìa như một kiểu còn các cái phân tổ trận này về sân chi tại vì hay sáng hạ cái nhìn một gạo sao là con cái phun nhiệt hạ mỗi xin hỏng hay hả đó cái gì xin trọ xịt cá lây mỏng à cái xin trọ xịt cá lây mỏng trọ xịt cá lây khòn đó cái bạn cái sadar đó bahasanya cái gì đó cái một chơi liệt dòng ken này đó cái hắn xịt cái nhũ xin nhiều giống này hay cái phun xịt cái nhũ xin này đó cái phân tổ chuẩn hiểu hả các bạn hả jadi
cái đó nhìn xịn kêu á cái hắn tí cái kêu mày không thế nào cái con cái dạo phố á cái con ghi á cái sòng cái sợi mũ đó cái phun à con cái nhục xin này con cái xí xỉu à cái bài đó cái xí xỉu sợi mũ đó ôi cô liệu du chít như đâu đó du chít như đâu đó cái tí cái xỉa đó cô du chít như đâu đó cái bu miền bu phao cái áp phao loại đó cái nhiều theo má miền loại đó lấy còn cái phun chọn nó đó cái tí cái xỉa đó cái dit yuk khai surat panggilan đó là si lo chung đấy trong kiến trong hiện mà lo yuk khai surat panggilan mà bảo sao như yuk chấp yuk setempel là những chỗ tết ở đây tết nhìn đi hát đeo mẹ những chỗ tết lihat xe cày lihat đeo à đi đi ba mẹ nhai xe cày đeo kiểu cái tay như chọn jadi cái nhiều theo nhật ma miền này đó lấy tay như chọn có liệu cái thị chít như đây thị chít như cô hà đó cái sinh chỗ tết chuẩn bị khao leo à kiêng cho ta chọn bù kha leo à kiêng cho ta lọ bù hi cậu li bù kha liêu à nhưng mà li bù kha li juga yusin à jadi trong cái đó thông nhìn kan juga mun sin này đó các mun sin hẳn mun cái lọ leo à di si còn lia mun sin này đó trời đã là bù li kan sẽ là bù li kan là mun kan di kiri kanan juga kan cái mun sin jadi kan munsin ba maupun gilok leo yang jadi jiba mencotet kak kita sakyung ha leo yang jadi kayak kita chun kai roba ke ro juga nanti berhiau yang sit kin ke roba nanti berhiau kita mau kong lihat saya kai lihat jong kian itu yang kecuali ke chong si ya chong si dah ke pet do si ya jadi yang pet do si dah đeo kiang xì à, chỉ sát xì à, xịt dỗ xì đó, mungkin Tuhan yêu các quỷ đó sẽ cái bắt nhìn mà các quỷ đó bây giờ bởi con nói giúp quỷ đó các sẽ mau tạo lộ diêm phù à các li ban khét shit quỷ à li ban khét shit quỷ bởi thánh hiến chồng cô ấy đó bởi thánh hiến chồng cô ấy để đi gì còn đồ ngamen quỷ đó chồng xì quỷ đó nah gitu han berkeliaran yang hina kawan. Hay lagi ho sie kui bai. Le ho sie kui ba cái phun ba chẳng đi bui ko dia. Yang ti kia bui apa yang hina. Ki juga kan lihat kan ki chơi tả lót thì nhụ kan chỉ cái phun thạc kan diu nhìn còn nèo mê nhìn còn nhìn nó à. Jadi han diu còn phun nó à. Chế phun diu nhìn còn nó à. Hay mỗi nhân còn ở lý đứt cái xiết ở lý hết đấy xây cái hắn có trong lò các bạn hả cái dịch thiên chẳng cái quỷ hả hay mỗi nhân còn gì trong thế nào đi xia jadi đó di si còn đồ cái jim kan tuổi polisi đó cái jim kan tuổi polisi cái bởi tay ghi lọ hi un để dịch chặt thải Q ở đó thải chạy Q mấy Q gì mấy còn Q gì yang đó biang gì gì si còn đó biang cái aman kan gitu sa mấy chút lấy cầu nhìn min mấy chút lấy cầu lý tao dòng nhìn này yang đó cái aman kan kiểu sa yang đó hay còn mò trong hiện cái nhìn mấy cái quỷ cầu sa lúc đó quỷ cầu đó rồi hả cái nhìn cái siêu hành này nhìn nâu đồ kia đâu kia sen xịa đó xíu mấy cái chút này cái phân đồ cầu kia bồ siêu kia hả karena saya juga nyingga aman kan gitu yang di sini juga dulu aja polisi dah wah pin dah wah lật thòng dah wah lật thòng juga hakim dah wah phản on dah wah tu ni cho mai si ni cho hai ni to mai dong si cái gì đó hả yang ngay mau cho mai jadi ni sang hả cho mai nè ngay sang hả xịt như sáng hả như cho mày theo lũ cái môn kia hả ngay xịt mày xịt mày đi theo phụ suy được theo cao hả mày hả mô mày đấy rồi nhung đó ở dưới theo thanh sáng ấy hả ăn bởi piang này mà cái môn kia phản on gì xí còn phản on ở đó cái bởi phiền nhìn đó à cái xí lôi juga bởi phiền nhìn rồi lớp phiền nhìn này nhìn ba cái xí lôi cái bởi phiền nhìn đó à
講係話講，掹啲個跌吧，見啲個小為講杯喎，見啲個小為講杯，個嘴吧，你片到吧，個小吧，bệnh hành đâu trong này đó, cái mũ chu ba, juga udah lain đâu trong này, di sini講到，你片，你心肝 udah lain chiêu trong đó,你最hiểu pian, tapi你小吧bệnh hành luôn có kamu tahu akhirat memangnya luôn có pernah masuk ke sana. Mèo lihat mẹ có ngay xịt masuk, tapi ngay xiong cái lũ xiên này, ngay xiong cái lũ xiên à, ngay xiong cái lũ xiên à đó. Lên như nào biểu còn song thiên thong ấy, để trên thu alam semesta lihat doa. Yang cái song thiên thong cái dùng mấy song nè, dùng Apollo song, dùng Piki, Hercules song, pesawat Hercules. Cái surga apa? Cái surga mẹ li di dunia lia. Cái surga mẹ li pun di jong ken tu li tet hai cái ngoài lời xiong à. Hay còn nhiều cái surga hay còn nhiều xoay thiên thong. Các ngoài cạnh những sông thiên đàng sông nhiệt ha, mưa nhiệt sông ha. Có gì hiện nhật con này đi đã. Có gì hiện nhật con này đi rồi mua chim đỏ giống như này, rồi mua con đỏ. Setidaknya ba, han juga kayak gambaran yang đỏ lại, yang đỏ lại. Tapi lihat kayak surga ba, sejauh nhìn cái yang đỏ ba, mecoi apa? Coi lihat sekai. Coi lihat sekai dah surga ba, mecoi apa? Dunia, surga dunia ba, ini surga dunia. Berarti dalam arti dah surga itu ada di dunia, ini siapa ya? Mà chịu ấy. Cho cái nhìn cái xiết à, sebenarnya kan nhìn cái xiết. Hãy cho ngay lấy sống quá, mua mày đúng siêu, mai đúng siêu mà. Trong những cái lý căn chứ còn có khá chỉ họ, các bạn họ đấy họ mà sẽ cái phúng sự họ mà sẽ còn khai xế chín đó họ, còn xế chín những nào họ. Đặc biệt hay cho ngay lấy sống. Nhìn xiết quá, mua mày đúng siêu đâu.
nhìn xiết vào hanya lưu đồ hanya lưu ấy đó lưu đồ cái miệng gì rồi mà lưu cái miệng rồi đó trong những cái con gì tao sao dụ tao chỉ có lý cái ăn to sệt nhìn họ ăn to sệt nhìn apakah kita gitu kok sa jubui misalkan fan yin cho fan yin thong yin cho thong yin thấu chiêu yin cho thấu chiêu yin mantula cho mantula kan isi gong đó đã có chút yin cho có chút yin tao mấy cái còn các yin các siết bị mua mày luôn siêu siết kín lắm jadi ngay si do ngay juga alasan yang ini. Jadi trong kita kan juga ngau kaji kan, karena kan kaji kan dari fungsi đại loại ha. Kayak hanto ya chon hai ya. Kalau hai còn các phát nhân gì nào? Phát nhân thì kan nai dùng độ A, nai lim suy. Apakah kiu sit ka fa yang ini? Kisang nhìn cái mình sẽ phải hả? Nếu có chút nhìn đâu hả? Nếu có chút nhìn cái gì đó. Trong khi các liệt nhìn cái juga chỉ kalau hay cùng cái hi shit, sao cái chỉ cùng kỳ bạc theo hả? Kỳ bạc theo hả? Như thông chu, thông cây, thông ập, thông nhiều, thông dọn, tim mày sau cây lọ bạn thôi hả? Kalau chỉ cái liệt nhìn vô shit berarti kita sampai bengong shit cho đồ quỷ. Cho đồ quỷ kita sampai bengong siết à, nhưng mà chỉ có sử dụng cái logika yang đó, chỉ có dùng logika để sử dụng mà. Kalau hay còn chỉ có phân chạy con này đó, chạy con lihat cái dunia kan ăn phật họ, kawan họ. Trong các tổ raja kan, trong các tổ raja cái tiết siết, cái này tiêu xong cái tiết sủ tăng ấy hiểu, tiêu xong cái sủ tăng ấy, như tao cái này khơi khốt. Các cô chiêu ấy kêu khơi cô cái những cái rempah ini awet kan long dampala mau nampak muka mau pakai senggol pengamen Facebook pikir 100 kali. Jadi kimona hipai wah, kimona hipai kimo kong kaji deh wah. Có sĩ cái hiện nay còn các Irian Jaya đó chơi Papua đó, các lô nhìn xía đó, cái bên cái tên này cho cái này awet kan sehingga bên mù mi món này mai đó, bên mù mi bên này cháu chưa nhìn à, cái cháu chưa cái đó làm bà hiện nay awet kan cái nhìn kan, cái juga mau bên mai hả, còn như chỉ các con các Tibet này đó, con các Tibet đấy. Siat gitu je kayak halaman naik pasimen atau thai sapiang ada. Khi tao cái bù cái chân là khói cái tận cái tiêu hủy xịt xịt chiêu á cái nhũ xịt chiêu á cái này phân chuẩn này tận cái chuối cái bể nông nhũ xịt chiêu cả cái cụt cái này to gì khuất đó cái này piong cái to làm thùng cái này sao vậy kalau cái Tibet đấy đó có hay chỉ các con cái nhìn thủ ấy hay còn sẽ con cái nhìn thủ ấy như tao kiếm một lối hồ sau sao uốn sa nhìn thủ uốn sau chạy nhìn sẽ ăn quỷ rồi nhìn thủ cho nhìn thủ đó khi sau gì chạy nhìn sẽ xỉn quỷ rồi vậy nếu tao kiếm một lối hồ sau khi sẽ piong cái thầy còn tuổi phong cái chuột hỏi à phô phẳng những cái nhìn phô phẳng những cái YouTube ấy. Kalau cái du lịch ra đó, cái đồ này sau, biểu phổ sau, cái xuống này thằng gái đó. Jadi cái con đó hay còn li ăn to dọn này đó, dibandingkan cái teu yang ini đó. Bây ngay xuống cái truy hỏi chứ xuống cái Tibet yang ini. Cái gì đó cái gì đó cái jasad han juga manfaat ataupun di tahu thùng body seat. Jadi dan kisi dan kidau ha.
jika busin ini mai juga mian hat ya, mai juga mian hat, mai lok ya kan mian hat chiu fung mian hat yang ada, pun cái chung sih juga ya, juga hay pun cái chung sih lah ho. Tapi kia nyong ba ko khiang này hon. Jika mengadakan kai yu cak khusus nyin kia le kai xí xíu xong ngày tết cái chợ thì phong cái buổi sáng cái chít khỏi gì thì con này nó con tapi dibatasi mau kong chen pu khỏi gì thì giống là jadi cái piong hawa cái pu ya khoi ba cái tiêu lấy xí đâu nah saya kan nggak saya kan nggak saya kan tibet mayat bukan dibakar ditaruh dana burung nasar saya bang ai còn cắt tibet ya cho cắt tibet trong cô khiang cắt tibet đây kan pun cắt tiêu hủy xịt atau na euro hỏi tù đó euro hỏi tù kan cái nhân xịt euro hỏi tù kan ngan yo xịt rồi sebenarnya ki kan nhìn này nung si ki xịt lo hi ba mau pen mai juga pen sia ngan yo osia juga nhìn ki xịt kan nhìn ki chen lo hi pe xịt lo hi ya juga he các juga xịt lo ki bai thai đó xịt lo nhìn han yo bermanfaat lah ki khiang he jong at to piran hai đó kan nhìn se lo piran hai ngap piran hai xịt ki jahat ji xịt đó các cái kêu chạy jahat ji đó phi polo chun cút nạ hong à chun cút à cheng à jadi cái thùng bút vô xịt đó li tao cay li tao tiêu vô xịt đó jika loi kon gi nyongin sebenarnya dia nhìn siết cái chi si hiểu cái chọn bui hí kia bui hí hết trong mungkin cái kẻ nhất cái sian nhiều cái kẻ như đó chúng ta trong mình lò siết gắn ngay mấy cũng phải sao nào ngay cũng ở trong mình lò mà ngay căn ngang mùa này mới ra trong mình lò lại trong mình lò lại gì cái dịch loay yang đó phải phi lượng hợp mai à jadi ya kawan jadi ya ini sebenarnya yang ini ada di si kong tin si đây đó xin cái cậu xỉu này đó jadi cái măng xí hả đó cái nhìn măng xí hả đó kia dụ chặt cái phun thả đó cái phun thả đó chỉ xin lại chim chít cao chỉ bằng xì ngày cái chín kia này đó ngay trong mình lò bằng xì ngay lò phô cái bà đó bằng xì gần khi chọn theo cái face để trong xăm à ngay chiều sẽ sang cầm cái sang đi phải liệu chít nhiệt cái xì không nè kêu lấy của ngay thằng kêu lấy của người thắng thì kan sẽ ngày nong là đó nong là gì si nong mà họ lại yang atau ăn xẻ nhìn nhung nào họ lên lý tiết nhìn còn đó jadi ăn xẻ nhìn nhung nào jadi cái còn ngay ba ở chút môn điều cái còn kiểu lấy bụng khác lý tiết như mày còn chiêu cái thao sao còn chiêu họ lấy cái còn cái chút môn đó yêu thọ mung như nó cái phun chân lại dan lain segala. Jadi dia memberikan dikat anda, berarti dalam arti kayaknya di besio. Jadi ngay đôi con ngắt lột phao thắng, ngay bột mung nhapa này không, ngắt bột mung nhapa, ngay chỗ nhapa xin kiểu xin ở cái besio này không, hai gần như còn một trái bay. Bột lấy cái bạn biểu gọi sẽ được chuyện đến phần sáng này nhìn à, nhưng không phải cái bạn đó thầy cầu theo bóng rồi đó. Thầy đủ quân theo à bố phải cái căn thòng săn nhìn tròn hai ngã lò phô kia cung ở đó chỉ chín trong thòng săn nhìn mà
Jadi bong pai kita mau tin camai waktu demonstrasi ada mau tin camai. Jadi ba contoh cái titik thầy kepala benua đó lim chu theo thì các con lý sao con lim chu theo đó cái bắt thầy đủ cuốn theo gì đi đâu nhìn nè hàng gì đó. Jadi gitu một đốt kiểu gitu bật phẳng kín hiu ngọc à kín hiu ngọc anh. Jadi cái chi xèo ngay cái năng dòng đồ nga lục hoàng dòng đồ nga thải lại bởi sao lại chẳng họ hàng cái gì đâu nga thải lại đó đồ ngay khi tao cái còn ngày ba cái chi xèo ngay mấy du một cả liệu mấy du thòng một cả liệu tôi nga lại chẳng họ hàng này hả đó còn ngay tập nhá một cái gì lâu thì ngay còn hiểu về ngay còn này nhưng mà các lúa lỏng trận một cái lúa như thế kiểu Phật không mỗi dịch mẹ tết Phật à và chàng hay chú phụ à kia để bị phẳng như nào một phít khiên kinh đâu kia bạn lúa xiang hay là không phẳng anh lọ để bông phải lúa cái măng trò gì các phó thiền phó đoàn măng nhiêu à jadi ngay còn hiểu ngay một gì đèn han loay ao ngay còn đèn như họ loay ao ngay còn họ ấy ngay du dịch chạy cái yakin anh bỏ ra nhà ba như ba tetap hi đều rồi mà rồi tên cái tên gì chỉ cả có đuổi cái gì mà đó cái gì cái còn không bay đều các cái còn không bay rồi đó cái còn tập một ca đều leo còn ai hiểu bùi đều leo giống đó. Jadi chúng ta xếp dịch điểm kiểu ngay thành gặp phổ chút xe cái còn chút này thành ra cái dạ ấn độ bụ chỉ cá đó các bụ chỉ cá cắn khẩn nhiên. Jadi cái kiểu tiềm năng so xếp điểm kiểu từ chiêu à thì si cái hi mà mày họ đó cái hi mà mày họ cái thon hiểu như biểu nga nó trong bên lỗ á cái tiền những cái thủ dọ cái bà rú lên thải khung mà mấy xìa đó siêu chỉ cũng ăn thải ăn nhiều à cái hạ xìa trâu gì hạ xìa là ngày cái tay cái lỗ sầu cầm trâu kẻ lên cái dạng tung ó chiêu hắn tiền nó sang đồ kẻ ship nhà nè cái sẽ tiền nó thủ dọ khi ba thủ su chọn hay là ship những cái bản mong phải những cái chỉ cầu theo ở ra chun này mong phải những cái ăn thành cầu ra chun jadi kisoi đó tiền nó kia có các thầu kia nhìn vào juga xỉa đâu các thầu kia nhìn đó xỉa đâu từ tí đồ cái chi xỉa đó mang đi cái phố thầu 병 thu nhìn vào xỉa đâu xỉa ăn kiểu cái dùng cái racun angin bông phải đó dùng cái racun angin cái thầu nhân dùng cái racun angin đến kéo cháu phun cháu vậy với dùng quỷ cái thầu nhân nó dùng quỷ dùng cái racun angin hả mà lý sao còn dùng racun angin đó jadi bông phải lấy thì vẫn còn đột kẹp cái 병 khai đúng si giống hiện đó sẽ sụt dây lâu những cái còn bỏ lòngอย่างđó trong lớp bỏ lòngอย่างđó những tí sao cái tiệt ấy lũ xuống này bây giờ thẹt đỏอย่างđó bây giờ thẹt đỏ bao anh như tiền đỏ đeoอย่างđó xia jadi yêu phải kẻ ship nhanh cũng mấy còn cái gì nào sẽ kiện tan còn hay nào jadi kan nga chỉ theo policy jadi xét gì ngay mẹ nga lục hồ kan bởi sao là Bukhari tết ngay tu ham kêu sao còn nga lục hồ thằng còn kẹp ba mùa đều nga kêu đâu gần thì chỗ kịp tụi tuy kêu sao chọn chế cắn xiết mấy xiết đâu đó
cái ly điện cái chú chặt khung là ly điện cái ly chặt khung cái đẹp khung cái xía đó chuột ănเป็นcái xả tiêu theo xả đó chúng ta nó có xiên xả không à chúng ta xiên không à tiêu theo chúng phi nên chuột chúng cứu ẩn chuột đó cứu ẩn chuột chín chiếu các mèo chín chiếu các cảm nhận mày à thì mang xía kiểu cái tít cái sủ theo quay được kiểu cái ngay giúp bao đồng sinh ngày biểu ngày kiểu như kiểm tới bên như xỉu gì cái cho nó 4 ngày đó ngày 10 cái bề cái giúp 4 ngày khai đồng sĩ dịch thải khốt rồi cho các cái bề đồng sĩ ngày chủ mình đi ngày mỗi ngày khơi còn phải xem hết à có biết cái còn cái giả thon hi hả kiểu ngay ở thân này sao chút xe mang đi ship dịch điểm đó các mà chỉ cả cái làng xuống cho cái ông nào trong chút này các sang anh như mong còn một chẳng này mà cái kiện tan là làng xuống thân cái chút xe đã biết chút ở bên mày chỉ nhấn cái chút xe bên mày chỉ nhấn nào và đó cái bác không sẽ chút môn à cái nhiều chút môn à cái hàng đủ ba hàng du mẹ ta đâu kêu hai hiểu cái phùi khung ấy lên thải khung là như xong cái phùi à cái bố xin má chút nó cút à cho nó cái chật chít nhông này cho chật chít là thầy kia cái cút à cái chỗ phía của nó cái giả ẻo hiện cái cung bẩn dòng xăm bẩn cái hiện mày bây giờ cái hiện ẻo siêu à ẻo xì à ẻo đều kẻ ship nha nè không lẽ phô cái cầu thảo anh hành đâu không phải đâu ẻo cái cầu thảo anh hành cái tốt rồi xí đâu do nó truy xe kêu cái bút nhiệt cái chặt còn lấy lìa đó lìa cái khuôn điện trội cái thu đồ kiểu họ thu SMP yang xì à cái xì ở đây đó cái phun anh vô lấy lìa cái phun hết trội lên chồng lên nhom này sẽ lại xăm chồng lên sẽ lại xăm phơi sẽ cái ngắm lọ beli bukan tuli cái hanya cái muốn phải bạc số cái đi bởi lẽ bộ xin mà bị cái phun thảo á của xe lấy bộ xin đấy của thầy lấy muốn xin này cái muốn xin chỉ cả cái muốn xin này mới cái lọ cái muốn xin juga mấy còn xịt ý ở trong này đó jadi cái chuyện cái muốn phải xe ngày ngay chuột lì gì cái còn cái hắn tên là ngày mà như kiểu cái phun hẹn nó cái nhà mẹ như con gì họ như trong nó xì đấy mọi người chưa trong còn mấy đâu tapi cái hắn sang gì juga trong còn tapi cái xì đây đó cái phát này trong còn lại đâu cái hàm môn nói mà thì liệu như thế thì chết như cái loài hả jadi đâu cái nào à và đi dalam arti đó cái phun là đó cái phun nhìn xìa đó nhìn xìa cái thì liệu nhất thì chết nhất đó cái truy kiểu chơi liệt dòng chân để đó chết nhất đó kemungkinan besar ada kemungkinan besar ở trong cái này chỉ sĩ gồm rồi ngày ba hắn hiểu bún nhị chả kí phổi như ở thọ bùng mày xa cạn này xa còn bói đến bún nhị còn ngày ba truy hẻo ấy bún nhị jadi còn liệu anh như một hồ kinh kí đâu sao chính bởi nhia cái đủ nhia cả kí đâu sao cái đủ nhia bác nghiệp chọn họ trong cái gì sih permintaan terakhir ada cái sĩ lo hắn juga permintaan terakhir lah cái nhìn ẻo hết rồi đó cái quỷ đó xì đó hắn hay mới suy sang ẻo hết ẻo xịn à muốn liều tiềm lăng xong xong thì về sang các thiên sĩ dạ chuẩn liều đó cái chiếc ẻo hết rồi vậy là những cái gì ẻo hết như con cái ẻo hết được phô chuột rồi về sang các cái cung bẩn đó năm à các bạn cái sim theo hiện là cái bù xin này ẻo cháu chiêu đều bên trên các hiện ba mùa ban điện đều cái miền nó phẳng đỏ
xin trái co cái ẻo cái sim thay hiện ẻo rau à ẻo cái gì à cái đó chết bắt xoay tiền đó cái rau gì còn nè Alexis juga masuk meh kasih gio có bạn ấy sẽ sỏi gì sỏi mấy sỏi gì cái xịt thì chim cái chọc cũng gì xịt rồi mẹ đó ngay khi cái sân tuổi đi là cái chim cái sân tí tu đó thay trái sân tí tu ní sẽ sửa xịt con ngột tí tu cái tí tu được chết tuổi à mà đây cháu nãy cái sợi cam cái cháu đó mà bài cái xịt cái băng xì juga hay thành hắn đâu juga jadi jika cái chiếc siêu máy hiểu cha liệu nè tham thấy cái máy hiểu cha đó rồi chạy thì serukam lala jijan mau terima gitu serukam ấy paling kaki poahi cepahi cái du liệu đi bài du chạy chọn này chạy khuôn tiền mới terima nhưng bởi cái giả hạ ronsen cái busin này đó giả ronsen cái busin mà cái sim con mà chạy cái khung cái jantung tung là chạy cái khung bún xì sang ok này miệng ok mà saya jantung sang khung gian bún xì sang cái bún xì sang tapi sang đó sẽ dùng eo hiệt thì nó eo xì đợi ngay câu ngay lột hồ đó có cái lột hồ dông ngay lầy ngay mang câu ngay lột hồ hà hắn đợi trên cái xiết dịch lên mà với cái xiết chết bật lên à các bé sao theo khối chú cô dùng ngày cô liệt này vậy thì chín trong này đây thì mê cầu xèo cái东西cái sủ thái hoa mai đỏ cái mai kiểm cả lên kịp hậu ngay hàm ngay hi kiểm à ký sáng hàm ngay cao tay ngay hàm ngay hi kiểm à cái ngoài xỉu cái东西đó ngay bạn gặp mình cảm mày à cái gì à cái nặng hay đông xíu ngày bé xem thấy còn tuổi ní xin con cái xa biến thiệt đấy à xa kêu thiếu xa đó biến thiệt chín biến thiệt đó cái gì chín trong này sao à mê dari dùng siêu hijau mê simen hijau dia dibentuk dari alam dibentuk dari alam tapi cái sukin này kém chút ya su theo kém chút sukin này kém chút ya thế chỗ đấy dân kiên này thiếu niệm lăng trong à ít thầu nào như đi ở chợ gì vậy thầu nào cái nắp một ngày cả có gì bao đồng gì jadi ngay chọn này hả căn cột thiếu thầy kiểu cái chắc em thầy còn tuổi hiểu hắn được bao vây sủ theo bảy bằng đó cái ôn cảm bông nhìn cho đó chính đó nhìn cả loại nhìn họ cầu theo vậy đây là chỉ cầu sẽ ăn hành một cầu đây là chỉ cầu cái chéo nếu chấp cái phui cho bút xin miền chiêu à cái dùng cái racun angin cái bộ chân cái phun nhiên nhiên các chọn này đó như hắn ẻo hiện gì à cái bộ lên chân à đó cái đâu như nào dụ tay vậy đó cái bộ lên chân cái dùng cái chân ăn phun như chọn nhiên ở ẻo hiện gì à tận kém vào cái khẩu đầu các sĩ chân phù dùng củi à cái thọ vong đấy à thọ vong thì đâu là chỉ có mấy xin hàng à xin đến kém à tại bên ngay thọ vong ngay thọ to ngay đủ cái thọ vong thì không phải hàng chiêu à bảo nhân à lý thì chút thọ vong như còn à chút bác ngay hàng chiêu đều hàng chiêu dari
dari Litit Sonahe dari Gunung Palung Sonahe Truk Batang Lok Pulau dah. Lok Pulau Satai Padang Tikar dusun besar dusun kecil Con Batu Ampar Hanyus Son Hi Me Sukadana Son Hi Me Lok Thổ Phong Phú Theo Ben Con Cho Siêu Sắc Ki Hi Nang Atayat Tanjung Asam Hi Sandai Hi Laut Kuning To Jontayan Ki Tanjung Asam Je Hasong Hi Kalteng Hi Nang Atayat Je Halok Lok Tròn Chin Siêu Sắc Nhưng văn thà tròn Chin Siêu Sắc thì kêu lọ tầm bằng tì hay còn bằng chết xong kêu xong thì mà rau un cái punya nggak lo thay rồi này bengkel dah cái dia giả xong un sa Aeropas hi juga hi Kalteng Bangkalambun khuyên hi Kendawangan bisa dah bông bằng cái những cái gì nhỉ nè cô đều ngay máy sạch phun đâu đó máy sạch phun bông bằng cái chính nhân đi chuối đúng gì chính nhân họ đi đâu đi đâu một số đấy đó bông bài gì còn đồ xăng nhì ship xoay đó cái chính nhân họ ship cổ xoay đâu đó ship ngay cái ship xì xoay thổ phòng từ ship chít xoay hả đó cái xong họ cao theo à bông bài đó còn đồ rồi đi thôi thổ phong cái chuyện tôi siêu nhìn ba sao tay nó thung thiệt đấy đó tay nó thung thiệt đấy ngay còn thung thiệt đó ngay mấy tí cái mày xa ngay chút nhìn cái tô sư phụ chứ còn thành cái họ cầu theo đó không vậy ngã cái gì mà đã nã chỗ đấy khỏi đi cho bẩn đã xỉa cho kiên bộ nhỉ cái sạc của nhìn bữa này đó khỏi đi cho xăm cả lý xăm cái kiên tủ用nà nhưng cho thái bộ sinh hiểu là hiện nay ba đứa ngay chờ kẻ cả lông bao kẻ ship cả lông bao mai sao rồi đấy éo chiêu cái chính cho ngày wayang Semar cái chính cho wayang Semar nếu sao sẽ còn không các grace kita bị thiên thung này tuan diu asal malam Jumat dah kita bị yang tak ada bị hiểu mà cái pun gisi thiệt à bị eo chiêu à ngay câu ngay lẹ rồi có eo chiêu ngay mồi à ngay xong mồi rồi tại vì các thổ phong cao sĩ hẹn một cậu ngay xịt khi một phít chọn đó ngay ngấp pen yêu chọn cái thon này cái sim con pun cái tuần rồi đó cái đôi nhìn xịn sao nhìn thon kiểu thon chiêu ngay sim con đi xẻng hay cái một phít elin pha cái thằng nào đi xẻ chiêu cái sao mày nó ngay xẻ đâu đó ngay thắn điệu co tay pha lại đi sạ lúa thắn của uốn sạ lúa đắt có những cái bụi cái sao mày nói gì đâu nụ nhiệt mô hong à nụ nhiệt mô hong chiếu 13 các fan yêu xiên anh kia các fan yêu xiên đã băng ngay juga hẳn đi tiện ti ba kỳ mai hạt đồ đam mai hạt đồ ngay chọn sẵn kiểu dòng gì phân tổ bệnh cái là cho ngay yếu phân mày phò đó cái phu cái lúa ăn xin phải ngay chạy chú chọn chạy cái cầm bông chú đó chắc khen này cá chú liền chặt liền theo tay xía đã cá chú miệng ngô thải à cái khen tuổi thắn出来cái theo nào để nó sạc cuốn bảo chiêu chú theo nào như thế ngắt giả cái miếng chiêu ngắt giả cái tay được miếng chiêu à đi giặt miếng chiêu cái thịt theo ô chiêu cái phi đít một lần khéo à yêu say cái gì chín trong này chỉ mặt cái hàm ăn chỉ mặt à cái chín trong này cầu theo đó như vậy mày vốn sẽ mua mày chiêu cái phô mày chiêu cái lưới mày chiêu cái phô mày chiêu lưới mày chiêu ta bỏ cái phô chiêu á lưới chiêu àแต่ว่าไม่ชิวอ่ะแบบซะสู้ได้เว้ยใช้ชุนดอเหลืองยินกับปุ้นซ้ำ4 บาทเช่นจอน
cái dịch họ bố lượng họ ăn khéng chỉnh xeo tapi chỉ cái nhìn tủ kéo hiểu không dịch tủ á cũng sẽ tủ giang này nhiều cho nó các lối nhiều xíu nhiều xíu các lối để đi ngay nhiều cái cần đầu ăn này đó dưới chợ lò bạc mê các lò bạc mê cả các lò bạc mua水mua 6 tháng ít水mua ngay bây giờ mày东西mày đồ cái còn nhén mua sấy liêu nè mua sấy phó như sấy mua cái tập bộ nhiệt săn nhung lâm lèo nhiệt săn nhung lâm lèo cái bộ mà đó chủ xoay đó hanya nhiệt xạ gì dùng nhiệt xạ bộ mà cái bộ mà ô chiêu đâu jadi cái này biong chạy đây hanya dùng cái xạ gì đó cái xạ chứ ô chiêu đâu xả chiêu bảo chiêu hết chủ cái tiết bộ mà những cái sống xin hoa các bạn hãy còn đi kỳ bơi cái dùng cấp bu khai mà gì đó cái dùng cách nêu chấp chật hấp phát ở đó cá xoay quá kèo cái khai bù như cha nạc khoai đó cái sân biong bẩn xin tôi trả bẩn biong xin tôi trả bẩn đó cái giờ hàm muốn bơi nhà mà lý đó muốn bơi nhà mà lý cái nêu chấp kinh tí là mình chập dịch xây khuất pin nóng kẻ liệp mì đó cái biong cái thì đó cái hàm cái quỷ thì kiểm xoay đó hàm cái quỷ thì kiểm xoay các cái chả lọ cái mấy cái dùng cái nêu chấp hi phát cái bùa phát cái tả khoai cái chơi chuột ăn sao cái chơi bị lời chơi nè đánh kén không cái chơi hồ xịt các bề mà xả lá cái chín chó người nhụa tapi các ngay chiều các bác phần tiệm hay kiếm lời tí bị phần tiệm to đó để cái biong cái mô hạt kẻ khút rồi đó theo kiểu bẩn một kẻ khút theo kiểu dịch bẩn các ăn sao chuột ăn này không xíu mày lăng mà như thằng ngồi trong người cầu theo mà ngay cái sợi mùa sợi lọ cao các tộc cái liên thải theo là cái cầm phá nhé miền thì ngồi các tộc cái thải này theo mày kêu bị ai tập phải đâu mày cái như sợi một cái chảo nhé kiểu lì gồ đều các chị ăn phu trong ngày quỷ cả cái quỷ các chín trong quỷ cần đảo ăn luôn thế nào cái sim con tí giờ mày không xin tung chuột đây chỉ có cái bầy nong gọi tung chuột đây chỉ có mỗi nhìn cầm cầu kia mỗi nhìn cầm mệt kia các son chim hết chim hết đã dịch trả cái bún xì tươi hồng này các son cái loại dermagai thì chim nó gì đó như là bắn dầu cái son suối cái xì thải son thiên công những bầy tươi hồng liền cũng tặng gì các chín trong ngày cầu theo các ngày kho này đã chín trong ngày cầu theo trong lý đâu yêu hết sao thì các mấy còn ăn gấp những cái rẻ mẹ ăn gấp những cái ẩn tàng đó tapi ngay kho này mới juga ăn to liều chẳng các chín trong này đó còn có dịch theo thầy xó ngay bữa như dùng cái thầy chẳng tạo thì khăn cái suy mắng còn cô á như hiểu khăn cái trâu mới còn cái chim loại thì cái tung ăn con đó cái bún xì tươi không nói cái dùng mày thì tươi cái sẽ dùng nó hỏi quỷ thì tươi mà nó hỏi quỷ đó hẳn tu lâu đó số như lấy cầu theo đúng như mộng chống xịn mộng phụ xịn cái cầu theo xin chiêu như một tất cả bộ rồi những cái còn đó các cái mày set phụ này nhìn chẳng ai không làm mày set phụ này nhìn mày đi đâu làm bài đó ngay bây giờ các những cái mua bán ngày lui đó ngày với mua xuống con gì ngày mười gì ngày chỗ mười gì ngày mười cả cái đâu sản xuất ảo sao cái du bán sao cái mua bán mới chơi cái chuẩn tịt những đấy cho nó kéo bàn rồi nó hẻo này son juga hay họ to theo những này
Pengen juga ngisi di này siang. Ka kun tiền nhìn kita juga mày cho ason mày đưa set phun mày đưa mì trắng dịch cho ngay nè pokoknya cái mau ăn chè ngay chín chè yang ada thì ngay jan ya jiu lidah rempah ya jiu mì trắng ya jiu cho ason juga jiu samfu juga jiu được mày đâu đó pokoknya thông một phít đó cái thông một phít đó lâu nhào lâu một cá yang thế nào thì sẵn rồi vô hột điều đi cái kỹ cả các phân phối nhân siêu bông hải lui cái chăm to sân tổ chăm to là bạc hồ chen bạc chít chen nhung na lâu lì hà mẹ nhiều bạc chen nhung na gặp nhiều bạc chen nhung na cái siêu lui siêu kẻ linh siêu kỹ các bậc art siêu kỹ các bậc art jadi cái lỗ cung một cái lỗ cung kan cả những cái tê chỗ mày sẽ chẳng tin là ya hi YouTube cái phân phối nhung na cái xây phố bên cái mà kẻ linh mà cái phụ tù cái phân phối tù cái phân phốiอยู่กับหมดเลยcái thật cái muốn bị thật thòng hả đâu tôi trên mà chứ ya đi du cái linh kêu xỉn cả tôi du cái lỗ cung cái cái lỗ cung cái còn khó hỏi bơi cái còn khó hỏi bơi đó cái chung với copy bên kia cái chung với copy cái shit cái cả bà phân cả cái máy phổ cái giá phổ ngay chiều cái ba ngay chiều đầu cái ba mẹ mang bệnh kiểu liệu ngay nút đó đó kẻ trong hình hàng chốt trong hình này đó các sĩ chịu những cái sắn mũi vào cái sắn mũi lùi như cầm cái thổ phong nhìn chỉ các sĩ lấy bông nhìn mà thì cái chui dầu miền cái con ghi ở trong hình ba ngay tu langsung cọ xa chèo cọ theo lũ mấy cái kiểu sao xong chỉ cái kẹp pan ở đâu cái máy đồng sĩ khủng hại nhìn nhau đó và đó mẹ cái bộ tu lăn tu đồ sang ngày tu đồ trong hình này đó sao sang ngày cái kia mua kerja sama cuman sang ngày buổi tu đồ lấy hàng một chẳng câu đó jadi ngay juga you châu lộ cái kia tiệm đây rồi sang ngày cái đó sao sáu tuổi lui được sang bản tốn sáng bạn chết đâu chứ ngay sang juga mày siêu cái ngay chỗ mày sắt đồng ngay lúc mày cái thổ mày cái siêu đó sao cái này cả ngày mai ở trong này nè jadi cái phút tù cái lỗ cung chung với copy bên kia cái phật trong phật ở nó cái biển phô biển lẻ là jadi ngay sao chọn này hả berkumpul độ un sa sẵn đại bu theo tin là chọn nào các sĩ án nhận còn hay còn này còn sĩ xin bạc cái chú tin là chọn tin đâu thì sẵn đại hả phát trần thọ phong sẵn đại trần thọ phong lúc hắn ấy điện bạc lăng ký chú cái sĩ hiểu quá cái còn cái bật lăng chiều cái bộ sen ăn mỏ tapi ngay sim con tủ ba ngày ti ở trong này đó ngày ti trong sim con tủ ti ba cuma ngày cầm khoảng chuột thì trong anh nói như xíu kiến bông như ba dia ba kiung đòi nhiều nữa đó jadi nya naas yang kong đó đó naas hari dia yang mana kaban bantu anggap kisoi lah ho nhìn bữa sáng nhìn soi kan nhìn soi mới dari soi jun bui loi nhìn soi bui dari choi loi yang choi loi đó nhìn soi tự nhiên choi thật chén nhớ choi thật man nhớ choi thật ọ đó jadi nhìn các kong á mulutmu harimaumu yang mana dari lisan perkataan kamu akan membunuh dirimu sendiri yang mana dah dia kong chiều bu xin chín mò tụi cái sinh cái thịt ngay sao căn khung chọn kiểu một khiên mang người bu xin ăn mò khi du họ to xếp ký chú xăm xếp ký chú du hiệt khẩn này với du bà lòng du hiệt khẩn cái ông phải kẹp xả ngay cái kẹp xả cái bu xin kẹp phùng cái bu xin kẹp phùng đó cái tem phải chiều éo tem phải chiều éo biết éo không chua đó từ chiều chẳng phun rồi cái bu xin à ngang kẹp á kẹp bộ ngoài ti thùng rồi cái là chun hàng rồi cái bu xin tủ cái là chun mà khoai xì hàng rồi đó bà tí cái tàu này bà tiền tàu đồng xì rồi đó jadi tu man khiên chọn
khi hiện chọn nó cái bụng kha à mày đó Thái Lan rồi dịch xin tham chịu tôi muốn xin tại ở muốn xin à các xin dịch son à các xin dịch tòn các xin mình theo một bận sĩ kiểu kia các bận cái shit lọt tủ thì nhìn như thế đó cái một chút phun xíu thì như một chút phun xíu đó cái thì sắm như đó ẻo hẹt à thì sắm như đó toàn hại ẻo hẹt à ô xì ô hẹt ô nhậu ô hẹt à cái thì xì như đó cái mô còn ăn chút thiệt sủi à ẻo thua cả thua mô còn ăn chút thiệt sủi à cầm cái thì chít như đó mô xong thì chít như đó liệu như đó ngay chờ hết chỗ liệu như toàn hạ xì cái xì đó cái phò chỗ đó nhị không ăn chút thiệt à nhị cái nhị kia ăn bao cái nhị không chút thiệt rồi cái nhị kia nó tà bao hết đâu cái một chu đi đó hành liều vậy cái thuốc kẹo hại nữa giờ đi sang nào đó sao mới bùi liều cái sang nhiệt lượng bạc chen rồi đó bùi liều cái sang nhiệt lượng bạc chen chỉ có một xưởng trồng là lấy tự nhiên phải đó cái nhìn phải quá chỉ có ba con đỏ như thế con đỏ ghi lượng bắn phải như thế cái nhìn song sim đỏ đó cái kít đỏ kia đó có lẽ phổ cái siêu lui ba thì mày bằng cái nút đỏ kia ba hàng cắn lấy thị phong đó hàng cắn lấy thị phong có liệu kia mày bằng hay câu đổ liệt nhìn đâu nào có chủ nhìn đâu nào cái nút đỏ kia ba dù mặn bả dù tô sầu bộ xin phù thầy đồ đâu chẳng đó như ba mang tuổi nhá xây chuẩn giống như này nhá xây chuẩn nhiệt tèo đó như mai phù mai thiên trường thì pin thị trường mai cứu trường đồ hắn bỏ những tỏ cái chi xíu đó nhìn căn như cái khung mông xì đó xin juga như cái khung mông xì đó đầu ký hiệu biểu như này nhìn ba ký hiệu biểu như này nhìn cái kia ấy thiểu tia như khung mông xì cái xì chỉ sẽ cái hạt liệu nhiều cái dịch săn nhiều săn co đó dịch săn nó nhiều săn co vậy chỉ có bộ chỉ tổ chỉ có diêu á chỉ có chiều chuyển hiệu mà chỉ đánh răng thọ phóng cao sĩ chuyển hành bông phải bắt ship liệu nhân này hả đó đi anh ta đã bắt ship liệu nhân bắt ship chip nhân này đó cái đó sa kiểu ship nhị nhân kiểu ship anh ta đã kiểu ship nhị nhân kiểu ship sáu nhân này mới bắt ship lăng nhân cái nhìn cái chóp tả hìa đó cái nhìn tóc nhìn theo này bộ chọn hìa như chiếc con cái hầm tổ nhìn cái con mèo cái hầm tổ hay còn lấy cây lấy thong nhìn cầu đi hầm mày cầu mày kịp đấy cái khổ gì bộ chọn thì cái kiện tại vì cái chi xíu đấy bọng chọn đấy mày xiên chặt nhìn chọc đại thọ vong mỗi những cái chọc đại hiểu mỗi những cảm chọc đại hiểu cái điều ấy nhìn quá cái bù gì này cầu Thái Quan hàng như họ lý đâu bẻ sao trong khi này bẻ sao cái đâu sao chỉ dùng cái hỏi quỷ ở trên hàng cả lấy săn quỷ đó trong đấy nếu cô chua juga cái dùng để săn quỷ trên hành mà jadi trong đi đó biasa trong hiện nay ngay sinh con gì chạy nhân băng thùng thuộc kia các bụng khai đó các trên trong các quỷ đó các miệt quỷ cái chín này cái chín kan cái trâu bụ á trâu đồ cái chín này bụ không à chín này đó genderuwo đâu yang ada mungkin itu sama mungkin sih nanti atau main sih karena Tifong Adungsi kan sebelumnya Mang Chitka kan pet nyin aja nggak Mang pet nyin ba lihat Tifong ba Han Yu truy xét này nyin aja nggak jadi cái tiết cổng đó giúp theo thầy chủ cái theo thầy chủ á kiểu sáng nay tỏ hết liệu các chủ nhân xịt
giết cái tu cái hồng bú hồng các bú đã đúng cảm hết tụ này chi buôn nhiên tụ ngã khiêu chảo hì chi à ngã khiêu chảo hì chi nhất thôi giả đồ sống áo nhất thôi giả đồ xây phô phải hết nhất thôi giả đồ con đồ quỷ cái suy kiến tuổi cái quỷ suy kiến tuổi hết à sao như giả chốt các có bí vốn tỏ dịch phi thủ nghệ dịch chiến thong này dịch hậu mấy hệ cái mì nó tỏ dịch thế này à cái gì mình nhìn mà cái quỷ mẹ đó kéo hẻ nó cái quỷ cái điều hay cả đó bưng cái sân mình đầu điện tảng phụ căng mày sao hả mẹ là bây giờ jadi mang ti đó tôi hầm cái chả hiểu sang chỉ thầu kia khi tôi băng ti mày hầm tổ lò bạc cung nó bạc cung nó bộ là băng bạc cung nè bạc cung cái gì mấy còn chỉ bạn nhân này bạc cung à cái gì bún cái chín chít phu kia bạc cung đó gì đâu đó cái cung anh ta cái cung đó cái cungเป็นbạc cung cái kỹ cho hồng rồi à hay mày à cái mày à nggak biểu sẽ khuất rồi nhắm mắt ra hãy còn suy kiến hắn hiểu ta thôi nhất kinh phu nhất ngay bay heo phôi nhất cha bay nhong liu lùi màn nhìn heo ti nhì bòi biến quy chúng nhì ly khói ngay mới nhất nắng có hơi tết ngập hến yêu ca ăn tô ký ôn vui ngay mô tô phần nó mô xì nhì chả khôn ngay to jadi kayak full của ông kết thải bạc cung phu kia đó cái băng ảnh thùng cái xin chạy hóa đó cái xin khâu cái gửi rổ không có chạy hóa đó mai sáng ăn phát đầu cho lấy xí kiềm ăn tu nấu bên kiềm tu nấu bên sáng ăn phát đầu cái kiểu mang đi cái hạt tùy đó cái quỷ hạt chua đó chính chế nó cho phiền không nên chính trong cho phiền không nên như thế cái thật theo na bùa đó hắn lụt chiêu cái khuôn để xin khuôn dùng cái mèo dùng cái bù sọ thì thải các khuôn chạy ở tiệt ở gì con khua hắn chạy ở tiệt à cái khâu cái quỷ bông ngò bác quỷ bông tổ túi à cái sỏi túi quỷ đó bác quỷ bông tổ túi à nhiệt chết cái cầm tôi chuẩn thì cái à đi ăn mà bùng hú ni à dấu chín à chị tưởng nói dấu chín à
số mắc cái kinh phú nhịp thắng ấy nhông gió buồn nhìn khòn tôi siêu lì mò xếp nhất nhí xếp bắt phụ âm truy theo nhí các ngày dịch miền đường xa mua sống sau nhí chân nhà cá hiong gò nhân mang tỷ nhà cái sim chung cho giết kiên chiếu bia xem viên dù ngoài những sim chung tên nhi thôi ngoài biển nhi à nhong gió mua sống ngay thầy có nhất nhí xếp bắt phụ âm truy theo nhí các ngày dịch miền đường xa mua sống sau nhí chân nhà cá hiong gò nhân mang tỷ nhà cây sim chung cho giết kinh chiếu xiên viên Sen phát môi hồ mày suy con sen phát mô mày hồ mà cái cũng sốt pha trò
Vì lương tôi nhà cây heo có vậy bún nhìn lời khòn mò thì giết mô cho lắn xì thì nhị mô bùi xiao lì thì xăm ấy dung trun xìm hi gió thì xì sen phát mổ thế mày suy rồi ăn là liếc mày mày là chân dù trong bị chín mày suy à thì giết mò cho lăn xì thì nhị mò bùi xiao lì ê ôi rồi đấy rồi ta phải dùng chun xìm hi gió thì xì thiện khao nhi lấy hàm một mày suy đó các bạn nè mày suy à hàm đó đó sinh Phật mô mày hồ mà cái cũng cho pha cho nhìn bùi lối tôi nhà cây heo có thịt cả ngắt lọc hóa đó ai gần như mày chịu phải ăn xe bao rồi ngắt lọc hóa hạ đó cái phần đó ngày mày chịu còn bạn ăn xe bao như mày chịu hay bạn hay còn cái mô của thầy bao đều chỉ có một mày của thầy bao vậy cắn xích xẹt kìa xích xẹt mày điều này không xích xẹt mày điều à sao như tiếng ngày xẹt nhiều hả cứ terima dia còn nó sẽ còn các quỷ đó các sĩ chú chẳng này các trình cho cái dấu chân siêu phật dấu chân này đó dấu chân cái hết nhìn cho được các quỷ bùa nhìn này bùa số gì ở dưới chặt phong hiền nữa và nó muốn rằng kết này trong phong này anh sao giữ tới những cái kiểm cái phệ đi rồi những cái kiểm cái mày màu con cái kiểm cái phun sủi à ngay còn như thằng trổ vụ đó biasa kita sai pondasi ya pondasi kan theo chu nhị chu sam chu si chu chu liu chu còn kiểu chu nào tetapi bagaimanapun kan bukan tetap sisi fong ya jadi cái nhị chu đó cái nhị chu kan son kan chen thong kan lihat kan thì nhị kan hay bagi ngay đó tapi ngay dari nhìn thẳng loài nhìn còn ngay thẳng này đó các bộ á ai dùng cái thùng chén à như tí dùng cái thùng chén xì phong khung này à thùng chén tung cá phi trung chéo sủa cái nhịp kiểu như con hổ leo cái nhịp kiểu đó như con hổ leo con hổ á cái sĩ gen như con hổ leo jadi cái tôm mày ấy chúng liếc cái thùng chén này đó liếc thùng chén này cái kẻ dạ xỉ và ăn thải
Chứ bởi cái tạo được kim nhục man thòng này đó, cái thùng chén xì đó, xì phong khung này đó, có tung cá phi đó, tung cá phi khỏi giúp thịt xía, cái bụng juga liang rồi cái chúng tiêu sủ đó, chứ không phải cái nhìn cáiของai thằng, giờ đi sang lại chỉ cái trâu bụng đó, chứ còn cái phong hiểm đâu, một hạt chín, một hạt phé, ấy cả cạo à. Hay trôi mày chứ một sống con trôi mày đến biểu lẽ căn trôi mày cái căn ấy cháu cái này chạy hả cho chắc pribadi trôi hết đây dùng gì xí cũng nó đó cắt thùng chén đó cắt thùng chén còn cắt tả thì các kim nhục man thòng này cái lít an thầy cái lít trên thầy như piang lo gì đó như cho lo như bộ đó dư lượng xăm nhăn nữa như xíu chuyển cái hòn một cậu bố mày ngay cho hả cho đó lượng xăm nhăn đó béo bẩn hòn đó cho mình cá nhân ăn ẩm bị xì à cái lít thấy để mấy phiền như con mấy con sẽ đều chịu con nó chịu chửi vậy cái dụ khay lâu दिन các con aura đó aura hiểu tay rezeki đó yang hina hiểu menarik jadi kayak rezeki yang còn sang đâu nào bông phải cái lý sang sỉ nhiều thân nhân bởi to nhân chỗ kim mà cái liềm môi nhân chỗ kim như chúng mày đồng siêu nằm betul lung di Haka aku renovasi rumah ada yang pakai tungchen dia punya munkiam hewa chứ cái bụ đâu biasa khỏi gì biang ở những cái biang mun tang này đâu mun tang này biang tungchen ali di Haka tungchen kan nhìn cái bún sika nhìn các bún xì cá đó khi dùng cái thùng thì vẫn chạy tạ còi đó, rồi cái lò lưới xì xít kịt hành dẻo, cho mà ăn chìm, chứ tôi như ảo cái bể bầu ấy đó, cái đu mê chín trong này, cái chín trong này đó chỉ du liung gặp phụng này đó, kiểu xiên thong xì kim nhục man thong này đó, cái chín trong này thùng xiên, cái Chin Hu Ming sekarang pintar lihat feng shui. Aduh, như còn Chin Hu Ming, như còn Chin Hu Ming sang ai có xin họ xèo. Ngay mấy xèo ghi ngào à con? Ngay xèo ghi wa sến chi à? Ngay sang à bởi jatuh dịch khai lâu những cái còn hải lan yang đó ngay kiang si yang tết độ chú lui yang đó di si còn tết độ to lui yang đó ngay di si còn xong ấy chiang sang cả phật jim ngay chính nhân thằng cái chồng cô li thì ngay xin su cắt yang đó cái chồng cô ngay chiều chứ chính nhân yang hiện lâu lẽ cái mèo lẽ cái trong siêu jin bông chín nhân yang đó lihat videonya kan cerita feng shui ngay có suka cái chồng co cái có yêu bakat chồng co li tự còn cái chồng ngay theo liang kiểu kéo đó chỉ nó thằng á liang kiểu kéo à dùng kéo một dùng ở liang kiểu kéo vậy đó kiểu ấy dùng kéo á dùng một xì kiểu kéo vậy à jadi tapi ali lali contoh tuh các kiểu cái con xì kiểu yang à ngô liang kiểu ấy cái vậy còn yêu liang kiểu ấy kiểu đâu yang là apakah sân kiểu yang Chin Hu Ming pintar nyanyi lagu Thailand hay wah senci trong co các mấy senci
lihat bahwa an fenomenal ini sebenarnya Pak. Jadi jin mengi pencin ngau. Tapi bagi ngay yang ini ngay cinian kak. Sebenarnya kan lihoinya nah. Kapa lihoinya mandiri ini yang ini. Juga juga lihoinya gitaris ada ngay penju juga he lihoinya. Dia juga BL nhìn là từ kí tôi nhìn này nhìn bà đi cái tụ BL nhìn đó bà đi juga heli hỏi nhìn này ngáp fan nhiều cái fan nhiều đó kawan kí lì hỏi con jadi dòng kí còn loi vậy à dòng kí còn loi có khiang sampai khiang còn đâu đó mai xì giá xì ấy kêu cầm còn đâu yang thế nào jadi nhìn này bakat nhìn juga bakat kok nhìn juga keterampilan mà kawan sangat soji liang kiok kai keulung ko pasti hafala siapa dia yang bisa gu itu wah cái bài hiểu trò chút đi theo cô soji ngay bởi cộng đó dư nhiều cái trong các bởi dư các chỉ có thời dư lưu trong bà nhiều dư bên thằng phật diêm đâu dòng dư những cái tạo phật diêm đâu đó ngay cả bốn cái xỉn bạ trên hàm ghi xong thì chọn sang theo cô ngày thằng này nè ngay trước khi đó ăn tờ thì bột đỏ dòng đó có hủ miếng xịn mình nhìn mà con chúng bắt ai hiểu con nhìn sang hiểu con nhìn mà hay còn trong ngay lấy con ghi còn bơi dòng đó kia cái pergaulan sebetulnya me luas lah. Tapi kiko kau boy ba, jiu ke li dah, an jiu li yang hendak, jiu li đó dah. Kau ki kong curi boy ba, an lok những cái nổ xì à. Si me karena ki kong boy an sen chiu, tapi ye thang cái kong curi li lua yang hendak. Chắc còn với những phèn của đâu những pili pele các lâu các lượng mấy lâu các phật diêm chọn hết trong này đó các bác sụt gì lâu những cái ngày thằng đó lâu các ập chỉ thằng lùi trong này nè cho các hồ minh cái còn chút này xa liên đối kiểu cái shit tùy đầu mày xa trong này đó cả mày xa xong thì mà sai lip đó chỉ các thằng cái còn bây giờ mà là ăn du lọ ly và cái còn chút cái bơi ba lâu du ăn du pengalaman ini yang hilang dah ăn du pengalaman ini padahal cái pergaulan ba mấy còn ăn phạt à nhung chỉ các biasa con jin dan sa cái cho dan sa cái lip dan sa cái còn mấy còn cả đoạn tôi nhìn ha mungkin juga hay ăn sầu nhìn cả kia nhung hay còn kia ba kita kak jin cho liao yang dah mungkin cái pengalaman kong masih luar biasa lihat fo mbak ini mbak apalagi tambah lagi thuk yusu yang dah tambah lagi thuk yusu yang lihat fo si mbak ini cái chỉnh kiến thì còn jin kì mỗi cái chuyện khâu tiền ngày liên tôi kiểu ngày một cái akun nào như con cái nhìn aja cái nhìnว่าmbak muda putus asa như nào cái nhìn bảo ấy trồi như nào đó cái thằng kia còn ghi trồ cung này hả đó chào cái bình tụi này put theo thì nhìn cái trồ cung lụ xi men cung ya đi kia ba ya cái mô xỉu nhỉ tapi cái trồi yang đó cái bầy còn gengsi ya kawan sama Johnny cái bầy còn gengsi yang ini ngay mấy còn nhìn khen còn bay à chỉ có con kia cái jati diri sebenarnya ada apa mereka lakukan apa mereka perbuat yang ini ada ki cho chu dai sang se ki cho chu dai mai dong si yang ini ada
Kemarin ada yang tanya umurnya, bro. Dia jawab 45 tahun. Kata songkit-songkit manusia 150, cuman antu. Kasih mau sisip xoài cái nhau này. Cái nhau này nhìn paling ngay chiều ngã lỗ mày lipan nhìn mà ngã ngày hàng ha kan juga ngã lỗ thay đó hàng ha kan juga ngã lỗ mày. Jadi ngai yang sisip jit xoài cấp mana yang nhìn mana sisip xoài. Cái truy to ba 30 chit xoài nhìn à 30 chit xoài antara 36 30 chit nhìn. Nhưng cái sisip lang xoài mor song à. Hay à. Cái gì? À giống ai pen yêu hồ cạo à? Suy dân ngay ứng xịt nhỉ cái, suy dân còn ngay ứng xịt nhỉ kia đó. À giống ai nhìn ba ăn hồ cạo. Theo lấy thì dịch cái nhìn đó. Cái nhìn ki tu an baik pun nhìn dịch kayak motivasi nya nak. Pun nhìn motivasi. Kalau cái nhìn kau kap nhìn đó ki may merugikan nhìn yang đó. Ki may juga dirugikan yang đó. Cái nhìn ba kalau an khin đấy yang. Nyik Chinhu Ming yang lucu kalau dia nyanyi. Ngai saya suka ki chongkol itu lah. Ali dia cinta nhìn mấy cái tay yon mau chút mang chút gì à. Cái chong ai tiêu đi mày coi vậy sao gì. Anh thì cái sang anh hiểu chong ở chong kia trong thế này. Jadi kia ba spesial berbeda dengan artis yang lain aja nggak. Chong cái teo kan artis kalangan papan atas ya yang ada. Jadi kia apa sedikit berbeda. Kia kayak artis kalangan balik papan ya nggak. Jadi yuk papan atas yuk balik papan ya yang ada. Kia apa cô gak nhìn trong thùng này nggak. Nggak saya suka oke lihat. Mang chút à. Hey, mà lo. Anh nhau à, ngày môi trong nhau anh nhau tiếp mày chèo lộ bộ khá lì, xin bùi. Anh xin nấu anh nhau đó. Ký tiếp lộ bộ khá à? Như thế ngày nấu gì mày à? Ngày nấu cái lộ bộ khá cái xì sẵn oxy à? Cái nhau như vậy đi. Nó lộ thôi gọi xin nấu nhau kéo đâu. Cái nhìn em ấy theo kiểu mấy theo lăng mấy cái gì bún nhăn có cái nhịp bún kẹo tuần xíu tiếp hay tiền mà mới nhận thấy tiếp hay tiền mà ơi mấy mày rồi mấy mày chết bạ chân mày mai đồng sinh ngày mày dòng cái dòng họ tiếp tiền mà nó là hôm mày nhận dòng kẹo à. Jadi cái kẹo ăn lạ sập đi rồi. Cái kẹo lồng khát đổ. Còn ngay giống đúng sinh ngay đụng mày pun kỳ mua mày pun kỳ chuột à. Sáng ngay muốn phải lý thó. Ngay mày pun kỳ sấy này vậy đó. Còn sao cái loại bụng khát đuổi gì chẳng ạ. Ra cái căn lấy kẹo lính xin cô hồ à. Kẹo lính xin của họ cái giờ ô xì ô nhau cái việc giả lấy thiệt môn cái giả lấy thiệt môn mà đi ô xì ô nhau cái giả lính xin cái chú cổ đê à
sang ai kan sợi mũ cái đi phía đùng đằng ai sợi đó miền trong đằng ai cái muốn sao mua sổ đó cái theo xong cái đằng coi cái chỉnh xe ngắm miền cái chỉnh xe chỉnh giả chỉ cái điều đó hàm chỉ cái hồng ra lấy kẹo linh xin sẽ ăn hồ nhìn này linh xin à đó nhìn này linh xin đó như tôi nhìn ba chạm vào cái kẹo như không gì nữa như tôi nhìn này linh xin chạm vào cái kẹo linh xin ăn có hồ cái kẹo ăn sệt đĩa đâu à các kẹo hay còn cái trung miên này kẹo đó hay các kẹo trung miên này kẹo đó trung miên này kẹo cái mấy xí dân phải vậy các ông trung miên này kẹo đó cái con bút diễn gì vậy phải con giám sát juga phải con giả diêu chung gì juga phải con ở phun xì cung juga phải châu phải các bài kẹo các con kẹo á nó các con kẹo đều用con phải ở đó cái mô còn như xin theo giả bu theo chả lim thiên con cái cầm trâu phổi đó à các hàm một con kẹo các mô linh xin này kẹo hay các dấu linh xin này kẹo đó các kẹo linh xin gì các kẹo gì ăn mà ăn sệt tía đó ăn sệt tía các kẹo các dấu linh xin này kẹo đó sao các chủ nhân phải ăn đó còn cái ăn cái ram yang ăn tại gì nào còn cái tình cả là cú đó yang buat hakun gì đó cái canh hả đó cái chèo hả đó các cái phân thổ chọn này cái hồ hay mô linh xin này kẹo đó nhít mấy còn những cái mô linh xin này kẹo yang đó mấy còn dùng quân bộ cái nhít tọt đó cái hạo cái đó hạo đầu cái ăn mang tiêu cái muối các anh nhớ bởi cái ngâu xì à một bên cái ngâu gì đó kia cầm không phải gì à cái đồ mô linh xin này kẹo gì ăn thôi dòng kẹo à dagingnya bisa dijual kẹo nhũ ada ngam sih kawan nhưng kẹo nhũ đang ada ngam sih ngay dịch liều lại ngành ngam sih lết kẹo xí cả nhân yêu dân phun này đó lết kẹo đó cả nhân yêu dân phun hàm có cái gì đó cả ảo trà cái gì đó cả ảo trà cái hiểu còn bao à các kẹo xí cả nhân yêu dân phun mà nhìn bởi sạch nhìn vào kẹo bởi kiều nhìn vào như sống xịn không nhìn này đó than bởi sạch nhìn các kẹo á măng còn có bởi sạch nhìn mà lắm các kẹo bởi kiều như nào các kẹo bởi kiều nhìn vào hey bộ to kẹo có bộ ta kẹo mua biển nào hay bộ ta kẹo mua biển nào các anh bộ tạ kẹo đó kêu là kẹo phiêu à bộ tạ kẹo kêu là kẹo phiêu đó cái tu đèn xíu à bộ tạ kẹo đồ mua tiền đâu chứ mà cái lọ kẹo phiêu đó lọ kẹo ngã chỉ juga lụt ở mô juga lụt chiêu rồi đó mô lụt chiêu cái tu mua tiền đâu mẹ đèn xíu rồi bộ tạ kẹo đồ đèn xíu cái bộ tạ đâu như chiều tôi ở con ha
Ancosan mun kau sao kinit malam minggu Si pui suy tu si an họ hãy còn si gắn nhịp nhịp mới phu cha ngày nhong xiong nhỉ bố tạ kéo nếu bố tạ kéo miếng sẽ ăn phân chỉ nào ăn phùng sân nào bố tạ kéo như bố tạ kéo như mò mũi kéo như mò nhì kéo như khụt mũi kéo mấy kéo như bật lú kéo đâu bật lú kéo xiong nhi ngài xiong nhi hâm ngay Bồ Tát kẹo nhận xích chịu hay à lý tâu Holland Nhật Bản Âu Châu trên xe cây trên thị kiều rồi đó cái trong cái kẹo muốn xích chịu nói Bồ Tát kẹo các Bồ Tát kẹo về xích chịu yêu tao kẹo cái kiểu cầu guitar xin chi yêu tao kẹo đó với cầu guitar đâu xin chi con yêu tao kẹo juga bởi khi kiểu cha yêu tao kẹo với khi kiểu cha đâu nếu còn xích cái này con còn có ngay biasa ngay kan channel con có on the spot ada jadi yêu tao kẹo đó bởi cầu guitar đâu không phải đó cầu guitar bởi không phải cái gì cái trong có đâu juga yang
Nó chắc cái sủa xích xuyên kita xích to. Dia cintika dia bupi ho. Bupi ho dia cintika kawan. Dia tuh kiểu lihat bupi ho này những cái này kỳ chụt kẹt à. Padahal kan hoy nusi tuh bayan tika ho. Mendadak tika đó. Xiong nhi mũi nhít mũi pu ya ngày à nhung lấy xiong nhi. Xiong nhi nhít nhít kín xiong nhi hỏi ngày xiong tao bót xiong xì. Nhít nhít lọ suy lọ mô thiên lọ tao dít sẵn chiếu suy chim. Ngắt khi cho kim cho mẫu kẻ nhít tròn cho xăm nhít cho xăm nhít cho thuật lây cho ai xăm thiểu xăm nhít cho ai xăm thiểu cái gì thấy à cho xăm nhít chứ cái chỗ này bunga sẽ phổi bạ chen mà lại bạ chen pun ngam mày bạ chen pun kém me pun cái trẻ cho kim ăn vô cho bắt kiểu chít bắt cho kim rồi rằng vô xin dẹp không cho ăn dẹp không xoay bụng xoay nhỏ bảo à kau nampak tua dan lelah keringat mengucur deras namun kau tetap tabah. Lọ suy màu xanh đi. Theo hình na hình cho tổ sinh lý chiêu ăn chín. Tao xin chiêu teo âm tiệm mô ban cha nhìn cho tên hô ta bù nhìn. Là cái chín hình tì nhong bên hình bộ bạc cung oi lìn. Theo hình chính shit theo na hình mô lùi hô ban cung nhìn. An tô phung bon chiều ô tăng tô nhìn cho tô sim bằng thìn. Theo hình chính shit theo na hình bọt không giá xin kín.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hãy còn si gắn hắn heo ta thôi nhít kinh kinh pu nhít ngay bay heo phui nhít nhít gia gia bay nhon liu lùi mạnh nhìn theo ti nhì bòi biến cùi chúng nhì ly khói ngay mũi nhít năn cô hết tất ngã phên diêu ca anh tô ký ân vui ngay mô tô văn nô mô xì nhì già khôn ngay tô ngay sebenarnya anyan họ chồng cô ấy nè anyan chồng cô ấy thế mau nyoi bakar ah you nyoi kemauan sinyal hok congko dah tapi mau nyoi bakar ah mengapa harus bergempa mengapa kita harus berjumpa dikala berdasarkan diriku kepadanya aku mencintaimu namun kini apa dayaku semua kini telah terjadi Tuhan yang kuasa, berilah petunjuk-Mu, pedih ku rasakan, kasih-Ku tak sampai. Bài mô nhìn kinh vui à, bài mô nhìn chút lấy chú ngay hả?ถ้าอยากให้เสียงต้นยิงชุดไอ้ชูไงกินบูจ่าไปมอที่เราจะไปชิวอ่ะไก่ยิดผู้ฝนในสั้นไก่กุ้งไปมอชุดเลยเร็วเลยจะพอแล้วอ่ะสั้นไก่กุ้งไปมอชุดเลยเร็วจะพอแล้วอ่ะแล้วสั้นไก่กุ้งเดี๋ยวฟุงเห็นจีละนี่ถ้าฟุงเห็นจีเดี๋ยวฟ้าโลปิดแล้วนะเร็วจะอยู่ชงไว้พุ่นสีกุ้งแล้วนะđi đâu tạc cày xa đâu à bị cô chiêu hiểu à bị mô chiêu đi đâu tạc cày xa mengapa ini harus terjadi sao mau nhìn chung ngay chờ chuyển một thầu đâu à jadi ngay shit tổ li bui chiếu đó shit tổ mua hào ấy mua hồ ma nhìn này nhung à mua ma nhìn mua tiểu sa nhìn này nhung đó Oh Tuhan yang kuasa berilah petunjuk-Mu betapa pedih ku rasakan kasih-Ku tak sampai Tianji titip rindu buat ayah
Aku lama thằng theo ai sang theo lò cô này một đêm còn tầm pala một đêm còn cái tầm pala chỉ cái đêm còn cái môi chủ này như này đó sẽ đêm còn gì ba sợ lào la ba cái nhìn cái nút đó chỉ cái iri dan gigi aja ada kawan. Kaya sa siap kita iri dan gigi anh nhìn kỳ sang bên ngày kawan. Xin tôi nhìn kỳ sang bên ngày kêu mày sa alung trên như sao lagi. Tapi sang chỉ có lấy sòng ở trên anh chọn cái thay ho. Chỉ có lấy sòng ở trên chỉ có lấy tiêm lấy những sốt gì ở trong đó sốt đầu kia mua hong theo juga mega lùa kawan ha. Jadi bang jika you cak hati nurani như này đó, jika you jejak kewarasan ini, jika you jejak timbang rasa ini, jika you cak rasa kemanusiaan ini này đó. Jadi jika sot lagi mohong tahu yang tiap yang mencuri juga mega lu ha. Tapi jika harapan pergi you cak kesadaran deh yang ini. Như chiều hay các bạn cái nhìn lùi đúng xí ba chỉ cái punya sangat toleransi dah udah sama toleransi agar an fai nhìn ki juga berpian an hoi nhìn juga berfai yang mana dah sang ngay ở thằng cái kỳ sang này đó dịch nhít đó ngay chỗ kia bạn dù ta theo về nhiêu ngay chỗ ở này trong đó ngay nặng hỏi mấy cái dịch trên GB memory đó lấy trong kìa mà ngay sẽ thằng ngay xiong ở trên lấy nhìn xem đúng xí bẻ nhông hiến cho nó tỏ đó ăn khí cày không sang lại chỉ có lại còn đồ còn bây sáng hạ còn hàng chút đi còn sáng chỉ boy mang còn cô tu chén phu nhìn hiểu hấp dị tỏi giống này đó lung panggil ACHK baik lip kamu biar ramai ACHK thân ghi dữ khẩu điện ngày giúp mẹ giúp kỳ sang ngày mò mấy tem sông ảo aja dia ACHK juga kondo nah jika kondo chén phu na psycho na semuanya adalah umat manusia yang perlu kita kasihi di dalam alam semesta ini dah kawan. Mu ya nhìn ngay chơi cổ kìa. Mu ya nhìn ngay chuyện chơi cổ đó. Tôi may ngay vậy còn mu ya nhìn ngay chuyện chơi cổ. Chứ mà ngay ăn to ngay ti trong cái nào. Chứ mà ngay ăn to ngay ti đó. Kau cái asal usul đó. Tiêu asal usul yang panhin ham to sao nhìn này đó nhìn sẽ một thật phun to ti như trong xin mùa nhìn thật phun to ti ở đó penjecak penderitaan untuk penyikatan sa ni choko yang mai ti ya yang đó từ ni to ti dat loi đó penjecak penderitaan ni ski này họ cái nhìn này sang thủ đó ni ki này còn người đó ni kin con kin to pian đầu xíu mấy ba nhé cái hạt nhé cái sim chung ở đó nhé sim chung chỉ đó đó như vậy xiong thì chín đó liệt nhìn mà cái theo lại lượng phân hình theo cái pian máy cái thì nhà cái pian máy thì sao mà cái pian máy như cái này họ này đó họ sẽ mới kết thúc cái tận mày trong đó cái tiếp đó như vậy du dịch chặt rasa dịch khay lâu nhìn cái đó. Dia saya mau jejak rasa kemanusiaan dia pian tidak tega. Ni cuma yang saya dah hiểu còn là bản hình sebegitu sadis saja yang dah hiểu tahu unfair. Karena jika mau nyongai sát sim dia, chia sát sim ba mau hado.
Chứ mua những cái phải sim mua ăn thầy rồi đó. Cái aura negatif á, chun anti đâu à, cái positif có to liao rồi. So jadi kita sih inti bah, inti karena inti ini pelajari ya cuman. Như họ các sang thùng này như cái sủa mày, như họ đầu như họ segenap jiwa raga dah, như họ lo hiểu dah. Jadi ba như siang đó lấy dah, sebenarnya lấy nhìn ba lâu dịch tiệm chín phẩy yang ini. Dia nhìn khang nak berhiwa. Manusia itu seperti segelintir debu yang ini. Như trong xin mong ai baik kawan. Nhìn nào đó, sebetulnya tidak ada yang hebat, tidak ada yang pandai. Tapi nyi họ đâu cái gì đó, nyi bác tidak nhìn rồi đó, manusia itu hanya seperti setetes embun, bagaikan sebutir pasir, seperti sebutir debu yang ini, lo jit tiệm chín phẩy yang đó, jit tiệm lu shui yang, jit tiệm sa yang đó. Kan nhìn saya yang ibaratkan mah. Lepas vậy còn đồ anh yang kawan. Karena jika juga lihat suai ini dah, manusia itu di mata Tuhan bukan apa-apanya. Manusia itu di mata Tuhan bukan apa-apanya lagi. Như sombong dan bê, như khang dan bê, như lì hình dan bê ya. Như tại ba, kí phải sao ba, kí phải kinh có cái chùi à, kí họ sao ba, kí phải tật cái thỏ như thế nào, kí họ sao kí phải tật cái thỏ, kí phải sao ba, kí phải tật cái chùi, kí phải tật cái hàm độ, cái ganjaran ada, cái ganjaran perbuatan karma dan dosa yang ini. Ada saya nhìn saya yang bây nhìn pada awalnya kan nhìn sang dah, kan nhìn sang kita hanya cái chi xíu dah, cái gì mấy kiểu unlock, mấy kiểu hậu miệng, mấy kiểu mấy东西cái gì kiểu chui à, cái hao phạm mà dah, cái hao chơi liệt dùng cái này cái kiểu lại sẽ cái chui à, cái kiểu lại sẽ cái chui mengi cái gì cái karma dah, jadi cái hao lại dia untuk menebus cái dosa yang, jadi bunyi lại siu sim hang sano, mấy bunyi lại phân trò phải yang. Sesungguhnya saya yang ini. Kita cũng nhớ miệng suy kêu đồ họ chịu họ mẹ mà. Jika kita tangisan dosa kan, tangisan dosa dah. Kita dilahirkan ke dunia ini, ke muka bumi ini, kita adalah manusia yang berdosa, tidak ada manusia yang suci ya. Jadi nhi phân nhớ cái ly hại xe đó, nhi siêu đồ họ, nhi hang đồ họ. Kepada kedepannya untuknya pembuahan hasil ada pembuahan hasil di sini như lọ ba betet ho liao. Jadi Yu Nyinsen menderita akhirnya dia itu menikmati kebahagiaan. Yu Nyinsen tunggu heo ko kita khai lọ, Yu Nyinsen khai lọ heo ko kita tunggu aja. Bisa dong kawan. Jadi tomai sika bekong kono sangha, jadilah diri kita sendiri, kembali pada identitas kita sendiri, menjadi sosok seorang pribadi yang baik yang ada. Meskipun kita tidak mampu membuat sebuah jalan raya untuk orang-orang lalui, namun bikinlah jalan setapak manfaatnya untuk mereka semua yang ini. Nan kêu những hiểu chỗ theo thải lũ đó, như phạt theo nan kêu những hiểu chỗ theo thải lũ,
phạt khơi dịch theo xe lúa đó chỉ chung lấy lịa sắt mà ứng xịt yêu nhìn thì lịa sắt ứng xịt yêu nhìn thì cả năm mua lúa của để đi phạt khơi theo lúa pun kita saja hàng cái theo lúa gì khơi rồi đó tetap đối yêu nhìn của là yêu nhìn hàng ở trong gì sih tidak mampu menjadi matahari jadilah pelita những nhiều cho đồ nhật theo cho tròn dịch chẳng này yêu tên juga một chỗ mày nhung ngay saya sinyan họ lihat fungsi wah lihat me ilmu wah kawan dia filsafat wah lihat me ilmu wah lihat me kau theo dia thọ gitu lo kayak thọ yang mana dah jadi saya dari dia apa jika hiểu memperbaiki jika diri jika nhìn hiểu mengingat Tuhan dia ansau jadi kayak kejahatan. Kalau manusia itu mengingat Tuhan, tentunya tidak ada kejahatan. Như sau xin bọn nhìn bùi đồ hay còn nhìn hiểu ingat Tuhan đó kịp mới phải cái nhìn. Kalau orang mengingat tentang Tuhan, di situ dia mempunyai akhlak yang baik. Ghi hiểu tí Tuhan, ghi hiểu kita atau Tuhan dan tidak mungkin ghi besar yang mewah như sau xin bọn. Karena chơi cái sim chung chơi mau Tuhan đều dah. Sebenarnya kan Tuhan mah ambil cim lah. Kan Tuhan biasa bong pai kan mau kan nabi ya dah, nabi cim kan Tuhan. Cái sam hiung thì cim kan Tuhan. Kan Tuhan ya, cái inti ambil cim. Kit ambil ti cim sin sang, ambil ti tokau, ambil ti cim kinsu, cim kan Tuhan dah sampai teu timur tengah tin hajon. Khi jin thủ thì phong ở bên địch điều hi khi mang đi ra mang đi cái Tuhan wa nhìn sẽ bị chìm cái Tuhan này cái mẹ ở bên đi cái chơi nhẹ sim chung tuổi đi cái tận chín kiều cái tận như xịt tận chín kiều là bên như sống đầu kia cái chơi nhẹ sim chung tuổi để đi nhìn hay còn sim chung tuổi như nút đầu kia ra như nút đầu kia ba nhìn ba không si san loi. Jadi Tuhan itu ada di mana? Tuhan itu ada di mana-mana. Tuhan itu dengan siapa? Tuhan itu bersama kita, Kak Ngai, Kak Nyi, Kak Ki semuanya, dari jika cái xiong chung đều, jika nội chung cái xiong pháp ở đây. Đó đi hà như thế nào? Jika melakukan cái sáng sẻ Titi lesi hiểu chuẩn lối dikarenakan di sini yu liang hai pilihan lihat lelui ngai pasti ngai condoloi tetapi cái dạ nhìn ba menghilangkan cái dạ nhìn này nhung. Abad dilihat itu hamdo mai ini kawan. Hamdo jit khai lo nhìn ka kong lung lako ajak kamu main melihat. Hamdo ini cái sim pháp ada keimanan cái akhlak mau chiu đều đó. Cái sim pháp mau hay là mau cái mau xiong chung yu jit phu phun nhìn cái gì nhung à cái nyong xiong ya mungkin dia kinit untuk bunyi mungkin sauso untuk pun ngayo yang dah atau heonyit atau kijangsi yang kinse untuk bunyi mungkin hase untuk pun ngayo yang dah karena kikanti letian ba an kung phin yang kiti ka thir an kung phin ada dia karena nhìn ka chut se dong si kimme itu semuanya itu kita dilahirkan dari rahim yang berbeda, dilahirkan dari jalan yang berbeda, kemudian takdir yang berbeda nhung ada. Nhìn hiểu nút các ba, gì ba hiểu xiong, cái ăn phải ba, cái mới ăn phải nhung. Trong dưới tới nhìn cái chất mô nhung xiong, cái mô nhung xiong, thấy cái sim chung á, ngay còn cái sim Phật mô chiêu jadi nhìn cái còn đó. Penuh haus dengan keserakahan dan kehausan
haus keserakahan penuh rasa iri dan dengki. Cái iri dan dengki đó truy phải sirik iri dengki wa. Truy phải chơi nhìn bịa ra tổ cái chơi cái sinh hoạt ở đó. Nhìn bởi còn phải nhìn ở đó. Chơi dari iri wa. Nhìn bởi tá lộ nhìn ở đó. Chơi dari sirik. Nhìn ở đó. Nhìn bởi con nhìn engkam nhận ở đó. Chơi dari dengki wa. Giống như đó. Dari sirik, iri dan dengki ở trong đó. Kasih aan phải đồng si wa. Nhìn thấy một chọn đồng cao. Nhìn chọn đồng cao ở đó. Nhìn chọn đồng cao đồng si wa. Cái sim biến khéo hả đó. Cái sim nó biến khéo để biến đâu đó. Keimanan mau hết, akhlak mau hết dah. Mới cùng Tuhan yang sang Kawa yang disebut dengan miskin hati ada. You nhìn cinta lui wa, tapi cái sim cinta keo. You nhìn mau lui, tapi cái sim bị keo giống. Nhìn put pa keo xin mà, put nen keo sim mà dah. You nhìn ăn keo nhìn gan pun si pun nhìn shit wa. You nhìn ăn keo đó, ki pun si pun nhìn shit à. Tapi cái ăn you nhìn mang còn nhìn hiểu shit kẹo pan phòn à. Nhìn xong xin mang cái còn ai bay kawan. Akan cakap một keo sim, cái sim keo. You nhìn ăn keo, dia itu manusianya itu dia itu kaya, dia itu miskin harta. Tapi kayak dia hatinya kaya. Sebagian itu ada mereka itu yang bergelembungan kayak harta kekayaannya itu mungkin mencapai seperti gunung Himalaya ya. Tahu kah Himalaya tungan kau dia udah kayak timbun kayak harta kekayaan. Begitu simba cinkiau yang itu selalu cito dah. Dia saya hamdo haus dengan keserakahan ya. Haus dengan keserakahan sehingga membuat hatinya miskin. Kayak sim kiau ciu. Gitu cito selalu engkau cai dia saya kayak siang ada. Selalu engkau tidak pernah puas saja. Kau nhìn kau kampun nhìn sit ni trong sit mana. Kau nhìn an kampun nhìn sit juga. Karena gisong dah. Ngai pun doa nhìn sit bah menjadi jitkai darah daging, menjadi doa dan juga berkah. Tapi jika mau naik dibandingkan gitu, nah tapi jika memang kong intinya nhìn vào một headphone keo sim con ada, keo sim nhìn vào moho nyet, ngai jamin gitu dari dunia sampai ke akhirat, kayak moho nyet. Dia berarti selalu merasa kekurangan, tidak pernah cukup untuk dirinya. Keo sim nhìn dia selalu menyalahkan nhìn. Keo sim nhìn à? Keo sim nhìn selalu menyalahkan nhìn. Keo sim nhìn jitsan cả nhìn mỏ như trong xin mỏ. Bahkan cả cái cặp bẹ nhìn Tuhan mỏ. Cả cái tùy miền nhìn Tuhan mỏ. Cả cái chín chit hiung thì chỉ mới Tuhan mỏ. Cái đột keo sim nhìn mà con. Cái cặp bẹ cho mày sáng sớm bác kinh cắm nhận này không nè. Cái chăm tới chứ còn sống ảo chứ còn sống tả chứ còn chui tả. Cái đột keo sim nhìn. Keo sim nhìn như cái này ngắn kiểu như cặp đồ cái pan này đó, như cái cặp đồ như pan, seolah-olah kinh sit salah như nè, jika cuma mai nung si cái pandangan này cái mucusu này còn tetap do salah chiu dah, berarti cái sim saya chin keo, ni cuma nung si do salah ke mencian dah, karena kita maupun tidak kesempatan melebihi dari kia. Kimba mới punya kesempatan untuk tam hilainya theo nào đó, kita nyong lui theo lui ini ya dah. Jadi nyiba
Ki suji ai memperbudaknya yang nak. Ki khiau ni ba engcotet melebihi dia. Ni melebihi dia ba ki cito. Ki cito ăn cam nhà nào yang ka tu ham yin khiau sim. Ni ka yu pen yu ba ni khoi yin nai ngan kiu ge yang. Ngay a long chin ko ngai bai bai yu jang mo yang. Ni ki nai ngan kiu ge nyai pen yu ka tau mai sa. Kadang dia pen yu ka ki ham ni ka agungan kiu. Oi hamin ka hormati ki tapi ki ngeo hormati nyin ma ki ngeo hargai nyin ma kalau nyai itu biasa-biasa aja nyai kebaikan ada lu biasa-biasa aja tapi kia kayak kebaikan walaupun sese yang ada kia itu spesial yang sangat luar biasa yang ada. Jadi ba kia ham nhi gì xí còn đó ở ti cầm chagi kia cái hỗ chú tùy nhi ăn thải liệu rồi đã biết kia nhé hỗ chú tùy nhi ăn thải ba kia ứng xịt son tỏ kia ứng xịt thi bún thì tỏ lấy con kia bà các ứng xịt nhằm chót tỏ trong này đó kia nhằm chót gì đâu mày tapi sebenarnya kan lijak kiosi menyin ba gitu kalau ki tolong nyin dia kiu nyin itu dengan hati yang sukarela dan lapang dada yang ada lapang dada sukarela itu ngsit siang to untuk nyin ka loi balas kia kai budi dewa yang ha kêu sim nyin si beda kiba liang pan ki từ 10 nhánh cái mày còn hilai 20 nhánh cái mày còn hilai 30 nhánh cái mày còn hilai yang hena cái cách mày dùng sim to lòng à nhở các bạn kêu sim nhìn mà cái sim đủ kêu à cái sim kêu á cái mày dùng sim to lòng nhẹ nhở có cái mày cũng phải kêu sim nhìn này đó cái sim mày kêu nhưng mà cái cách dùng sim to lòng nhưng mà cái sim mày kêu nhở như giống cái chó các kêu sim nhưng cái cách mày dùng cái sim to lòng nhẹ cái dùng chơi to lòng nhé kalau pun ki hiểu to lòng rồi nhỉ má các bạn ki tetap nhanh chóng nhất kiểu đó jadi nyi pet jita xe lăn ba chỉ yang đó pet cak xe lăn ba chỉ đó cái xe trong bản nhé cái cak lăn ba yang jet en hiu jet en nhé cái lăn ba đó ô chư chut hiat pat hiat ayang dah. Cicu ajong kok. Sekarang kamu akan merasakan aja. Kéo ship như tôi bởi dịch như là lăn bao à. Kéo ship như là cái bởi dịch như khẳng như là lăn ba. Dịch như cái lăn ba. Sehingga ki mất ki biển chặt thùng của cái lăn ba ki biển chặt thùng của đó biển ki gì xí cái heo kín phát biển phát hiện ở trong Farel Alfano ngay cho ăn sầu liệu phụ ăn sầu không được betul ini benar lungko ăn sầu không nhá akun này kawan Kin puja ni cewek loi ngali loi ya. Salam kenal. Sehat selalu, Tuhan memberkati ya. Jadi ya, jika mesti như này sana ho. Mungkin như cô thấy như cô lo ngay xây nhà cô là ho. Ngay xây nhà cô. Intinya sehat selalu yang nah. Jika hiểu con đều ăn chong chan còn được ăn dẫn đến bởi như mình ăn miền chân đi cho tội mà cậu nhìn ăn miền chân đi cho tội như cả ai sẽ chịu mungkin ngay cả như cũng vậy dong. Jadi dia jika membahas tentang dịch kai lo jika còn filsafat kehidupan yang ada. Choi lia se kai dia chen li ngan sun fu ngi atau jahe lia choi lia nam jong lia dia cho người dia sang thủng là nhìn sen chia lũ ken cô cái sang thủng ở trong đó
所以所以咧世界呢啲話佢向ngay冇咪多啊，可能ngay學吧，按比要過多了樣啊，ngay未傳出嚟比要過多樣。cái gì đâu bắt về hiểu hát đó là cái gì đâu bắt về hiểu chống phụ là cái cả nó nhìn này đúng gì cái kelahiran cái kematian cái takdir cái jalan berbeda-beda yang ada. Jadi soji ya, salam kenal juga Lung, salam sehat beserta keluarga. Ngay kan mấy cũng chỉ có hiểu con xiong hi lia世界đó, con xiong hi lia cái lý giải hay mà lia cái dịch trạng lia cái alam semesta, lia cái pribumi đó, mà chỉ có kan sono pribumi ha, con xiong hi lia cái lia nhìn rồi vậy đó. Với tùy hay còn kia cái kepribadian này yang ada, hay tùy còn kepribadian yang ada bagi ngay bang ngay cido sama sekali tidak mengaruh untuk, tidak ada pengaruhnya, tidak ada ngaruh bagi ngay cái kehidupan yang ada. Tomai ngay benyong kong bay na kawan, ngay kong bay si juga dasar. Ngay cido nen kêu cái bay chọn đâu an to lui lấy còn ở đó. Cái juga hiung tỏ ngay ba. Cái juga hiung tỏ ngay. Mang còn ngay juga bị cả cái thọ yang ada. Jin bị đó ngay tí cái hiung tỏ ngay đó, cái mê hiung ăn kiểu à. Thôi lẽ世界呢啲吧，佢係呢最凶最叫啊，即係凶到cái兩萬冷熱字啊，樣嘅啦。對隨恨冇傷啊，樣啊，對隨都恨冇傷兩萬冷熱啊，樣啊。Jadi cái凶到ngay ba xịt thụ liệu lệ su liệu樣. Cái凶到ngay樣à. Cô lý á. Cô lý ngay chi đồ ấy là vấn này còn mày hỏi thế nào? Cô lý ba ngay chi đồ ngay tí ba cái hả ba ngay tí cái chi xí hẻo ba ni hi abui yang na ni chọn abui ni hyung tet abui ni mo tet abui yang ni khiêu đều abui ni kyung đều abui yang da chỉ các bác đi ni chọn abui nya bu yang na nhất chui heo bu ba nhất tung ba dùng cái này coi đều yang na đi bagi ngay đó ngay thụ lấy sang thùng ở bagi ngay bạn bị heran mà so với cái như này còn xoay ngay bác còn xoay ngay đỏ ngay mấy cũng kén những còn xoay rồi ni còn xoay ngay đỏ dính bữa ngay đi ni hyung ngay kiểu ngay mấy cái gì còn xoay ngay đó dính bữa ngay tin như hiung ngay kiểu chẳng như hiung đó truy kiểu á như hiung ngay lượng bản lăng nhiệt gì chẳng cái lượng bản lăng nhiệt đó như chú mồ mày như mồ mày đúng siêu như mồ hồ hiện na ngay rồi đó như mồ còn xoay ngay không nhưng mà cái xìu đó bởi dưới chun đó sang chọn phá cái tường đánh dịch phân xi men tốn cái đu hầm đổi nhớ cái nhớ thải chu ở đây nhớ cái thải chu ở đó nhớ tung quá dùng cái này còi đâu chẳng ạ nhớ bắt hiểu hiung đó ngay là con nhớ bụi thải chu tụt này nhớ bụi thải chu tụt này đó như đi bên mày bên cái sử dụng xả chi thiết用xả ha có liệu đó cái đấy giúp用bằng tạp có đâu có giúp trong xì trong cái xương này 병 tận trong như hiung ăn với như chờ hả con hả để đi từ những chú con hả chỉ các bác thụ leo xuôi như là đó chỉ các mừng mati
mencermati, ya, melihat lihat sang thùng á sẽ giống hình mà. Jadi soji sih kong cho nhìn ba một cái nhìn con soi ya, nhìn con soi ngay juga con soi kiểu, nhìn jiu jiu tận bị hi ya. Nhìn chỉ đó hay vô na, hiung kiểu vô na. Cái đó sắp mà sắp bổn sĩ con soi nhiệt na, cái bổn sĩ con soi nhiệt cái đó kiểu, bạn lính con soi nhiệt liền bạn lắng nhiệt, tôi thấy anh mong xong à. Lý ai xây cái đó, tôi thấy sang bạn nhất tôi mong hết đâu à. Tôi thấy đó sang bạn nhất à, tôi thấy đó xì chết nhất tôi mong hết đâu à. Liệu chết nhất tôi mong hết đâu à, hẳn nhất chết nhất gì thì nó chết nhất dữ thì nó kẻ bạn nhất tôi mong hết đâu. Kẻ bạn nhất à, kẻ bạn nhất đang kéo xoáy. Cái gì liền bạn lăng như đang kéo xoáy. Chẳng liệu chỉ ship rồi à? Nhớ liệu chỉ ship rồi đi xưởng họ ăn kiểu. Nhớ đây son cái nhiệt đó chẳng liệu bạn lăng nhiệt gì à chẳng à? Chứ mồ hạt đâu à? Chứ mồ hạt như thế đó cái liệu bạn lăng nhiệt đó. Nhớ xin ca juga mang hiểu bên máy. Jadi sangat sih apa kong kau kiau ini memang kong kau kiau sen ini, jiu ini mah juga belum tentu jiu dari sen ini jangan. Kamu moai ba, moai ba, mo sa juga engsi sao, nang dah, jiu sa juga engsi hiung. Nhìn bữa đó nhìn sen phu quỳ jiu xiong lại lun liu, yang nak kiến bu nhật ba lun đó nhi, hay nhị bài liu đó bún kỳ liu.所以ngay tí cái thùng khủ cả khai lọ chẳng. Nhìn cái gì nhìn cái gì mấy kiểu cái kiểu chuối đó thùng khủ khai lọ cả chuối chết à. Bây giờ kita sa ju nhìn còn kiểu đó đó. Kiểu cái miệng suy họ đồ họ à. Cái gì mà mấy kiểu cái miệng suy à. Thùng khủ khai lọ chuối chết à. Cái tâm chuột này cái hạ sẽ cái bún nhiệt kia đó, cái kéo cái thủy chết đó, cái đó chung à, hay cái thủy chết chung cái bún nhiệt đó cái lá liệt trong cái đó, cái khai cái thùng khủ à, hay cái bún nhiệt cái kéo đó cái phân hỉ nhiệt chia đó, cái hạ lại đó cái tật khai lọ liều nhung, cái hạ sẽ đó, trong cái tay đó cái to lớn nhìn hạ sẽ cái kéo ông ngã mấy kéo đó khai lọ nhiệt chia đó, cái này nhung hình, hay nhung còn mau cao như này sử dụng cái ngay ở lùng trên còn ngày bây giờ chẳng mà trong cái thân đó các cái khiêu chỉ nhìn xuất sẽ cái sản phẩm thùng này hết đấy cái sản phẩm tới hết đấy cái thải khiêu hai sợi ấy cái thân cái xuất sẽ bà đi kiểu cái thùng khủi như gì à cái hai sẽ hai đó cái bữa giờ đó cái kiểu cái thùng khủi cái kiểu cái thùng khủi có là cái kiểu cái chủy chít chủy ọ để đi khiêu đó harus berbuat baik kan. Khiau to harus berbuat baik, Pak. Kalau khiau to berbuat jahat berarti menambah dosa. Như tôi nhìn kan biasa cái miệng suy của họ nhìn bây giờ cái tiết hạ cha, ya cái tiết hạ cha cái miệng suy kêu đồ họ các mấy kêu đồ mà sao họ các mỏ cái kêu cái thùng khủ khai lọ chùi chết à. Khi hậu thân đó các tôi lấy nhìn chút xe bật đi cái miệng suy kêu đồ của họ một cái chùi chết của sao cái chùi chết của sao đó kiêng hậu thân đó các tôi lấy nhìn chút xe cái chùi chết to đó cái thân cái kêu chỉ nhìn chút xe thân đó cái kêu chỉ nhìn chút xe đó cái hai fan siu dalam arti mekom bertapa dalam arti dia banyaklah berbuat baik sehingga nanti kelaknya untuk nyinka kong bekal kehidupan yang akan mendatang yang mana. Kadang nyine dong si cái này yang hen. Ki kan xì chút xe yang kin tin này cái chặt bắt của luôn này tin này đó. Cái xì cô sáu à. Cái xì cô sáu hay cái xì cô sáu cái chút xe cô to à. Jadi gitu lau jit kai duksi yang hin lau jit kai gesekan magnet lah jangan dah
magnet yang tapi dia menghasilkan nungsi yang dia menghasilkan nyinji ya, dia mau menghasilkan jak nyinji gesekan magnet ada, dia kayak gesekan kita kayak tin cái kintin đó, dù tên kintin cái loại đó, loại tin cái loại cái gì à, tapi cái chuột đấy bác có to vậy, cái cậu cái gì bác có sáu, cái chuột đấy bác tu có to vậy, jadi sehingga cái dịch nhất cái gì đầu dịch trả, cái phân chuột đấy bác ship trả vậy mà, cái lâu dữ chỉ hay mặc mép vậy mà. Ki gesekan untuk nyinsi gak cut se ke cak pat kolon ah. Ki siu kai ki tin ni wa ka pat kolon tin dia. Jadi si me hanya untuk pian nyin wa. Me untuk pian nyin wa. Như pian nong ni, như pian chou mang, như pian nung giáp, như pian phung hian. Như biển cây chun, như hay còn các cái biển cây chun sang ở chun, punya nhìn khó biết lấy shit hết, berarti kihan này phân untit phân ổ lào, phân cẩu, cái bắt cổ luôn phân cẩu con cái cẩu biển mày ô, hay biển ở kéo chỉ mấy kéo chiếu vậy mà, reinkarnasi hay là reinkarnasi vậy. Soalnya lihat sekai đó như con cái proses đó kayak mesin vậy mà, lo kayak jam waktu vậy đó. Cái lâu dịch khay dynamit lâu khay bom yang cái bom waktu đó, cái bom waktu đó selalu bau ni yang đó, cái bau một em này, như si con đấy sai cái sòng đấy, như hiện bây kinh nhật sáu chỗ heo nhật, mũi nhật đó tụi nhìn trong xe như nào, bây tụi chiu, tapi như này chai đó, đi la đi kinh nhật một xí như này. Hay uduk lah kai liganya mang use jen. Tapi jika me kong sumpah jen sih dah. Tapi ke cut se jen masih tahu ni jan mana. So jila dunia berpadat ada. Ke si jit saba sangai sip sa. Jadi kisi me hanya to me si jit sa sangai sip sa. Ke si me dari nyin cut se ba. Dari dia ke seluruh makhluk hidup, seluruh makhluk hidup yang berada di alam semesta. Mai nong ni chou manga, mai lo fu ko, mai sha punya tasi ko leo li teu, mai keo, mai chu, mai nyao, chong si, mai ong si. Kia lo tu lo cái hi kau, cái kau jadi cái putaran waktu ada. Saatnya nyipin nyin, me pin nyin dia, nyipin kai chun sama me pin kai chun. Nyin belum tentu kita pian nyin, nyin juga pian kai chun deh, nyin juga pian nong ni chou mang deh yang sini. Nong ni chou mang pun ka kai gong pun ka li teu nyin cok to nai tiêu ung bật đi xiết với phân cẩu. Li teu nong ni chou mang hay gong pun li teu thủng bút phân xít hết. Jadi dia kan ham to jit kai dia kehidupan alam ada. Jadi saling memangsa, pun kai cuy head, akak kifan pian, kifan lo untuk lo kifan kau. Pokoknya gimana lo siang putaran jadi kai kau samfu ki yang saya samfu yang dah. Kini kau kan kipung ke sui chut. Jadi jisi yang akak tidak pergi mesyong ka yang hen, kini yang kai bentuk deh cepat kolun bentuk tu dah. Kini yang kai putaran tangko jadi kai tungsim jadi kai, ke sunhan yu jadi kai jadi cái chút ấy tiệt hai bácคนนี้tiệt tổ bùi xã hi giống như tiệt tổ tiền chơi trong thời gian sẽ có như tiền chu về tiền cây mấy tiền kẹo tiền nhau jadi lihat kayak kim chiu thùng bút juga thành những chút xe vào các bạn kim chiu thùng bút ada cái udah cho kẹo đó tiền thùng bút tiền kẹo léo cái masa hukuman ada cái masa hukuman ketika kita cái chi si heo đó udah kẹo léo ở sang sang nhịp tàu cái thon léo jadi phân song phân cẩu kau pian nyin nyin juga bang jauh pian nyin pak nyin juga mang hiểu phòng langsung pian nyin pak nyin tôi thấy phân pian thùng bút đấy pak nyin tôi thấy đấy phân pian thùng bút pak các thùng bút phải pian nyin đâu nhỉ các kẹo mấy xiết mới phải pian nyin này
cái chú xịt mới phải biến nhiên đâu cái kẹo tùy mấy cái tả hấp à cái kẹo đó chú đó cái xịt đó tùy mấy cái phân biến kẹo biến lẹo kẹo đó cái tả hấp đó tùy mấy mấy sao là đó cái phân biến chuẩn nhiên đâu cái khí cho nó đó khí chọn biến đó du lín xin mà thì cái mình đã lần như cái tả hấp cái kesempurnaan đó cái biến chuẩn nhiên đâu so với các kẹo bày thằng bay đó so với các kẹo bày thằng bay so với các kẹo tùy sợ tía chứ nhưng mà kiểu lín xin đâu cái biến chặt du chặt lín xin đâu đó mà đi cái tả hấp đó biến nhiên đâu đâu các cái phân loại bắt cổ luôn này cậu đó mungkin cái hàng cái hầm tổ cái masa hukuman đó cái tèo đó cái biến nhiên đâu phân cái cậu tiêu biến nhiên đâu chúng ai con cái lượng bản chất chân nhân chung kết của nhị du ấy đó cái sách nhóm hình mà nếu mình ngay con này cái nhìn cái cỏ này đó nhìn cái cỏ này thẳng đó thế đầu tiên phu nhật bang an xiong thì ngay xiong thì chín ba juga hay chọ juga trong hình này đó cho nên nhìn sĩ cái món to tôi mày bị chụp xe bác bị ăn to chẳng hạn lý do xe cái bác xếp xa nhén tôi mày kia bị chụp xe bác bị còn bả xa nhén này chẳng hạn còn bả xa nhén cái chụp xe sehingga le dunia apa pension padat Pak. Jadi dia kayak cucu keo-keo ada itu kim ciu-ciu ada. Ki juga chut saya ka gifan pen nyin no nyong. Chong ki alit le nyin siat sip sa. Tak mungkin ki hiểu chut saya tao jit pak sa ki bi kiam haloi na. Pada ki cai kiam le thung bút bai fan pen nyin na nyong. Dia nó juga bai fan pen nyin. Dia ada bai fan pen nyin. Hay còn trâu le những cái penelitian jika si bông phải si hết liang kong tang hiểu hết suy tu jadi seiring waktu kisipnya nó đó kỳ bạn nhân đó tuh apa jikai evolusi đó dari cái nhìn chỉ còn đó các dia nhìn chỉ còn pian này mà trong hình nào jadi peneliti cha đó bạn tôi dùng như tôi chỉ nhìn heo pian này mà lihat hamu ham to kan perkiraan itu bekong như kayak hasil forensik yang nyata yang ada mau jadi kayak peneliti yang membuktikan yang ada bekong forensik yang nyata yang ada gitu hanya cái perkiraan nhìn tu heo pian này cái dịch vụ vốn ba xong rồi nhìn tu he pian này yang đó pian này sehingga ratusan jutaan tahun sehingga các hiểu song liang ki hiểu itu evolusi berubah bentuk dah hiểu pian chuẩn nhìn là yang tetapi akan si Yuk kayak bukti ya jangan bukti ya dah. Bahwasanya lihat kayak ikan duyung ada. Kayak tulang tengah bah, jong nhìn cút yang ada. Jadi kita usah kayak kiamah ya dah. Jadi lihat sebenarnya kayak thiên chúa dah. Lihat tu thiên chúa dah alam yang punya kuasa dah. Alam yang punya kuasa, Tuhan yang punya kehendak yang chỉ cần tí xíu yang dah. Tôi nhìn hiểu tí tật chiêu đó và đi nhìn được khen có thiên đâu cái thiên hắn chỉ cho thiên này nhá hắn chỉ cho thiên hắn chỉ còn yêu tụ hắn yêu còn yêu kinh su cái le hả cậu nè mà đi nhìn khen có thiên đâu cuman dia hal begitu secara kebetulan nhá kebetulan cái cha đó lihat cái Yukai tulang punggung itu seperti manusia yang ada. Jadi hanya kadang các jutaan tahun. Jadi lihat kayak itu juga kiu deh wah. Dia lihat di kiu jika dia 2,000 langnya no ya. 2,000 langnya itu untuk lihat kayak nyingka hamdo kayak hitungan ya ha. Padahal kong jika relationship belum tentu wah. Mang kongko 2,000 langnya wah yang dah. Jadi anto kita usah mang sontoy dah sebelum mang junyi naik sisi hewa dah. Jadi lihat kayak perkiraan gitu cim tuh lihat
Dia saku, dia kayak umur gitu kiu nyong, atau dia kayak su gitu kiu dia nyong. Hanya kayak perkiraan 2020年了yang lihat sekai dah. Tapi sebenarnya Pak, nanti gitu kiu sih juga han mang ti sih yang mana. Kita usahakan peneliti. Oh, còn đó lên nhìn heo pia này. Lên nhìn tu heo pia này, dịch lihat how dari masa ke masa, dari zaman ke zaman, dia kayak evolusi yang ada evolusi. Sehingga kebetulan kan hewan telapak tangan kan, cium kan nhìn juga garis tangan udah. Sebenarnya Kak, kebetulan itu memang sudah diciptakan dari dia kayak penguasa tuh istilahnya dari istilah yang kayak jisi kalau Tuhan yang menciptakan semua itu ada kemiripannya nyong. Cái bunyi ngay mento Santo Agung lấy cái bunyi đó ngay mento Santo Agung lấy lila lali đó nhắm apa chả có lòng bao à ngay sau này xây cái mang đi con trên này mẹ mang đi cái phân như nào chiến trong kia ngay mà hỏi ngay mento các hay Santo Agung nó như gì con bên dịch trong dòng à jadi lihat saya kali dia lihat ini mian di siang pas sinto cuman dia kipmed dilahirkan satu tempat aja hay kong dilahirkan satu tempat ya mungkin jika banyak salahnya nanya jadi contohnya kan kian kok nggak penasaran nggak fan kita cona nggak mong nggak kian kok nggak tu tay tiêm hả cái tiết tiêm gì hả kan tiếp rằng ngay chỉ nhung theo segi ăn chướng nhắm mang liệt phô ăn chướng cái FBA tiết con đồi như nó nó đồi thế này sao tu pa chả có lòng bao à tu nãy kia tập kéo như gì à nãy kia tập kéo ngay phân tin tôi chọn ngay chỉ mong đó rupanya ki me kong lấy hak apa ya áo bê berarti kan jika xong berarti về phân gì nó mua hak kan chín tuổi đâu mang đi cái cổ long bao tuổi ba kyung chung treo chín treo đâu đến nhìn ăn to xong à bà kawan di ba dịch kyung chung treo ra bảy treo xí à ý nhớ lọ cả long bao tuổi à ngắn nút đồ thọ cô lóng này nhìn mà mang đi mẹ theo chúng treo kìa nhỉ xí ngay thằng các ibu đồ trong cổng các ibu đó các sĩ mấy cờ bún kìa mà chút đây bà các bạn jadi ghi kan juga long bao ghi pan cả long bao na các tập keo chong tập keo đã dùng thiệt chín ibu đấy bút nhong keo đó mang đi các ibu ấy chân chúng treo pan kia nhong keo à kêu cái chung treo à dịch kêu nhong ai mau kêu dịch xì ra dịch thọ với kêu chụp dịch thọ cả hàng cái một tôi chẳng hạn như mày chung treo pan juga kêu cái keo à cái chung treo tiệm à cái phút chung treo tiệm kia tiền tôi đây mà có bên đây kawan mới heran mới heran bagi ngay yang ini ada soalnya saya kayak anto nhìn xong chiong soalnya nanti sa si mendo jika tu menjelekkan jejak nhìn yang malah si menjelekkan nhìn mà jika mình còn ai taruh nhìn cái miếng gì ta phải nhìn miếng gì lah saya kayak nhìn mà memang anto chiong này ngay ha sân kiểu giống này chỉ xì heo ngay băng cũng như thằng gì ngay mình đó ngay mình đó cái phô đó bởi chong tu phá xiang mu xin tu chậm chiêu cái chậm mày li ngàn đó đó chậm li ngà tu cả chả pen yuka đối với chậm bunga terong à
ali dit kiri kanan như sambung ate dong ngay men dong ka Paulus Kim sia bảy cạn đồ ghi bảy cạn đồ liệng phó nút đó chờ mang thằng ngay kỹ này còn ở mang đi mè vậy sao chú Nga chỉ vậy sao mua Nga chỉ vậy sao cái Nga chỉ cái mồ chiêu ở trong này đó mang đi chạm bạn mè chiến trong Paulus Kim sia juga mang đi mè nhưng mà có sao là như cái này còn ghê à bây giờ được sống trường này nhìn ngay nó là hiu ngò đi hả tao hay còn ngáp Paulus Kim sia sư phụ thanh đó ngáp pen you họ cầu theo yung hình đó ở là hiu ngò mồm miệng ở là lẽ ta tập tu mồm miệng nó đó lẽ xe cày quá lẽ xe cày đó liên lượng hạ sư phụ lượng sao mà sư phụ gặp chiêu lỗ hỉ đó ngay chờ cái gì hạ tạm kiệu yung đó giật hạ tiền pháp giật hạ tạm kiệu yung đó ngay chờ cái thèn phổ chua thèn phổ chui cái ta tập tu chọn nào hay cái thèn phổ chu mô chọn đó một người cái thèn phổ chu cái này từ chỗ đấy chỗ mô bịt dùng ngồi không ạ mà đây còn chỉ là hàm thấy mẹ mà đây còn chỉ là đó mẹ nga sư phụ Paulus Kim sia của cô con đầu xong cái tàu to mẹ mang chiang cái tàu to chiang siêu giật bay nong này ba mô chỗ xăm làm vậy mà đi miền trên này còn cái nga sai này như này nếu mà lo cái li chín như này ni ti li chín nào li à ngắn lúc đó cái thái độ ngáp pen như họ phật xỉu cầu đâu à hay cái thái độ ngắn độ hay ngáp Paulus Kim sia sư phụ thái độ ngáp pen như cái xỉu pháp các thầy ban香港中出嚟搶過樹葉係咪跌超嗰度死咗嗰度呢一時冇名啊掹啲含齊咩啊一個唱cái神道cũng一個吹過nhưng mà bên cái tôi theo kéo dài là cái tập kéo bạc chặt cả lòng bao à nữa cái kéo cổ lòng mang tí mẹ cái dùng tập kéo những cái trúng treo ở như gì à em nói cái bị trợ lý lấy cái nói cái chuyện chim ngay liệu mô khổ này nó lên nhìn cái khơi thải tiệm mình nhìn là lu lấy đầu li la li pa cả lòng bao à như gì à lấy đầu la li pa cả lòng bao cái bị xấu lý gì đó này hả các bạn hả à mà kim tiệm thải khơi đại nè sẵn tiệm thải khơi đại nè lấy la li tự nhiên còn như cho thải theo lũ cái gì với lùng chín xéo pa cả lòng bao những kêu như này trúng treo hả mang tí mẹ hàm thải mẹ sống trường các bạn sống trường lấy mẹ hình ai như nó con let me hinain cuman siang-siang dah. Jadi di dunia ini sebetulnya di dunia ini ada 7 kemiripan. Ada kesamaan yang ada. 7 kemiripan. 7 kesamaan sebetulnya kita banyak kembar yang tanpa kita sadari yang. Dia juga jangan mau penye santo agung. Nếu mà kita dùng cái mèo dùng cái kêu tập kêu đó. Jadi các ibu kan trên trung chéo bản, cái ibu trên trung chéo bản đó, cái ibu một phần đó, chỉ trái mỏng tung mỏng xí cái tập cái quan chỉnh tròn kí này nhông cắt à, kí này nhông cắt à đó, kí nhông cắt được khuyên cái kiểu ấy đó, kí chiếu lọ cả lòng bao. Tapi phết nhìn những con đó đó, các phết nhìn mới thấy cái, mua cái ở nhà thì cái cặp bè giúp bên cái kéo đó liều xăm thọ đó, nhà các cả lòng bao chỉ bên pan cả lòng bao à. À cái phu kia nhà cái trung chéo tiệm này đó cho vừa bên nhìn tôi rồi nè tôi là mày món chèo lút à mày khuôn chèo đẹp à món chèo lút khuôn chèo đẹp à như vậy mày tập cái quan sang theo kéo chèo mỗi xe bên nhìn chọn là phải bà xỉa à ngay chỗ đi à kinh đi ngay thằng đồ cái gì ăn trong tuần lấy mày đi xả nhìn cái sáng hồng nhìn đi bị xả đó sáng hồng nhìn đi bị xả cái chỗ này thì phóng chỗ này đâu mang đi lấy theo trúng chéo vậy mày chơi ta cả lòng bao theo trúng chéo à đi à mày chết đi họ mày chết là con đi theo bên mù kia mày bên mù kia mày chơi anh chồng kia theo mày bên mù kia đó mày chứ mà trái xong
Nhưng bây giờ jika nan kai đâu na sang à, kita usahakan untuk sang Hong Tifong mungkin kan nayan mau maju liao di si gong đó dah. Dari sang à juga Kalimantan di Kiahi di Chung Chiao di đâu jai đâu kan. Jika jini jai aja ki chung chung kat ha. Jadi heranlah namanya sang ha. Theo lũ chín lỗ hi mai sang se mới họ cho ya. Kan sebenarnya kan si mecocet pak. Mungkin kita mungkin bagi kita sadar. Kau ngai yang chong lihat Santo Agung era. Mungkin bagi kita sadar. Bagi kita siapa? Mungkin kita juga. Kong gi cocet atau mai dong siapa? Kan bagi ngai si mecocet pak kawan. Hay kong cocet ada. Kita bongkarin kai gudang atau jahe di malam hari kan disebut dengan chat ada. Kasi meco chat kasi lo những cái sulap yang ini, chung sulap yang jadi trik ada trik à, cái trik yang jadi ký hiệu manfaatkan lihat cái momen sehingga ký hiệu kiam toleh dong sih, berarti dia itu pintar, dia hebat yang ada, sehingga penjual itu lengah yang penjual itu lengah. Kí meco chat wah, kasi hiệu này cũng kategori dalam kategori cocet aja nggak hiểu à. Hay cocet kan mua nhìn chọn, mua nhìn khón, mua nhìn ti, cái theo ở tổ lộ cả lòng bao à. Cái gì xin tôi nhìn là cái gì pasar bah, di pasar cái gì mấy cocet à. Dia hamo trik à. Kehebatan spesialis ada, spesialis triknya orang-orang hebat ada, orang-orang terkemuka yang enak. Jadi ki orang-orang terkemuka ki yang hiu-hiu kayak umumnya menampilkan kia kayak kehebatan. Anh dùng cho ngắp pen you akan tuh một chat. Nhưng mà khi kan ngắp pen you kan khi kan siêu thiệt. Siêu đều un sa tobat kong on hiera, hiu tobat kong on di pangkat un salah. Jadi kan dia buteo. Cái như này son mà ăn to phong dẻo đó. Cái này tùy hồng này đó cái pattern cái này kia dẻo à. Cái pattern ini pattern apa kawan? Pattern jangkara dah. Jangkar kan untuk mereka son bertahan ya dah. Dan gini tùy hồng này cái này cọt hết dah. Cái này piang lo cái cha tuổi này chạy trần săn khéo dòng akan tu ham một chat. Chúng các mê chat bah. Các ham đó dia orang-orang hebat ah. Gitu kam tampil ada lo di trik yang ini mah. Bangla. Này berbeda. Chat gak trik beda kawan. Gak anto nanti ya. Kau chat ya. Ketika gitu operasional dia gizi gong gitu hang cái chi xì hậu giả pu theo à chúng pen you hắn juga chặt pen you còn cái lý do chả mày đó cái lý do chả mày gang ti mày ôn mày miang gì là ngày hôm đi còn khi chủ alpaca đây đó nhà lượng xăm cả lòng bao rồi đó nhà lượng xăm cả lòng bao rồi có liệu cái xong cái liu liên sủ chặt liu liên này cái đom pet pun cái liu liên khả bản tổ tiệt hai gì đó còn những cái đom pet pun nhìn theo chéo đó à cái tu hàm một chat cái nhiêu cái nhưng mà kêu un sa hết rồi sao un sa hết rồi ba cái đom pet ba un tiệt tỏi như thế nào à cái tu hàm một chat chúng lấy sản tọa cũng lấy những mê chat lấy mê chat hay ba nhìn chỗ set you pun nhìn dia mau pun nhìn dia kan cái kikian ba mau nhìn sadari mau nhìn hiểu curiga đó ký hiểu mengambil jika kesempatan aja nggak lihat kamu trik permainan trik aja nggak kita santai lihat ba
hay còn đi đâu nhìn thụ mô mà yêu xuôi nhìn kính đi kín lúc đầu kí sĩ cho chắc đầu cái chuyện tuy kìa hay cái khuôn chèo tiệt là cô mò hỏi cái khuôn chèo tận mày tập kéo hắn xiềng chiêu mày cả lòng bao eo chiêu à theo kéo chèo à kí xe trong bài la lai còn cái chiêu hình chọn ba sáng này la li thầy còn anh la li thầy còn ở đó cái mùa ra kan langsung un đi chọn chọn băng cái đây hỏi trời cái chiêu suy chiêu chọn thì ba sáng kính đi cho mày theo đủ liệu phó chong kia chúng anh ngay sẽ xạo kia bằng điểm mẹ chỉ còn bây chỉ mấy còn nhân boy ngay thằng đó ẩu bé rồi ấp oxy năng cây dê rồi ẩu bé rồi ấp oxy năng cây dê rồi nhá má họ mang điểm mẹ nó đỏ heo nó đỏ hẹn ấp pen chúng anh ngay lúc đó ấp pen chúng mua ăn xía mà sợ liên như ủy bảo ai nhìn còn may bị đũa ấy nhìn bị xả tổ về máy chiêu ấy nhìn khơi sòn tiệm khơi kim tiệm còn kẻ bạc kia này nhìn nhá dịch nhít cái asset còn 3cm mà sợ lời lì la lì ba cả lòng bao bởi ăn éo đó ngay xưởng cái chi xì hiểu đó ô mẹ trường đó chuyện đó nhìn trường các anh chẳng đi Sabah mẹ nói chuyện không phải nhìn đó mang đi mẹ không phải nhìn chứ mẹ không phải nhìn đó dia juga mẹ cha yang memang anto nhìn trong trường chơi địa sẽ cày nhưng bởi jika meneliti dah jika mẹ hanya sekedar meneliti seksama yang sesama manusia dah memang anto trong này pisang goreng kena kau bawa pulang ke rumah ya hay ba jadi cuy mui cái những cái chuyện tươi cái cả lòng bao mang tiêu liệu khung à cái những cái dùng mali tôi xiang cái cả lòng bao dịch chung tiệt hai lại tôi xin cái này khẩn chẳng này phải ngay hiểu mui hiểu so với ngay juga curiga bahagi yang cái hệ này saya abun này chúng treo mau yang cái hệ abun này chúng treo mau berarti ba mungkin cái put theo abun này chúng treo dah cái abun suai dah mungkin cái tiệm mày tập lại đó tập dùng cái kéo tập thì tập ada dùng cái kéo tập thì tập kalau tampala ada yang mirip enggak nhá mà họ như nhìn chồng gì ngay xin tăng như nhìn chồng gì nhá mà họ chồng gì ngang ấy ngang có ngay dùng cái HP đó các bạn ngay dùng cái HP kan ngay kan jangan sudah bunyi kon kan kok kamu mirip orang nih ya ngay kong jadi kita hakon ada ya hakon cái miền ada jadi ngay nay gabungkan ada cái siang ada cái ada cái sau cái chọn cái dùng cái thong tàu cái kiểu cái thong tàu cái không thu cái miền à cái thong tàu có không thu cái miền à cái thong tàu sao à cho ngay chọn gì quá ngay chỗ ngay chỗ xiết gì rồi giang ơi ngay chỗ xiết gì rồi giang ơi à tôi hả đó ngay cái thì cái sốt này hoang cái cái lỗ phổi tiệm này xịt phòn xịt hàng chút thì ngay còn ở dưới trận như này cho đỉnh chứ ấy ngay hồi cái miền mày mang ăn chiong đó có băng hay còn boleh numpang tanya kah kok muka yang boleh yang kan kok muka abang ini mirip orang ini ya yang mirip siapa ya jadi ngay khoi chụt lôi ra ngay khoi chụt đây ngay cắt ra hả kan ai ngay khoi chụt đây ra cái thằng nào cù bài khao bên khao bào chiêu đó yang mirip dia yang ya lebih baik saya mati ya cái chong cái semen pek batako pek ada ham saya ngay dùng cái chỉ phá hấp ra lăn hay là cái theo nào mỗi khi chọn bao đó cái miền này mang xương trường đó xương trường hàm thành cái dùng cái chỉ phá hấp lăn hay là mới chọn cái theo nào chọn bao đó jadi nggak mau tuyển chuồng này pun như còn lấy xương tuyển chuồng này mang ăn trường này còn chọn siêu cái to chọn cái bộ khác khi dùng cái thong cái miền thong đó sau rồi cái phân tôi chọn cái là bị trường ngon trường cho ngay mới trường nó ghi ngay mới trường nó ghi như vậy xỉa các bạn ngay mới trường ở kia kìa mà cái thong tại vì thong cái miền à cái thong cái phải à
Shower. Siapapun boleh kamu katakan mirip, tapi kamu itu jangan katakan saya itu mirip dengan dia gitu nggak. Kimoya, ada sintangun jiu jangan nhìn chồng kì. Lihat dong sih wa. Ăn khí gai ya, jangan ăn khí gai ya dah. Dia memang nhìn you 7 rupa Pak. Nhìn you 7 rupa. Ini xin mau kawan hay kong lagi baik. Manusia hidup di dunia ini ada 7 rupa, ada 7 kembar. Ada 7 seksama wajah yang bersama ya. Enggak mau mirip apa-apa. Ngay còn bang kenapa abang tidak mau mirip seperti dia, padahal dia kan kalau kita pikir dia juga orang hebat gitu kan. Awalnya saya memang suka dengan dia, gitu. Saya ini bukannya apa. Awalnya sih saya suka dia hebat, dia tuh main gitar, bisa nyanyi. Yang pada akhirnya itu dia itu nipu kan gigi orang tua itu. Dia bilang orang tua itu kasih dia itu uang tuh untuk pasang gigi tuh, sampai mulutnya berot sana, berot kiri, berot kanan, bilang ini ndak cocok, itu ndak cocok. Itu yang bikin saya malu ya nggak. Tôi cái chuyện phân hệ tôi cái chuyện phân hệ đó, cái chiều ghi trong đó, cái chiều chuyện bằng gà đó, cái chiều cái chuyện bằng gà trong đó, mang đi siêu mũi đó, cái hệ terlalu sorry cái con cái clip đó. Jadi trong cái phiên cái siêu ngà chỉ lui chỉ xỉu đó, cái bờ biển cái trời phê tung phê si phê lấy phê hi. Phê đâu cả là bằng sip si ju kali ju tambah ju kurang ju bagi đâu yang kena. Jadi cái ăn nào dia cái chiều chin heo phui trong đầu kia yang kena. Jadi cái ạt đó lý sai lý tiệt đeo. Jadi ngay giờ habun cái con đó. Chiu bagus punya habis minum. Mẹ kawan, dia mengarang cerita. Dia ngay kesaksian kan. Ngay kesaksian bahwasanya tidak kamu ketahui ya yang ini. Ngay kesaksian ada, ngay kesaksian. Ngay cái ngay kin ko đó, nhí tu ti ya yang. Ngay kin ko đó, nhìn ti ya. Ngay kan nhí ko. Ngay nhí ko ya. Nếu mà ngay chỉ đồ hay còn ngay cả cái còn kiểu gắt lên si cầm bưng cái tạm hay cầm đó. Thế có những cái miền xe trước cái gió thong tại vì thong rồi ngay mới trường ở ghi à, ngay mới trường ở ghi rồi hết thọc tại vì thong à, gió thong đều à, kêu cảm xí lẹ phổ. Bà đi lẹ như này đó, ngay chiều cái jalan cerita yang ini. Gitu cito an support ada, an sukat ada, an sukat gitu sehingga dia saking cintanya yang mana cintanya siêu mấy cái cito kecewa dah. Jadi gara-gara siêu ngaji lah, gitu yang cái yang phải phiền tung phiền si ada, berarti gitu kong dia itu belot dia ngomongnya ya, belot. Cuman dia pakai bahasa Hakka saya tidak tahu. Tetapi saya itu tahunya dia ada unsur-unsur penipuan ya nggak, nyonghina. Kalau itu ada unsur-unsur penipuan saat dia pasang gigi palsu itu ya nggak. Di situlah yang saya merasa agak sedikit canggung dengan dia. Awalnya dia itu memang favorit saya ya nggak. Gimana nyongkong dewa? Di rumah saya padahal nggak ada wifi ya Pak. Di rumah saya itu nggak ada wifi ya. Saya punya beras itu sudah sisa 6 canting. Saya jual 4 canting untuk tukar kuota ya Pak.
Saking penasarannya saya ikuti lip dia itu udah sekitar 4 tahun loh bang, yang bukan olok-olok loh bang ya. Nggak mau sinya nama. Sampai ke buka mi chun liu kong đó đi dạo hi si kong này còn ta đây kau kuata đó ki kon ke lip bang di kon ke coy yang bang fe sepertinya orang ini punya unsur-unsur penipu ini kong. Jadi disitulah saya merasa sangat kecewa gitu dah. Sampai sekarang saya tidak mau lagi lihat lipnya ya nggak. Apalagi abang itu bilang saya itu mirip muka dia. Saya merasa itu tidak pengen lagi hidup di dunia ini ya. Kisi kong mestang saya lihat saya kayak song kon. Saya tidak tahu ya, mereka itu cuman abang ini kan sama-sama suku dia, mereka itu panggil dia itu piancot lah itu apa sih? Kinyong mun ngai dah, ngai gong itu bah piancot lah itu bah artis besar, artis Singkawang nomor 1 nomor 1 punya yang iya nomor 1. Itu lagi ada juga bilang dia piancot kungkung itu apa? Oh itu suhunya itu dia turun dari kayangan langit yang ke-9 yang dia pakai terjun payung yang kalau cahaya ngahan mai met soli gi ngai keng gi chỉ sat sia da ka chong lo gi da ngai keng gi chỉ sat sia Kyong betul kah abang Kyong betul abang itu jangan terlalu pikirkan masalah itulah ngai Kyong. Kyong iya bang Kyong, saya betul Kyong. Betul kecewa Kyong, betul kecewa deh wah. Yang kemarin saya pulang kerja pas ndak ada kuota ya, ndak ada kuota ada. Kemarin saya pulang itu ndak ada kuota ya. Tahan saya ini masaknya 2 canting ya, 2 canting beras ya, 2 canting beras. Yang 4 canting itu saya tukar dengan paket kuota itu yang 3 GB ya. 3 GB ya. 3 GB jicaknya dah. Saya pakai itu tukarnya ya. Saking kita support dia ya. Saya saking support dia. Ini belakangan ini saya lihat dia itu memang sudah agak lain ya bang ya. Oh, nggak maklum lah. Karena kemungkinan besar dia ini kan mempunyai dari pengikutnya itu roh leluhurnya ngekong. Jadi jangan terlalu anggap serius. Malam ini banyak bumbu nilungko ciu ini pasti babut. Hay wah mày eo ngắt theo ngắt ketua cái punya ngay sòng ai bọn hết gì đó mang đi ngắt ketua đó untuk tết này bọn hết đó ngắt ketua untuk tết bọn hết ai phân xin chọn đi tên có ngay phânคนก็hỏi nhiệt kiểu ấy đó ngay phân xin chọn thì ngắt ketua ai phân chim chiu chọn đây lipan xì xa lạnh cày kéo theo kiểu ấy đó đến chu kéo ấy partai xì thông như này đó tiếng chu kawan yang ngay còn như đó saja jadi ngay còn ngày đó sai partai đó maunya sama semuanya tersinggung ya jadi ngay sai partai ba sang sang yang này ngay đó sai kayak partai đó xin hie đó jadi sang sang di si còn đồ lâu mày yang nào pagi panggil ketua malah bilang pencuri pisang mereka ceng do kemiripan lihat kemiripan sih mbak masalah wah nyamang hoy ketua ke anak buah pun giliau sia bang dan
ketua đó cuman mày cho mày là ho mày cho mày là mày xí chín là mày thay xí chín là ho bây giờ ketua liêu cái anak buah liêu đều yang sia yang này dia ketua cái mày bela cái gì còn nó cái dịch khay gì pada pokan đó trong dia dịch khay còn lâu những cái pada pokan yang ini dịch khay dalam dịch khay dunia persilatan tentunya dia seorang ketua melindungi cái bawahan cái anak-anak asuh cái latihan này đó liếc mẹ dịch chạy với tiêu cái kẹng tiêu nè đấy ạ trên phố bên này tiêu à ai cô lý khai liếc hầm tổ mèo liếc hầm tổ dịch khai tu coba ăn mon coi kawan mon coi ai lo so ji ai lo li cak grup dia partai lihat partai sisa lan kai đó dia cu kèo ấy đó lihat cu kèo ấy partai đó lihat sisa lan kai lan thung lan thiệt có liều cái dịch phu phun xì thông như này đó lihat partai mon coi lo kawan như lo hi wa ki me po nhi à mình chân nhá po nhá miền đó dùng po chỉ khai mà dùng chung treo dấp khai lý đó hay dùng dây dấp khai lý đó dùng po chỉ đó hay dùng sáng hi phân khai mà nhá miền nào đó bún xì tahan à ni bún xì mau kawan tapi ngai bún xì à jadi jika kan pasukan elit ya khoji lo sui tu tùy chán khoji song su tang khoji lo nai tu yang mana dùng thiền hi hiếp ở trong đó chớ nhìn cái biasa dùng cái thiền hi hiếp ngắn điệp mẹ này hiếp cái anak didik à này hiếp à dùng cái thiền hi hiếp à makanya cái anak didik dia pun gichen pun boleh hiap yang tian cici dah boleh hiap tian cici gi batu siau dia ketua paling bijaksana ya begitu mesti boleh hiap tian cici batu chuẩn gi bahasa gi thầy tiên tri đâu ạ như xía kawan cái didikan thật vun thật nên keng à như chọ bên xa là chọ đây như chọ đây sao cho xa hà cầm bên xa là bật đi ngã ketua đó như sang tịt khong phiền à như chọ đó cái cầm cái như còn mấy còn hó đó messenger còn hó đó còn bị chén này nè còn bị khiêng đó tay như song thiên đẳng nè mang đi như thiên đẳng ai bà miền chéo thiên đẳng ai bà cái tay như song thiên đâu à cái như có xin chăng cái chẳng như xịt bạ so xịt es Shanghai Estelera nanti mày bu bet pak bera cái tay như tập Apollo lo tay như tập Apollo đấy như một nút ở song thiên đẳng hi undit mày hi cái nhật có ngày xỉn gạo à mang đi như tao unjun đẳng anh đấy cái sách cái súng như tép à hả tao jun tặng ấy xuống như tép à như miền chéo miền thế là nha kawan ngay ba truy cứu à cái bán hắn chịu chiêu à các team execution chịu chiêu à team execution như đó ngali pan siu team execution à so jika sa theo aku cái tato bông phải kan long này pun các tim eksekusi juga sibut dari no mungera dan saya bang saya lu saya dan Vivian tibong han cầm kêu nè han kêu saya thế chú nó ngay à chun đó ngay
contoh ngai dah jin bui do ngai chi do ya belum tentu jika sai hi phát thang belum tentu you ăn họ yang mana karena kin puja kan ngali thoi chiu đã lên thoi chiu ngai ketua mai loi cái punyit kan lo lagi ăn phải masak tanpa lak ni hiểu kỳ bun gi bằng chân mai dịch sổ lọp dân hả mang đi ghi hàm ngay mồ con rồi nhí mồ con gì còn tầm bả lại ngay kỳ cô tết gì rồi ngay kỳ cô tết tầm bả lại rồi ngay kỳ bún nhí cô to nhanh bả chân sau tổ tầm bả lại như sót ghi men rồi sót ghi xia rồi sót ghi men sót ghi xia rồi ngay bắt chặt bông gì rồi cái bài nhóm còn đấy qua các bạn như xia rồi ngay pun ghi bằng chânว่าngay pun ghi phân hiểu gì rồi tapi như một con tầm bả lá thang rồi như một con tầm bả thang ngay pun ghi bằng chân tapi ngay pun ghi bằng chân sau tự nhiên sót ghi je sót ghi xia sót ghi men rồi cuman tầm bả lá moli tầm bả lá bilang nih ke SKW kok nggak ada lip nggak berani lip ngay abui cho video ba abui dit ba ngay langsung post sachot kawan jadi bữa jika chim nhìn ba jika hiểu kak li tu jika ada kak orang terkemuka dah komboy nga cái bữa những Hasan Kheo Jong kan nga ketua dah pai ke wakil lo ya jadi juga kayak pertemuan dah lihat mau pertemuan rahasia cotet terganggu toh apalagi oleh chim lihat tampala yang hen lihat tampala kan king cotet lo đều cái suasana yang hen ada jadi terganggu toh jadi sebenarnya Hasan Kheo Jong kan dari ngap ketua paiha kayak wakil ketua dah menyusun kayak rencana yang mana ngay mình cầm lip kawan mình cũng cầm lip mình cũng mày lip nếu menyusun rencana banget ketua memang hamgai shot tampala leo hamgai shot GJJ yang tampala shot GJJ yang một yang kiểu cái pun tampala bằng trên ba ngày pun ghi phân hiểu chi ngay tận ghi leo một kiện to rồi ngay tận ghi leo một kiện to xe rồi các một kiện to như mau angkat ghi cho ketua rồi ngay tetapnya ketua lagi ngay tetapnya ketua thì ngay kia bên như bà chen rồi sau đó như ở kita rồi như shot ghi xe rồi shot ghi JJ rồi shot ghi lâu cả thì nó phát dọc như thế nào lo các thì nó phát dọn đó langsung yang biển tay mà langsung yang cái là yang chiều atau yang chiều langsung yang biển cho đây yang thế nào aduh ngay còn mỏ la ngay còn là jadi cái punya kan bị như cầm còn máu rồi như cầm nhát tầm bả lại máu rồi như cầm máu pun ki liang kilo mì atau 10 kilo mì yang đó cái hàng ngày Ali kampung tuh lihat tuh ini jika tuh orang-orang awam kita orang-orang ini minim pendidikan kadangkala orang menyuruh kita kasih kita 100.000 200.000 anggap saja kita ini bekerja begitu ya jika mikong leo tampala anyi mau mi ngay pun nyi leo ya nggak kasi santo agung ham ngay wa nggak losit kalau kita kawan cuman yo sangti cuman dia sanu dosika hepot kong petia nah yang udah pokoknya masalah FB selalu dia lagi sinkiang leo dia lagi menutupi kayak kesalahan ya menutupi kayak kesalahan pokoknya masalah FB selalu lempar ke gua kan nyiba ya intinya kita ini sebetulnya nyiba ngisi jauh yang kayak nyiba main-main di belakang layar aja yang ada
Cuman kayak punyit itu aja nggak. Nhớ permainan ba thật phun mèo đéo mắt hò. Thật phun terlalu merangkapi ya yang kena. Merangkapi daman merangkapi thật phun sap Kiu kilui pun tampala Yu kilui pun mukianto Yu ham mukianto yu pan hai tampala kak suni jap soso nyong ba. Sebetulnya nyiba ki oi ba chỉ các bạn ti aja. Badi ngay xuống ketua ba yu jit kai apa. Stres ringan aja nggak. Dia me stres berat kawan, stres ringan Chúng các tampala jit hasot muki dah ki bai siêu Bai siêu to hạt chân kêu pun lui muki Kêu là siang nó sẽ pun ki siang nó Kiểu này pan hay Các mù kia giả pan hay kiểu bị siêu kiểu kia mới còn đâu Nếu có một chế đó kedua. Nếu saya situ aja kedua, kedua sih hay yang biasa. Kedua sih pembela kebenaran kedua jit sin hay bom cái xỉu mon hay chẳng hay bom cái xỉu mo đó, chẳng hay bom thả chiêu đó, nhưng mà nó là cái xỉu mo giống kêu. Như trời pan cái bom bị bao như này bao xỉa đó. Cái kiểu mo đó chẳng hay bom jit san chẳng hay bom cái cầm mai bây giờ cầm con jadi sau chỗ sò lò kiểu changa kiểu changa đó kiểu cha post kiểu còn post tiền chi luôn kiểu còn post tampala kiểu còn post mukian to mang đi cái lượng xăm xăm bên kia mệt đầu đó xia chiêu đầu kinh tia cái lượng xăm xăm bên kia mệt đầu đó nung cầu chiêu đầu cái thải nung cầu chín cung đó lihat apa cái thải nung kau cinkung dah sekiu gitu sabak nanti ya maklum juga lah namanya gimana Bangla ya Bangla itu maklum juga lah karena dia itu kebanyakan konsumsi pop mie ya dia kan pakai baterai yang harganya itu bukan ABC di bawah ABC itu hanya di bawah ABC dah makanya ankia dah. Bawah ABC kan baterai ya kedua. Yang di bawah ABC itu kan di atas ABC kan akarin ya yang akarin kan hoi baterai dah. Kalau cungten standar sih ABC lah kan. Tapi kia cái di bawah dari ABC dia kan thiện này nè này dia bị nhập chiêu ya. Mày mẹ đấy hiểu anh LA cái thiên biasa các baterai kan nên nè này kan bị nhập hạt kia bắt dạ hàn nè này ô chiêu như khỏi dưới này yang chịu hi jadi nan kai juga ya jadi jika kayak Bangla tuh seperti itu gitu kan lagi bị chín chọ phỏ đâu chín chọ phỏ sang lagi bị chín họ tapi ngay chín cầm chẻ gitu juga kita bị blokir ngay dah ngay sukat ở kia sẽ bị blokir ngay yang hin Freddy cái nhóm men này thiện cho cái như đây dùng xỉu nó nè này đấy cái bị nhập chiêu này này nhóm níu đấy khỏi đi men chiêu ấy thì bị thiện cho phiền nhiều vậy gì như này như vậy mị theo chồng có gì theo cô như mang chồng chiêu rồi cái thiện càng thì mày thiện cho cái lẳng su nhi hay còn như mày mị theo cái lẳng su cạo lấy bún nhi hay không thế nào như mày đi đâu elektronik lu sih sangat kau kak loy bunyi yang ini ya. Kalau tiap mau main ke perusahaan untuk di sini hanya untuk bunyi tes uji coba yang ini. Bunyi chong hit yang theo cô dah. Saya hit theo cô bằng chong chiu dia cái baterai nhập chỉ đâu Cái saya nyoi baterai Jadi kan lako dah. Lako ibaratkan ya seperti itulah yang ini ada. Kayak daya tahan. Cái daya tahan begitu. Cái konsumsi juga itu mereknya nggak? Me cái konsumsi me ABC dia me akarin ya. Kalau akarin kan cái thiện của tahan. Boleh dites uji coba yang ini dah. Cái ketahanan dari dulu sampai sekarang ya dah.
Kalau aku paten jo dia pado ahewa ban mau selamat ni ketua saya leo. Nah gitu sangti gitu saya permainan ya namanya permainan. Lihat sih sebenarnya dia kayak kandungan dah. Pilih politik negara kota Indyang mah. Politik ini pilih ke politik negara dah. Yu kota Indyang ah. Cái politik negara sih khoi nai cok ni là lý si một cái landasan hukum mà kawan. Lý cái politik si một cái landasan hukum mà. Cái kampun Pak Chen pun tampala Pak Chen còn lại còn pun mai jan nào gitu. Mang di king sang Pak Chen nya kiopat Bandung ah. Kipat Bandung pun dia tampala sot Chen. Jadi sot mai sa sot mukian đó. Chọn siêu mukian đó ki pun ki liang Pak Chen ah. Kemukian đó kìa tampalan này pan hay chiêu pan xin như đó sao cậu ti à như tao cậu ti kawan ấy muốn ngày đã nhưng biểu ngày ba ngày ti đã ngày ti đó kia cái akun kia cái ID ba jadi kiของmày bay ba ngày ti chiêu rồi nhá ki xin pun mà sao ham ki sót mày sao nhá đã ngày ba ti chiêu rồi nhá nhưng biểu hay của ngày ti ba ngày si yêu cho to jejak ham to ya peneliti ba yang mah. So ji ngai titi ki lui pun muki. Ki ông tambah ngai pun ji Pak Chen pun ji mai jan cái muki nai sot ki muki an sau kau yo. Muki an sau kau kan ki kan kong ai lapor muki. Ship theo đâu chuẩn ship theo đâu. Chuẩn ship theo đâu kawan. Ship theo đâu muki yang. Mang di susunnya kayak rencana. Kipiong kan muki kat tampala. Yang ghi lòng sa không phải không ngao xong xoay tạo cái cột lụt chiêu tạo cái ngà chỉ bí chiêu xẻo đó. Cái phi thủ ngay đi xoay xẻo ha hồn đâu à như vậy gì á. Xẻo khí khả. Xẻo ha hồn đâu à. Ngay mẹ nói ngã liệt ketua apa bensin không stres piang ada, stres ringan piang ah. Ini selalu gue piangnya. Các sáu trò hiểu nhất lúc đi mày sao à? Kỹ xây truy kiang này ra, kỹ truy kiang ngã phủi coi liền, kỹ mua post ngã phủi coi liền, kỹ cầm của ngã phủi coi liền. Kỹ cầm của ngã phủi coi chứ ngã phủi coi thì chìm gì à? Chúng cái tôi cần mua này cắt thì chìm gì, hay ngã phủi coi kỹ post kỹ theo gas thùng à, theo cái liền chứ còn kỹ mà liền gas sao đó à kỹ truy kiang thùng ngã phủi coi. Hay ngã phủi coi trong hình cái gì à? Hay tiền chi long pun kỹ post mian chiu à, pun post sia chiu à. Dari dulu sampai sekarang ah. King cầm post, hay ngã phủi coi cái lạc coi đó king cầm post, hay kỹ cầm phân post ngã mù kỹ có kỹ ô chiu kì. Mian hết đây à. Chứ bà hạ nhìn đâu à. Các cái cầu liều như bà hạ nhìn đâu à. Kiểu saya saya mau lihat kamu pakai bintang 2 atau bintang 7 bintang 7 ini dia kawan. Saya tweetnya ke sana. Bintang 7 ah. Enggak apa yang 50 juta. 50 juta. 50 juta, 10 juta nah. Jadi gini ketik 10 juta ketik sia-sia. Me transfer rekening sia-sia udah saya kirim ya seperti 10 juta yang. Nhi ba pun kino này đó, no jan ada. Cái no cái biển cái phần no cái tật cái no na pokoknya nhi tật cái no đó. Cái no cái chong cái này tuổi ra. Cái chiều cái bộ san nó đó, kêu cái xe tôi này chết đó, chết đi gan, chết đi cái này nhịp lội pui tuổi đâu à, nhịp lội pui tuổi, cái cho nó chạy tạc cắn như thế nào, cho chạy tạc cắn cái chiều ăn đó, cái cầm xe cái pẹ hiểu à, xe cái pẹ nhắm hẹn đâu à, cái chiều ăn bộ san nó đó, ăn bộ san, cái cầm này
nay hắn lại dùng cái tiêu cái biển đó cái tiêu biển đó cái này nó dùng được xỉu hình nó cái chong à cái phát này tùy đó tùy giả thoát hết đó cái chiều ăn sen chiều rồi begitu bah saya dia tanpa lah gak le mugi saya pun gini nyong kau đều miễn chiếu à cái nhíp trong thịt này à tanpa lah điều gì ngã lại có điều gì còn pun tặng chen nhiều mang đi ngay giờ chạy ngã xả đôi bắt bản tốn nhiều à hay ngay mà đều lọ lít xí à màu lọ lít xí còn xiong bằng chen mang đi bắt bản tốn à giúp bên kia chăn áp chăn hết chít bản tốn à có một gì hỏi cái còn bằng chen này đó bằng chen này đó giờ hạt tèo đó dịch bàn cào mua ra bằng chen liềnเป็นปัดbản tốn à cái chít bản tốn quý dẻo mua ra còn pun bằng chen kìa mang tí ngay chạy ngã sả đó bằng bắt bản tốn lọi kìa quý tiểu tầm bả lạ cho một kia mà nhỏ một kia ngay cạnh như câu xeo ấy một kia một kìa nha cái nền kia 4 ngày một kia nha cái nền kia 4 ngày kia lượng bằng xem nè nó pan hay tầm bả lạ một kiang gì chứ còn xíu yếu sót tầm bả lạ sót xin mà sao hỏi gì thế ngay ketua ingat ketua ya peran yang juga yang kena. Ni dia kita kan tu siao thot khu siao thiêu lấy thiêu hia thiêu nó có heo như nè cái chén phọ xíu đây nó có bỏ ra chui bahagia thế kia nè cái chi xíu đó chui bahagia à cái con nó ngắt lại có tiền ố nhậu cái con ngắt lại có tiền ố nhậu cái bài siêu si happy birthday luôn ya happy birthday luôn cho thái sang như là cái cho thái sang nhiệt luôn cái con ní đi con là có tiền nó nhỏ đó cái chữ con cho đi giúp lên nhà sekarang juga cái bài hình xíu giống cái chiêu bài hình xíu à cái chiêu bài hình xíu hiện rồi bài chút nhão à có một gì đó nhớ sao cầm lỗi lên group à ê nhớ sao cầm thành gì à cầm lỗi lên ăn của ta mà đi xí cầm thành đập tar đấy à lihat tim eksekusi han cewung di bihia cái bendahara cewung di bihia chơi chuno di cat lapangan này nhìn đó ngay kan bagian lapangan này nhìn tôi lihat lapangan này nhìn đó hắn pun gimet đầu đó lâu cái gasing yang tin rồi đó gasing ini gasing ah gasing bảy tin này hắn tin rồi lintang bukan à mẹ tin này tin hier kau siêu mau kawan nhìn nó tuh lihat Santo Ageng lihat Santo Ageng ini loh kau siêu mà ini Paulus Kim siya ini lo lihat anggota ini daftar sampak chen si ini cái đuôi hàng à si ini cái đuôi hàng nyebut không berharap apalagi lihat sin yang kon ngali bay sin kon ngali bay đó cái nhân bay và còn xỉn nhon à các bạn cái nhân bay còn xỉn nhon à nhân đó là tự nhiên tôi trúng chỉ à chứ mà bữa nay bảo xỉa chiêu à cái xỉu mo cho hắn yêu bỏ mà như xong cái xỉu mo hắn yêu bỏ mà nhá mà sao cầm cái xỉu mo đi bảo bỏ mày cái xỉu mo đó cái xỉu mo xỉn to cái xỉu mo đó chặt đó cái hắn này trong bỏ mà trong chiêu à cái bù xiên trong bom trong chiêu à như cái hạp ăn ở kia đó hắn bị bảo à như bắt đầu cái đấy xỉu chỉ cũng hắn bảo miễn chiêu à tapi cái phim mày tao mày cái phim mày tao mày chính begitu pasukan elit à dia pasukan elit đó mấy cái bom à mấy cái trùng pháo à tapi như đó sao orang awamnya xỉu chỉ cũng sẽ chiêu như bắt đầu kia
Santo Agung wah. Agung ada, ini Agung ah. Yang diagungkan itu seperti jejak nyongina. Jejak panglima yang diagungkan ada. Panglima yang berani terjun ke medan tempur, yang memimpin ribuan pasukan ada. Nah, yang diagungkan adalah Santo Agung. Nah. Kemudian Santo Agung adalah jejak Baginda Raja yang diagungkan itu adalah Baginda Raja trong bông bảy yang đó. Như đó sao trong hen thuốc đấy trong ngày su trong kêu liu khẩu lâu lâu nhân chỉ sen tạc kết trong đó mang được si còn đồ kia su à cái cảm cạnh như còn hô hô kiểu như shit đấy mau kiểu shit mày ham to kepiting Asoka đấy à cái muốn như shit kepiting Asoka đấy mà cái cầm tay như shit à Himalaya shit kiểu như shit xong Apollo mà đây cái giật hạt mình như xong Apollo ô như xíu giật hạt đây với June này như thế June này à udah sampai di awan sana như si mang teo Nhật con mà kasih ăn dặn à ô như xí luôn mua miệng luôn các bạn nhỉ cái chiếu hầm như gần như chỉ khơi các môn gần như còn các phong cảnh về giang mà gần như còn các phong cảnh về giang mà gần như chỉ này chẳng trong xiong này gần như chỉ này chẳng trong xiong này gần như chỉ hạ khơi các môn như chỉ cái giống súng như tại bà hao à như xí à tiền đó xí các bạn mua miệng nhỉ cuman ngay còn nhớ xã thằng ngay còn như đâu xã thằng này nhưng mà ngay kan sit gi an kiu leo sit el kya nyan leo jadi ni ai khoji lo tapi khoji lo le kai partai chu kẹo xì sa lăn cái lăn thung lăn thiệt xì thông như này đó xì thông như này partai đó như ba ai tahan iman à ai nih lungko fitnah gue harus bantuin gue lah ai nih hay còn ki bantuin Nyi dah Santo Agung berarti ngay tu curiga ju cinta segitiga leo ah hay còn ai nih hiểu bantuin Nyi yang enda berarti ba ngay si do ba nggak kayak penantian selama ini semuanya akan pudar dalam arti dah saya pikir juga cinta segitiga ketua sih ketua Pak cinta sih cinta juga Pak karena nyongin mau kawan mau nyongin berarti juga cinta segitiga nyongin ini gimana hiểu pong chon Santo Agung Nyi post ngay nhong ka ai ni tu at zero ngay người thằng hay còn Nyi post ngay trong hiền đó ai ni tu xin at đâu à hay còn Nyi post ngay cả ai ni tu mới at ai ni dia xin nấu nhiều à đi hả xin cứu cái khỏi nhé miền à cái xin ăn nha anh đi vào xin ăn nhiều yêu lôi con nhà bay con đi mò lôi cuốn nhím hòn rồi ngay đi nhưng mà nhầm ai ni à như giả nhầm ai ni ngay chứ phải tả chiều như mày mua nhầm ai ni đó jadi ngay chi đó ba memang untuk tidak untuk di saat ini ya mungkin ke depannya yang enak tapi ini mau tai
lo lilai tit merusak jit kai suasana leo kedua. Nyiti ba, nyiti gian jatuh cinta gak ngayong hina dah. Nyiwa mo hamgi pong nyi ayong ai, badi nyi ai kak ngai chim saingan jamai dong sia. Kalau nyi ai kak ngai chim masalah ngai sido ngai juga mbak keberatan. Tapi nyi pun si langkahi mayit Viko mau siana. Lung ko lah kok ajak nyi main berliar. Lah kok main berliar. Ngay mấy con phiền nha hay con lạc cô đó cái bùn xì đó tùy ngay tạ bờ liết hay còn cái tạ giang đó ngáp xỉu bóng hết trả cái ngay khỏi di dùng các tòng cắt bantuan ngay cả cái tạ bờ liết đó cuman cái harga lui tak suat dah ngay ba anh chơi gogi sau cho kiểu otang mì không ạ otang mì jadi ngay mày là jika kau beliar ingin ma jika ba me kong jang liha jong ạ me kong jang liha tapi ngay anggap giba me ngat tui siu jong ạ me ngat tui siu jin bui đó cả hai còn cái tả su hết cái chọn he kia mà sò yang à mà sò à mà nhá kiu me santo agung các cái mà nhá kiu me cái mà nhá kiu me yang đó các cái mà leu gì đó tôi phải tambah lah mau lo ingat lihat tahu saya gini udah 2 mau tidur dulu, pamit dulu, Tian Cilung, salam sehat selalu semuanya. Oke. Kau main game punya tambah lah, mau lo ingat lipa. Jadi ngay xin heran cái ligi boy kawan. Ngay xin heran cái ligi boy à. Kiong kimo cho theo lúa aja kiong dah. Ngay alung chin cam nhận gì chẳng ạ, apalagi kêu cho theo lũ chẳng ạ. Tapi cái punyit kia còn kêu cho theo lũ, có một chiều nhiều như sấy mốt, hắn như vẫn đi phố, như có một chỉ mà, như mày là sắp ketua. Dia ngay giờ có tampala như chịu chút rồi à, ban dia như ban tu hay memang asli dah, như có memihak tampala, mau xong con là. Cái punyit này kan, kia kan còn kêu mau cho theo lũ kawan. Thế còn đi khai gì xí còn đó ya đi khai fakta yang mana dah cái bunyi gì còn anh còn saya ngay mau cho theo lũ aja sen punya income nhận ngay apalagi ngay cho theo lũ yang apalagi ngay cho theo lũ yang kan jadi sehingga ki kan mindset cái chi hẻo mindset cái chi hẻo ngay còn tầm bala ngay còn nhớ cái set suy ba du lọ kimia sư mấy cái còn kia cái set suy đó mỏ lọ kimia có mấy cái máy còn gara-gara ngay alung Cina. Tetapi yang menjadi pertanyaan saya ini merasa saya tidak pernah merusak orang untuk mencari makan ataupun suatu dagangan gitu. Tidak. Saya mengungkap tentang suatu fakta. Lesi laujit kai sinbun lensa peristiwa yang ini Pak. Lensa peristiwa itu menyatakan bahwasanya itu memang betul kamu menjual es itu menggunakan bahan kimia. Jadi
Jadi nyi siham ka nyin ka cha. Nyiam nyin ka cha, apakah ngai merusak kia kai dagangan, atau saya memfitnah dia, atau saya mengatakan sejujurnya dengan apa adanya gitu kan. Jual es jangan pas musim hujan lungko. Lihat mấy có masalah musim hujan, ki mới mày xét đó ki yang ngay đó. Ngay met cái xét phok tawa li dah, met cái xét phok tawa. Sedangkan ba ali di kan naik kong kayak logika, sedangkan ngay dah, ngay kan di bagian bidang saya ini kan lain. Saya ini bisa juga jual es, jual bakso ke bengkel, mobil ataupun tralis ataupun folding gate ataupun pergi ke sawah anyong ada kawan ya. Ini yang merupakan poin saya. Untuk yang pertama ini bisa juga dijadikan sebuah catatan ya. Dan dia ini mengatakan ketika saat sepinya, langganannya tidak ada pembeli, tidak ada konsumen. Lalu yang dituduh bahwasanya diri saya itu telah mencemarkan nama baiknya menjual es menggunakan kimia. Ya, saya memang mengatakan ada seperti itu. Saya mengatakan dia menjual es itu menggunakan bahan kimia. Ya kawan ya. Ngay langsung ngay kam chocut lo ya. Tapi ngay chocut lo ya boy. Berdasarkan dari bukti, berdasarkan dari jejak bukti ya. Jadi kijungka kayak set phone itu bahan kimia atau bukan aja ngana. Dia sih limbah kimia dari perusahaan, tetapi ini kimia yang bisa dikonsumsi ya. Satu agung ini kan tujuh suanya, ini tujuh suanya. Itu justru seharusnya kamu itu harus berbicara tentang netralnya apa yang kita menyampaikan di kayak kebenaran kan begitu ya kan. Ini sama pun pak siapapun dia oke aja. Saya mengatakan dia menjual es itu menggunakan bahan kimia. Kimia itu apakah salah? Tidak salah kan? Tetapi kimia yang digunakan tidak mematikan, itu kimia yang bisa untuk dikonsumsi. Jadi dia kimia kan anto jom tak cocok juga kimia, ya. Yang untuk kita semprot rumput itu juga termasuk bahan kimia. Yang untuk kita bikin kue itu pewarna itu juga kimia. Salahnya di mana? Saya mengatakan bahwasanya dia itu menggunakan kimia untuk menjual es saja. Jadi saya lihat ya, Kim menggunakan dia kayak alasan ada bahwasanya saya itu menjatuhkan dirinya. Tetapi untuk ngaira, kalau untuk ngaira di dalam persidangan, ngai bagi ngaira kat telepon saya cu untuk mengai jawab. Ni ciam gil lapor ngai, alung cinta bahwasanya saya ini mencemarkan nama baiknya untuk jual es itu. Saya itu menuding ataupun menuduh memfitnah dia menggunakan bahan kimia. Tapi kalau hekong ke badan pom le cato, dia menggunakan bahan kimia ni tambalak pun si met maina. Apakah saya itu apa yang saya katakan itu benar gitu? Oh he colong ni kau ngayu jung kimia. Pasti kamu bilang begitu. Tetapi kalau diri saya salah, pasti akan kamu tuntut habis-habisan. Pastinya tuntutnya dia sampai habis-habisan. Pastinya tuntutnya habis-habisan. Karena dia kenapa hekong nyimu pun si tuntutnya nyinda ngai tiba nyiba jumbun dia pesa nyinda. Ngai kam kong digi bai dia ngai kam memfonis nyida bahwasanya dia nyiu mindset dia nyiu jung bahan kimia. Karena hekong nyimu pun si tuntut ngai dah kamu udah bertanya pada orang yang lebih pintar daripada diri saya. Nisit mun deu ka kocin ini na. Memang jiu nyi jujung bahan kimia.
Kimia sih anto kimia Pak kawan. Kimia yang bisa dikonsumsi, kimia yang tidak bisa dikonsumsi Pak. Kata cocok sih juga kimia Pak. Limbah-limbah perusahaan itu juga kimia Pak. Kimia yang untuk bikin kue itu lain ya, kimianya lain gitu. Jadi Pak, hai kong ngai mencemarkan tampala ada. Mungkin tampala ada ngai pun kita tuntut habis-habisan. Jadi itu memang memaisyat itu menggunakan dia kayak alasan supaya agar tampakkan diri saya itu jelek buruk aja Pak. Semua udah disuapin. Jadi nyi kakak kong lihat cincin ada. Ngai pun sih berdebat kak nyi cincin sampai ke pengadilan saya berani aja. Jangankan sampai ke pengadilan, sampai ke Mahkamah Konstitusi aja saya berani. Mahkamah Agung, Mahkamah Konstitusi ya, ngai Tuhan kama. Ini mendongai kak Jiyong kaleng-kaleng nih kawan, ngai kam kongnya. Cuman ngai kan moy, yang ada ngai moy jadi bong ngai dia ngai kan karena nyi kan seharusnya kalau misalkan saya ini orang yang mencemarkan usaha kamu patut juga mempunyai hak untuk membela diri. Karena ini semua orang mempunyai sebuah hak asasi manusia. Siapapun yang menjelekkan si A ataupun si B, siapapun dia orangnya, tanpa harus pandang dia siapapun, tanpa harus pandang bulu ataupun pandang dia sebagai siapapun yang hendak ngambil kongda ancong cani lah. Kalau ketika sebagian daripada oknum itu menjatuhkan usaha kamu itu, menjelekkan usaha kamu itu, kamu boleh juga untuk melaporkan orang tersangka tersebut yang kayak tersangka ada Nikoji melaporkan karena jika pencemaran nama baik gitu kan, hanya ngomong kawan pencemaran nama baik bahwasanya orang ini menjatuhkan usaha saya karena dia itu mengatakan bahwasanya dia menuding ataupun memfitnah ataupun menuduh dengan kata-kata lain ya, dengan kata-kata lain bahwasanya saya menjual es itu menggunakan kimia. Lon pin on mo pin on kawan. Jadi kawan adalah kok hanya untuk dikai persidangan. Jadi ngai kau ada sampai ke Mahkamah Agung ada, Mahkamah Konstitusi ada, kayak Thai mangga. Jadi Cian Pu dia koji merapat itu dia kayak hamto dia kayak ham persidangan itu jika permusyawaratan rakyat ada rakyat koji tang, negara koji tang, mancanegara koji tang. Jadi apa yang kita katakan benar atau salah itu nanti kedepannya mereka bisa simak aja ada. Kok lihat jika forensik yang diteliti itu benar atau tidak, itu yang kita sampaikan memfitnah, menuding ataupun menuduh, memfitnah itu nanti di situ akan dipaparkan. Kalau yang saya katakan itu semuanya itu benar. Kenapa saya mengatakan diri saya itu benar? Karena itu suatu pewarna itu memang kimia yang benar. Dari mana warna itu ada kalau bukan dari kimia? Dari mana warna itu ada? Pewarna, walaupun dia pewarna makanan, maupun dia merah, maupun dia hijau, maupun dia kuning, maupun dia ungu, jelas-jelasnya dia tetap kimia. Cuman dia kimia yang bisa dikonsumsi ya, di situ. Kawan isi mendongan ngain, ketambala dah. Sisi mendongan ngain. Nyiba mangsit kayak perkara. Dari set aja ada, dari setnya kijiu ada.
Phúng, Bu, Chiang, Lama. Sehingga kihopian kiapa jong saya. Kacen hu kimia. Dicampur dari kimia. Kenyau ni mulai ngali. Lungko dia ada skill jual nasi goreng. Hay còn Tampala đó cái bún xì chả đậu ngay đó. Dia kayak ham ko gitu saya kong pun si chado ngai kalau nggak kayak tutur bahasa itu salah. Tampala apa mau kau bunyin ko. Ni siang ya aja hoa. Kayak kasih nyin aja. Ki ham ki phoi cái miếng gì phoi 20 條啊. Kayak kasih nyin mới phoi. Cái kasih nyin khâu thiện bún ngày. Ngon như một phoi là lui. Như một phoi là lui. Dia lui nyin cho tết phoi. Si kan Tampala si kan yang untuk lay peras itu pemerasan sebetulnya. Itu bukan penghakiman, itu pemerasan. Ngam một phoi ạ. Jadi sumi kan hay còn li hạ cái mới mày xét đó, cái còn ngã cây xét đó. Hay còn ngay đó mà Việt Nam gì đó. Ngay mua hộp phoi ngay cả tập lọm kiên kan. Ấy mày ngay phơi cái miếng gì ngay cái này mày ngã bụ yang mana mày ngã bụ dah tentunya mày lay phơi gila karena saya itu bersalah ngay mày ngã bụ atau mày ngã khung này kan hẳn điều ya sehingga ngay mày ngã khung này phơi gila daripada ngay lo amken karena di situ terbukti saya memang sudah bersalah tetapi ahli tidak ada nyiham lidau kayak badan pom lidau nhìn này Lihat ni sama, dia kayak para ahli ya, ahli untuk dia kayak jisi kongto, ya ahli makanan yang ada. Hiaumo kita usah mengatakan bahwasanya dia kimia yang mana. Tetapi agak tidak ketut esiando, dia tu bahan kimia lewat. Ni yang pandai kong dia kimia yang mana. Lấy si kimia si mê còn limbao à kawan. Lấy kimia si dia tak cocok saya aja kan kong kimia apa. Kan limbah perusahaan aja kimia kok. Dia coba dong sih aja jung kimia. Dia set phone aja jung kimia. Yang penyihir membantah kayak kebenaran itu. Jika kebenaran ada, yang penyihir bay suhat aja mana. Ni atau abu itu mei kong mahkamah, mei kong tu hanya jika pengadilan. Mahkamah Agung, Mahkamah Konstitusi aja desain pendukung kan tuh bahan kimia. Cuman lama-lama mau thu oleh suy như dah. Makanya itu kan nosi ancian ini lah. Kan nosi ancian ah. Kan nosi ancian kok gilansia dah kimi coy sehingga gitu còn nhìn phải à cái còn nhìn phải sehingga dia kayak chim je kayak pembelaan ah nya kayak pembelaan dia kayak nyanyian chim chura nya hanya kiểu còn đó alum chin còn phải nya kayak set dùng kimia như thế nào kalau Aceh Hong Kong Aceh HK còn dùng thông tin juga ngay juga mangkongko untuk menyetujui ya. Tapi kan jika moko này đó jika có cái forensic đi tidak jika có cái forensic có cái penelitian là yang ada hay còn dùng thông tin là yang ada belum tentu juga saya setuju nanti kayak pemeriksaan tentunya hay kong mau jung thông tin berarti lihat kan mengada jika cerita betul nak kan Ajongin tetapi saya mengatakan menggunakan kimia itu pasti jelas jangan oke pakai bahan bakar cair atau padat hay kong roketnya ngay tụng phun men juga memang thuộc kasus sih kawan tapi kah hay kong ngay saya cem ke depannya ngay hot ada anyimun ngay mai dong sih nggak tahu jawab ke depannya ada karena ngai kan minimnya pendidikan diri saya ini ya maklumlah saya ini
tingkatan saya ini hanya kelas 2 SD semester 2 itu ya. Mungkin saya ini bisa juga mengalahkan mereka-mereka yang tingkat-tingkat SMA. Tingkat-tingkat SMP untuk yang zaman sekarang ya. Ngay koji patakan ciwa di tahu nyina. Thay nhi mun ngay untuk lihat yang hini sang saya. Dia mengai tu nhi ho SD nyenda di cái bông bảy kan còn cháu đó lihat kan còn như bông bảy còn cháu 1 cháu 2 yang dah tapi lihat kan ham tu còn semester yang dah semester 1 semester 2 yang dah jadi ngai tu nyo SD dia dari semester 2 dah tapi ngai mendapat lihat kayak pengalaman dari tu sulai dari pergaulan loyai dari pergaulan loy to bergaul sehingga sikawa hiau kong fanboy sehingga mendidik kita itu kita mendirikan diri kita itu kita mendapatkan ilmu itu bukan berdasarkan dari teori langsung berdasarkan dari praktek kayaknya. Kurasa praktek itu jauh lebih baik daripada teori ya. Praktek pada umumnya itu begini. Pada umumnya itu karena ilmu itu kalau praktek itu suatu praktek itu dia berdasarkan dari ilmu yang langsung dipraktekkan, langsung dikerjakan. Jadi kalau hanya sebatas dari teori, jika teori itu semacam sejenis teori itu dia hanya menjelaskan tentang sebuah ilmiah ataupun sebuah ilmu pengetahuan alam ya. Jika ilmiah itu dia menjelaskan ilmiah itu sebagaimana nanti kamu ini menanam padi, nanti sebelum kamu nebas ataupun semuanya akan tahu hal itu. Begitu. Sebelum kamu tanam padi, tentunya kamu harus menebas, begitu kan? Menebas, tumbangkan rumput-rumput yang masih hijau itu ataupun kamu semprot, begitu. Kayak kenapa helikopter bisa angkat ke atas? Ya karena dorongan tekanan angin karena baling-balingnya itu dia itu bersifat itu mendorong udara, menekan udara itu supaya dia bisa naik yang mana. Itu kayak tekanan. Manusia itu bisa berjalan di atas air, manusia itu bisa berjalan di atas air, betul atau tidak? Mungkin itu sama juga ngcongsin ya. Kalau itu lihat ilmiah su ada. Itu lihat kayak ilmu pengetahuan alam yang ini ada. IPA yang ada. Manusia itu kalau mungkin di dalam zaman Nabi itu, mungkin Nabi itu mempunyai suatu Nabi kalau dulunya Nabi mempunyai kuasa. Siapa yang memberi dia kuasa? Allah yang memberi dia kuasa. Allah ya, ataupun dari kata lainnya Allah gitu ya. Mereka yang memberi dia kuasa. Tetapi untuk yang di zaman sekarang manusia biasa bisa berjalan di atas air. Kenapa tidak bisa? Karena ini berdasarkan dari suatu penemuan itu manusia itu kalau Anda itu kreatif, Anda itu bisa berjalan di atas air. Ayo mungkin kawan. Ini jongsin mau naik kok ya. Kalau kan mong pai kong Song Tian juga pun nhìn kim min lin dia gi hiểu suy miên này hang. Tapi lihat Song Tian maupun dia kayak nhìn min lin ada. Nhìn min ada ki pun si học hiểu khó họ đó hiểu suy miên này hàng ý trong xin mò là ngay cùng đi bơi à Song Tian bông phải Song Tian hiểu pun nabi je cak min lin ada nabi ada ki pun dia nabi cak min lin ki tu mempunyai kuasa Allah hamdah kuasa Allah ada ataupun kuasa Allah ki pun ki cak min lin ki hiểu suy miên này hàng tapi lihat ada ki ngsi jau tet ka min lin dia ki khoji suy miên này hàng
Karena jika penemuan kawan, dari penemuan itu yang dikatakan itu fakta nyata yang ini. Dia cuma mau ciptaan lah, ciptaan manusia lah. Nhưng sih mun ngai anto. Thật ra ngai jelaskan masanya bệnh chung mình sih. Nhưng sih mun ngai helikopter ataupun kapal selam, lihat kayak jika penemuan ada, dia bisa melepaskan di udara. Dia bisa menenggelamkan dirinya dan di situ dia bisa, dan juga di situ ya, dia bisa menenggelamkan dirinya, dia bisa melepaskan di udara. Tapi di dalam situ dia mempunyai mesinnya itu mampu mengisi udara yang enak. Cái silau dịch hay simulasi yang ini. Cái kapal selam silau dịch hay simulasi yang ini. Simulasi udara yang kembali masuk, kembali masuk, kembali masuk, kembali masuk. Begitu dia. Kalau dipikirkan di dalam air itu mana ada udara yang ini. Kawan, cái dùng dịch hay simulasi ya. Các son mô khẩn hiểu chim hết Các son mô hiểu chim hết hay còn Kim melepaskan ke kayak udara. Dia melepaskan udara itu sehingga udara itu nanti ke depannya, nanti udara yang ada di dalam kapal itu jungjit kayak simulasi ya. Kayak jawaban saya kawan. Jungjit kayak simulasi udara. Cái hiểu này nó lấy khai sát theo, cái hiểu nó lấy putar hiểu chất udara. Lý khai udara kita hiểu này bolak-balik dalam ruangan itu deh, sehingga jika hiểu bernapas. Nyimbang hiểu bernapas di dalam air. Orang itu sama juga seperti di luar angkasa sana. Nhìn dia chơi trong cái luar angkasa, một khung hỉ yang đấy sakuhan mau tiara. Kan di luar angkasa itu seperti di dalam air juga yang hina ya. Ini kan di luar angkasa kan sakunya baju tiara. Terkecuali kiju kayak gesekan kan meteor ada, meteor ataupun gesekan di kairung sehingga lihat hamto kiju di kayak lingkaran ada, kayak lingkaran. Kicut kayak lingkaran ki betir ya. Kicut kayak dari kayak lingkaran dia gitu ya. Cuman ngay ba một thủ kasu ngay tiga kan memang, tapi ngay ba mengerti ya, ngay mengerti, saya mengerti. Như tao kéo theo kiểu đó, như tao kéo theo kiểu đó, những siêu cái của cả boy, dính biểu ngay ba, ngay miệng trên, ya kalau ngay hiểu tiêu dia bersyukur karena saya ini adalah nyeju omong ciu. Măng congko như tôi sao hiểu trong anh chứ nào con? Măng congko Măng congko đó sebetulnya măng congko đó kan nhìn dia mengatakan dirinya itu hebat. Măng congko gitu. Pertanyaan terakhir, kenapa pesawat Boeing ton-ton bisa terbang? Baik, pesawat saya menggunakan kantong kresek. Dengan sebatang lilin saya bisa menerbangkan dia ke langit sana. Sebatang lilin dengan kantong kresek aja mah. Karena kan juga kayak tendangan udara. Udah berapa botol lagi juga kayak tendangan udara kawan. Lihat sebenarnya ba nyimun ngai ba kurang cocok, tetapi ngai ba tetap harus menjawab apa yang saya ketahui. Kalau saya tidak ketahui ya saya tidak bisa menjawab. Nyongin ada kawan. Hay ngay kêu chín này như nào đó, ngay kêu chín này như đó, ngay ngàn như nào đó, mungkin ngay ba alihat ba heto juga
selalu pun ingat tiêu diệt lo, ngay pun tiêu diệt lo. Saya karena ngay ba, me palang tanggung ngay ngay cầm lọ li kampung à, ngay cầm lọ li kampung đủ li tidak. Anh nhung còn như thằng chú hồ à. Ngay anh kêu chín này như thế ngay hiểu li kampung li hết sip cô nhà à, ngay hiểu li lù sun li lip à. Mungkin dah ngay lip dah anto nyundai chim ngay lu. Gitu aja udah jelas. Saya kok ngay dah maupun si tui gitu saja dah untuk menggunakan bahasa yang dah. Ngay bác hiểu lý hận kiểu ngay hiểu lý lù xuân lý pada. Do nãy lên cái bên lù xuân à, cái cha cô liều lý đâu nhìn ngay hết là phồng nghe tay của kawan. Ngay mereka nggak jago kawan, tetapi jika cimjikai kebenaran, bahwasanya kalau jika salah, jika bagian ini, mungkin itu saya cinta bagian ini, cok aja do bagian ini, cok aja ada ni cok do hanya bagian ini. Tunggu pesan Faji bom nuklir kapan jatuh? Oh ngay eten, lihat kan Johin. Cái nuclear đó, cái punya cái điều cộng, cái lượng xâm nhiệt tentunya dah di dalam jika persidangan tentunya jika korban tersangka ya, jadi juga hakim juga pembela dah juga terdakwa hai maisa yang hendak jadi ahli tidak lihat saya jika forensik pak, forensik itu harus memberikan suatu bukti yang nyata. Forensik itu dia membuktikan bahwasanya itu tidak ada yang direkayasakan. Di situ kita akan perang habis-habisan untuk membela suatu kebenaran gitu. Jadi hakim ini meankoi, pembela ini juga meankoi. Penuntut ke jaksa penuntut umum dewa kawan kayak itu. Ini semendo kau siau mau kawan. Ini mendo kayak nyisit ciu kau le ciu boy mau. Kisi juga pembela kawan. Walaupun itu orang itu yang bersalah, akan tidak juga pembela. Kian juga jaksa penuntut umum. Apoi walaupun kia siapa kia ke korban, siapapun kia kai hamdo kia tersangka. Jadi akai dia ki panjit kai on ada, itu berdasarkan kai bukti yang akurat. To bagi baju kong do ju jit kai pembela, ju jaksa penuntut umum. To baju kong do sekarang kita lihat kayak gimana. Tahun depan Xi Jinping parade militer undang Lungko. Ya kawan ya, sebenarnya Soji Sikakong sering saya katakan, kalau benar kita katakan benar, yang salah kita katakan salah. Tapi hay còn ngay untuk ngay Sika dah, ngay chiều ngày 10 Kiang. Ngay Sika Kiang menghadapi segala sesuatu yang ada. Karena kalau saya kunjung bukti juga saksi, tentunya kita ini jadilah orang-orang yang bijak untuk netral mengambil sebuah sikap. Belalah orang-orang kaum yang tertindas. Ngay kan nggak prinsip. Tuy nhiên chỉ có thuộc một số nhìn đó, tuy nhiên chỉ có hiểu chỗ theo thầy lúa bên nhìn hàng, setidaknya dia pat khơi theo lúa đó,
pun ingat ko yang cuho leo. Walaupun Anda itu tidak bisa menjadi matahari, jadilah pelita. Yang mungkin như đó phải nó tuh bông phải như đó ngay ăn ngày nhìn bật không luôn rồi nhìn đó. Bahkan biasanya bully ngay nhìn đó bông phải bully ngay nhìn đó Tuhan juga ngalip dulu itu dah. Ini Tuhan mencoy dia. Untuk apa saya pikirkan semua itu? Karena saya berpikir netralnya pikiran saya itu untuk mereka. Untuk di saat ini, saya ini bukan mencari lawan, bukan mencari musuh. Saya bukan mencari lawan, saya bukan mencari musuh, tetapi kita mencari tentang suatu kebenaran aja. Kadang beliau pun membuktikan tentang kayak kebenaran. Ya mungkin mau pakai kau cikit ngay kau cikit ngay kau pun nggak puji tapi kin pun apa, dia nilai pujinya dah. Kadang-kadang ngay cio ngay stop karena jatuhnya kasus apa? Saya ikon kayak kasus lah. Kon kayak kasus yang mana? Kon kayak kasus tentang jit kai hekong. Jisi hekong to. Apakah utang piutang itu tidak mampu diurus? Bisa diurus itu kalau ada berdasarkan dari kayak hitam putih ya. Bisa diurus. Bisa diurus karena hekong utang piutang itu makanya sangatnya negara nggak urus ada. New itu nyingkong senang sama senang. Tetapi kalau berdasarkan di catatan, jadi ada klip suaranya itu bisa dijadikan sebagai bukti. Bukti itulah yang memperkuat diri kita. Lihat kan yang hen kawan. Lihat kan yang hen. Oh polos kim pia. Ngay cả như chẳng theo ataupun kakek ngay cả như chẳng theo kan. Oh như jangan nggak theo oke. Berarti kan dalam klip suara itu kan udah ada berdasarkan dari bukti. Bukti itu kan memang udah ada. Nyi kong nyi mainnya ban ngai. Oh mungkin kan ngai usahakan semampu saya. Ya ngai pun nyi batas waktu gitu keu. Oh hanyan sinyat misalkan hanyan sinyat kan. Tapi hanyan juga hanyan yang hina. Ngai imun nyi yang hina. Kan nggak salah karena itu udah melampaui batas yang hina. Dan kalau kayak bukti yang kayak bukti ada kayak bukti itu transfer dari rekening itu sudah ada yang tidak. Tapi dan juga di situ catatan jika rekaman suara itu memang udah ada. Itu sampai kemanapun siapapun tidak bisa membenarkan. Yang salah tetap salah, yang benar tetap benar yang tidak. Saya yang tidak kawan. Mau bukti mau main dongsi ngay leman hiểu bela. Ini pedikok lagi mau. Kalau tanpa dasar tidak ada buktinya itu bagaimana? Pengacara itu aja sulit untuk membacakan sebuah kasus itu kayaknya misteri gitu. Saya lihat lewat kawan. Jadi itu melambangkan jika kekuatan untuk pun Sitka bisa membela siapapun dia bisa. Jadi tugas kita itu untuk membela kaum yang lemah. Bukan lemah yang lemah itu kita dijak. Bukan yang lemah itu kita tenggelamkan. Bukan yang lemah itu kita tenggelamkan. Namun sebagaimana yang pintar itu harus mengajar. Bukan yang pintar itu lalu masa bodoh. Yang bodoh itu tinggalkan dia bodoh. Tinggalkan dia itu masa bodoh gitu. Bukan begitu. Itu aturan cara-cara itu Anda itu mempunyai pendidikan. Itu percuma. Percuma yang pintar itu tidak bisa mengajar. Yang bodoh juga harus menurut. New cibai pendidikan kita. Fungsinya untuk apa? Kalau Anda itu pintar, Anda itu S1, S2, S3 sampai TS. Itu percuma semuanya bagi saya. Anda itu membiarkan orang-orang yang tertindas padahal orang itu tidak bersalah. Jadi fungsi dari pendidikan itu ijazah yang kamu dapat itu, kamu dapatkan wisuda itu fungsinya untuk apa? Kalau bukan untuk mendapatkan suatu kebanggaan membela orang-orang kaum yang tertindas gitu.
ngay cầm. Nếu như dia ngay cầm tampil untuk jika persidangan ada. Tapi hay còn ngay sisi trong được meja hijau kali ini nhìn. Belum kok. Jadi kata-kata dari Ahok DKI, ya biarpun siapa dia maupun dari Ahok memang begitu. Kalau untuk apa kita ini merasa diri kita itu hebat? Nah, disitulah yang patut untuk diri kita contoh. Untuk apa Anda itu? Anda itu merasa diri Anda itu hebat, lalu melihat mereka orang-orang yang tertindas itu, kamu diam saja. Jadi tanpa pintar itu, tanpa perbuatan sama juga kosong, ya. Pintar, kalau kita pintar tanpa perbuatan, tanpa gerakan itu sama juga kosong. Kami kong Ahok lah. Pintar itu tanpa perbuatan, tanpa melakukan apapun, sama juga kosong kan? Nah, kami kong Ahok lewat, kami kong lewat. Bagaimana? Sama juga kosong. Untuk apa Anda itu mempunyai pendidikan? Kalau Anda itu mempunyai pendidikan, membiarkan mereka yang tertindas itu, kamu itu lebih bodoh daripada saya yang hidup di kampung sini. Kayak begitu. Untuk apa? Sekarang ini zamannya zaman apa? Zaman demokrasi. Kita berhak untuk bersuara. Kita berhak untuk bersuara. Kita menyampaikan suatu aspirasi itu hal-hal biasa. Menyampaikan hal-hal aspirasi itu, menyampaikan keluh kesah ataupun kita menuntut tentang suatu keadilan. Kita orang-orang yang tidak bersalah. Kita ini adalah kalangan orang-orang bawah. Jadi salahnya di mana? Tidak ada salah kan? Jadi aspirasi kita ini, kita menyampaikan sebuah aspirasi. Salah di mana? Kami kong Ahok lewat. Bagaimana menurut Anda? Nếu sao xí tôi ngay ăn chơi như thế nào? Tapi có gì lấy chim ngay, có gì lấy nhỉ ngay. Ngay mấy bốc vậy ngay mấy chuyện đó masalah kan, thôi em bị ngay con masalah pun si perkara kan ngay mấy con thầy bay, ngay con masalah pun si perkara kan ngay. Tetapi kan perkara kan ngay ini dia kihau berjiwa bersifat netral mo yang sana. Kawan nih, ngay kong ini ada yang memperkarakan saya itu, yang mampu memperkarakan saya itu bukan kalian orang-orang luar. Orang luar ada han khoji loi tuli han ai minta izin dari warga setempat. Warga setempat sehingga nya kayak warga ju kong salah boy, sehingga ada yang hiona ju jit kayak panggilan ada han ai lo deu hijit kayak ruang itu untuk cek sosialisasi dia sampai ke pihak kepolisian. Tahu kayak pihak kepolisian dia han mang hiau pun menjatuhkan pun ngajit kayak hukuman. Hiau pun ngajit kayak hukuman dia hanya hakim yang mampu memutuskan bahwasannya dia naik kuamken kamu naik kuamken. Polisi hanya untuk kayak kewenangan ada hanya untuk loi menjadikan kamu itu tahanan sementara. Phút Minh Bang hay còn đi kia bay. Lalai Kinshasa ngay lo gì chưa đã kawan. Lalai Kinshasa ngay biasa lo kok. Ngay melo hi cho phải sih, ngay melo mình ngay lo hi cho sim. Ngay tay ngáp pen juga cho sim. Ngay tay ngáp pen juga cho sim, ngay lo hi cho sim. Ngay lo hi liao, ngay chim ngáp pen juga, yang ini. Kan polisi juga memiliki kewenangan kayak kewenangan hanya untuk mengamankan masyarakat, mengayomi masyarakat, mengamankan masyarakat untuk dijadikan kalau misalnya orang itu mempunyai kejahatan itu, hanya dia itu bersifat sementara menahan dia di situ, mengamankan dia. Dia interogasi atau maedungsi pak itu kayak tugas aja. Tetapi Kibo jejak kewenangan untuk menjatuhkan jika hukuman pada
Padahal itu nyina dia. Padahal itu masyarakat. Kimo kewenangan ngai kong. Kewa ngai kong lagi baik kewa. Kimo kewenangan. Kinsat gila itu ngali gitot ngai khoi điều sa kia, ni song sin mo. Ngai ngolep minyai kantor. Ning siêu tot ngai. Nên ngai bu ngai khoi itu ni zai wa. Ngai khoi itu kinsat zai wa ni na. Kimo kewenangan ho tot ngai terkecuali dia ngai hidup ke kantor ada. Kieng khoi itu tot ngai. Ngay ở thành cái aturan, tapi nilai itu nggak bukan dia, nying to tetap ngay mau kongkoni pangkat ya. Karena saya ini merasa tidak salah, kamu itu jangan hanya mengataskan nama bahwasanya ini itu dari pihak mana, nya kayak pangkat kita Thai yang ada, ngay ingsi jauh menghargainya. Yang saya hargai itu sebagaimana kamu itu mempunyai pakaian kamu itu juga dari kami masyarakat semua. Masa kamu membantah? Pakaian polisi itu dari masyarakat, pakaian tentara itu juga dari masyarakat. Semuanya itu ya, negara itu dibentuk juga dari masyarakat. Nyikong mai boya, dia nyikong mai boya. Dia nyika ekong mai boy sana. Presiden aja dibentuk dari masyarakat. Kayak organisasi yang besar. Apakah kin pu jangan baikong salah boy? Apakah kin pu jangan baikong salah boy? Polisi samfu itu dari masyarakat. Pine samfu aja dari masyarakat. Tung Hiao Coto dia juga dari masyarakat. Nyihan ekong mai boy kena. Nyihan ekong mai boy ya. Cái truy khen habis masa. Habis jak for truy khen kritik ngay. Ni song ngay kangai berdebat. Dia ngay tu chung hu ni đâu. Nếu misalkan unsit kong kinsar kan? Ngay kam kong kawan. Seragam yang dipakai dari pihak oknum kepolisian itu, dia itu dari masyarakat. Ya, maupun dia tentara pejuang TNI itu, seragamnya itu juga dari masyarakat. Presiden itu bisa terbentuk dari sebuah negara itu juga dari masyarakat. Besalah mau nak kawan, besalah mau hanya saya kritik aja. Yang mampu kritik silakan kritik. Jika kau agak koko lewat, yang mampu kritik silakan kritik. Jika kau kok tidak jadi mai kau do alang-alang yang mana. Jadi menurut tu kah alung cin kah kalele yang ya. Jika kau thai tidak jadi dia sikap mereka mengurusi tentang lesime politik kawan. Tetapi jika mengatakan tentang apa adanya seragam kepolisian itu memang dari masyarakat. Siapa yang mengatakan? Saya juga yang mengatakan. Dari pihak pejuang-pejuang TNI itu dari mana? Juga dari masyarakat. Dibentuk dari masyarakat. Masyarakat siapa yang mampu mempungkiri bahwasanya awalnya dia sebelum jadi TNI itu dari masyarakat dulu. Sehingga dia bisa jadi TNI. Bahkan presiden juga. Presiden itu dibentuk dari masyarakat. Masa kampung kiri lihat kayak boya. Ini kampung kiri mo Ngay kampung suli di boy dah masa pun si pung kiri ya. Ngay mấy shit đều chịu liao Ngay mấy shit đều chịu liao. Ngay mấy con chút lihat kayak boy kêu bị chỉ đồ ăn định keng Ngay kêu biasa aja kok. Ngay chỉ đồ biasa aja kok. Intinya ngai mau hina ke institusi ya. Ngai mau hina ke institusi ya kawan. Ngai thiu ngai bersalah. Sao kan polisi lain mun ngai ya. Ngai mun gico ya, Polisi ini polisi masyarakat harus melindungi masyarakatnya. Seragam polisi itu juga dari masyarakat. Sebelum menjadi polisi itu, mereka itu juga awalnya juga masyarakat. Sebelum jadi tentara itu juga masyarakat. Masyarakat sehingga didukung
didukung, dan juga dia mempunyai pakaian itu juga dari masyarakat. Mereka mendapatkan pakaian itu ya dari masyarakat juga. Mereka bisa menjadi presiden itu juga jadi awalnya itu. Dia sebelum jadi presiden dari awalnya itu dia juga dari masyarakat yang membentuk mendukung sehingga dia bisa menjadi presiden. Masa kampung kiri kali gitu ya. Siapa yang kina masa cio cui li hoi ya. Hiao na bantang kali gitu ya. Ini mana alung chin kong kong shit jiu cui nyen da. Ngay ba mang cả như còn chém chi mày phải sử dụng đó. Prabowo lo ingat bukan gì chứ không ai tuy gì à, kalau hay cùng Kim Mo Cak Santun à. Như thằng dưới này, nhớ sao xịt clip rồi còn Prabowo mà. Prabowo hay cùng lo ingat bukan lagi kan presiden. Ki kan presiden. Hay cùng Kim Mo Cak Santun mah ngay chứ không tuy gì à, nhớ sao cầm ngay cầm tuy à. Số giờ lùng chín cầm còn cái dịch phu vun xì thông như này đó. Ngay chỗ ngay mấy kén à. Ngay mấy kén tự xịt đồ như này. Tapi kayak pukul ni dah, ngai kau curi gibai dah. Mereka itu kabab minta sitoi, mereka itu pembenci. Ngai mau tak sitoi ya, tetapi mereka itu pembenci. Bagi ngai dia kip pembenci ya. Pembenci sehingga ki cim ngai celah untuk menjatuhkan diri saya, untuk menjelekkan saya, memotong video saya sedemikian rupa. Tetapi kenapa dia tidak bisa menghadirkan dari awal cerita awal sampai ke akhir ya, Hina? Karena dia tidak mampu. Dia hanya untuk mencari kesalahan saya. Dia sampai laut jitkai Kepulauan Seribu yang ini dah, Kepulauan Seribu kecil si Ahok untuk menjelaskan tentang Al-Maida dah. Nah, di sini Al-Maida dah. Saya kayak sih walaupun juga jatuhkan hamau. Hamau cakap jenis saya kayak sih hamau bertentangan dengan politik dah. Sehingga kalau ke politik nyenjit pufur dulu dia pergi mengadakan kayak GC mengadakan kayak ormas untuk demo besar-besaran yang ini. Sehingga untuk lihat itu dia cuma lihat FB itu dia ngay yang kau ah, yang kau ah kawan. Untuk FB itu dia yang kau. Mungkin dulu kalian itu menganggap diri saya itu, mungkin kamu menganggap diri saya itu adalah sebagai sebuah semangka dah. Tahu jika theo phụ yang dah. Kalau kita puji dia ngai itu jika kebenarannya dah ngai baik yang. Kiang main nak kawan. Nhưng mà pun cakap kiang nak kita ngai munyi sana. Berarti ni mau cicak jiwa dah. Mau cicak jiwa besar. Apakah kita jika cerita masalah harus cicak kiang yang mana? Kiang mai dongsi yang ngai menyisin kiang mai dongsi ya. Ni mai dongsi apa ngai kiang yang mana? Tentunya saya tidak harus merasa takut diri saya. Untuk apa saya takut? Dia anto si chin juga jika kin koleo yang mana? Anto si chin ngai kin koleo ngai ciro ngai juga ngsi ya untuk kiang ni tahu kakalele yang mana? Kalau FB tahu ada, tahu punya dah. Jadi kita saat Koji menggiring ya, Koji menggiring. Tetapi ini menggiring dah ya. Ini menggiring dah, ni kita dah. Ini menggiring Koji wah. Ni si kita ngai si ju hak Koji timbang banding kat tingkat banding wah. Ngai ju alasan tertentu to mai ngai koi kong cut nyong kai boy ya. Baik kan jika pos mian ciu. Hanya karena masalah hal yang sepele yang ada. Kita jadi fan pos ya. Ngai nantang fan to pos ngai alung chin put coy ya. Ngai to fan nantang dia. Kamu? Kêu kamu ngai kêu kamu. Ngai kêu kamu kawan. Ini fan pos ya alung chin put coy ya yang ada. Tapi dia ujung akun real, ni mau ujung akun si mana? Kira ni pos mau tanggapi dia aja, ni ujung akun si mau tanggapi. Tapi ngatinya akun real bang, ngai Koji hijau ni ya.
Ngai koji beraksi ya, ngai koji coknya. Ngai koji jatuhkan jika hukuman untuk adatnya dari dia kayak tokoh-tokoh adat kayak koji adatnya. Kalau nyi kayak cim si Cina ya, nyi kayak cim si Cina dah. Ngai koji menghadirkan dia kayak kepala benua dah, dia ngai poi dia wah. Ngai poi dia memang sengaja ngai fan. Kon nyi tau sa bijak cuinan pun si pos ngai nyi na. Ngai poi nyi dah ngai ba mei kiang dia wah. Ngai mei kiang jadi berkah kejadian yang beberapa tahun yang lalu yang ini ada. Jadi sehingga dah ngai chiu ngai mei kiang dah, ngai juga coba sio. Ngai kon bijak konen pun sifan post chọn ngai dah. Tapi dia juga akun real sehingga ngai hiểu hidupnya bukan ngai yang hiểu bertindak juga. Kayaknya nyoy si thông nhân dùng cái nhưng akun si luman như còn ngắt chơi à. Như còn ngắt chơi như bếp như ngắt chơi còn bay aja. Như pasang thay ban ngay đôi hắn ai ham như chỗ nào ngay hai tại căn như chỗ nào. Như kinh bây giờ hắn cầm fan post ngay đó. Như pasang thay ban này đó Hyong Kong đó ngay hắn ai tại căn như chỗ nào. Moshi đó cả gia bộ khai đó như hết đã. Như hắn hết đã. Ngai mei kong pen ni kawan. Jadi ngai chiu ngai mei salah lewat kin bunyi dah. Ngai kin bunyi ngai mei salah. Ngai udah menembus ngai ke kesalahan. Ngai udah menembus ngai ke dosa lewat. Jadi ngai hanoi fan kora. Buya fo han cui kam ya. Cui kam pos ngai nyin mai sa. Nyi fan pos ya, tapi ujung akun real pak. Hay còn nyi me ujung akun real. Hay còn như aku ngay một buồn xì rộ như nhau đó, ngay một buồn xì tao thì nhá bụ khai nhau đó, như một xe ngả lùng xì đó, như xe ngay kẹo aja đó, nhưng phải như pas sang đó, như tetap ai chọn à, harus ai chọn à, mau còn mấy chọn đấy à, bố mày ngay cắn phơi lì leo, ngay phơi lì bố mày ngay cắn phơi lì leo, lia bớt bởi bẩn coi nhiêu sao phơi leo à, như phân pas kìa, như chỉ ngay nền tăng như phân pas à. Kampos semua. Tapi dengan catatan ujung akun real, ujung nyitan sa akun cincong akun ada. Tapi hai kunyi juga akun siluman mau nyin tanggapi. Kan biasa sang meju nyin pos ah. Bos masa ya tanggapi nyi, jin ngai sang seba udah diselesaikan. Ini sabun si mau. Ini pun si pos ngeput coy mau langsung ujungnya akun real nyi kamu. Hay còn ngay một pion nhí đó, ngay một pion nhí yang đó, nhét eo就不看见水tại yang đó, nhí áo bị hết tỏ đó, những phá nhí uốn水帘桶uốn thành cái số mù không ai水的那đó, nhí都喊来找呢，nhí都喊来找呢，ngã ăn mà tao nha bu khao nhiều à, tao nha ba nha mẹ bu ấy à, cái con nhí đi kita lihat apa. Cái con như kỳ đó lì hay apa? Jadi bengai shit kan pun kita sa yang met tau yang hin masalah dah sehingga ngai poi ya. Ngai poi si ngai penderitaan mah kawan. Ngai poi dah. Jadi sebenarnya sa yang met ngai dong si ngai penderitaan mah. Tetapi kin pun nyanyi kam yang met ngai dah. Ngai ba juga nhiều chơi go nhiều à. Ngai nhiều chơi go nhiều. Nhưng mà như ấy juga ấy chỉ ngai poi yang ban ini na. Ngai kau kiang ni. Ni enggak ngai si ngai kau kiang ni chat hara. Nhưng cái ngay xỉa đó, ngay cậu cái như chết hả, ngay mua cái như chết hả. Bố mày kita akan sinin pos ngai. Dia như siam cái pos, nyam hi pos di informasi Bengkayang. Le informasi Bengkayang itu kan ada beberapa informasi Bengkayang itu, coba kamu post saja. Agar kamu mengerti, tapi menggunakan akun real. Lihat nanti ke depannya siapa yang akan dihakimi. Siapa yang akan dicari yang ada. Bọn có ngay chim nhiều à, mi kita sa chim ngay đâu à, ngay hi chim nhiều à, ngay tay kita sa chim nhiều à. Nhưng mà hak tau kawan, ngay mi hak saya itu sawa. Jadi ngay apa yang saya rasakan dari dasar perbuatan kalian. Dulu saya itu merasakan kesengsaraan saya. Dulu saya merasakan kesengsaraan saya membayar. Jadi sekarang saya ini sudah selesai urusan saya dengan mereka. Dengan mereka saya sudah selesai semua. Jadi sekarang Anda itu mau mencari lagi masalah seperti itu. Jadi jangan salahkan saya. Begitu dia.
ngay cấu kiêng à nhưng mà nó ngay chín kiêng à bà ghi ngay xây chuối à mấy là xây chuối à所以ngay alung chín á tiêu sa của ngay racist hay một cái dịch phụ phun xì thông nhân tiên tri như nào chẳng post ngay alung chín là giống như nào ngay cái urusan dia cái group ấy kau siêu met chút loy ya lalu kita post cái informasi bangkai yang cái xì thông như nào cái tiểu xì cái mấy chi xì thông như nào yang menyisan ngay group edit kau siêu như thế post cái informasi bangkai yang itu lah cuma ngay phoi ya như mình ngay phoi lihat je fan kampus mà như phân cảm post cho ngay cảm chim như chim đâu tao nhà mê nhìn nung lọ nhà mê chỉ bay khung đủ đang ngang này chim đâu rồi à mỗi ngày bữa nhìn mệt đầu kêu khủ các bạn mỗi ngày bữa nhìn cái mệt đầu kêu khủ đó là biết kinh bữa nhìn đó ngày 10 bữa nhìn nhung mệt đâu kinh bữa nhìn ba ngày 10 bữa nhìn nhung mệt đâu mỗi ngày bữa nhìn cái mệt đầu kêu khủ ngay mấy phoi á ngay à lùng chín phoi ra padahal kasih grup kau siêu itu lip chút lại ngay cả ai cũng trong ảo perdebatan ngay hàm ai cũng cả ngắt còn à chỉ mới kêu sa post log cái informasi bangkai yang itu sih ya kêu sa chim ngay yang ngay mới cho máy ngay phơi jadi lihat bui anto si thong yin pun si fan post ya fan post cái nhưng ngay ứng phụ như dùng akun siluman ngay ứng phụ như hay còn như dùng akun siluman đó ngay tetap chấp như xì thông như nào như dùng akun rela đó ngay yang hiểu tin nhỉ bị hết đó nhà mẹ bị đết nhà ba bị đết như tu ở bên đây kecamatan như hay chung bạn còn hay kun tiền và hay săn kiểu giống đó ngay cái tiếp ngay trước ấy chim như tỏ đó cái chỉ hiểu đó như vậy ba sang cho thầy bên cho Hong Kong cho đó dư cái quả tụ tụ bên như chọn này ngay pun nyi merasakan dia apa yang pernah saya rasakan kawan saya ingin kamu merasakan apa yang pernah dulu saya rasakan ini saya kéo phải từ ngày đó kéo phải từ ngày kawan kasih mê hổ kasih ăn phải rồi padahal ngay bác mê tùy du tịch sĩ tội như đâu sao ngay cả ai cũng sang saya kayak hiểu dah tapi aku juga mau nyong post ngay cái bersangkutan mau nyong post ngay tapi cái dịch vụ nhìn leo xả chiêu đó ngay udah khủ đó chỉ có udah khủ đó cái sao leo ngay juga kêu đó sampai sehingga đó ngay cái chia lui đó sampai đó ngay gadai ngay BPKB untuk lepai adara tapi lihat deh nyam dia suppose ngay cầm jamin đó ngay yang cái thằng nó lút thara ngay cầm jamin ngay yang cái thằng nó lút cái thằng nó mua lút đó ngay yang mày bu mai chỉ bay mày chiêu gì mai không sinh ngày mày chiêu gì ngay yang mai không sinh ngày mày chiêu gì đó yang mai không sinh ngày mày chiêu gì ai phơi ngay miếng gì phơi giọt này nhưng mà ngay sân phơi liều ngay phơi liều ngay bùn xìm mà ngã xí ngay sang sẻ như gặp boss ngay đi như bác ai phân phơi ngay miếng gì thông nhiên sẽ ăn phải và các bạn thông nhiên ăn phải cái dịch vụ này chú kẹo thông nhiên là đó cái dịch vụ này chú kẹo thông nhiên ăn phải xím con ăn chiều xéo liền xí cái dịch vụ này thông nhiên sebagian oknum warga Tionghoa ăn chiều xéo liền xí dia ăn chú kẹo game cek asli tapi ngay alung chin belum tentu sih untuk penyikon thông nhiên ăn chiều xéo thông nhiên là ăn chiều xéo ăn tiểu xí cái mê chi cái dịch vụ này thông nhiên là ăn chú kẹo ăn tiểu xí cái mê ngay phơi đó có ngay bún xí phơi có ada atau mai ngay mulu yo phơi ngay hi chơi koperasi ngay hi gadai hi pegadaian gadai ngay lo phơi kim ngay hi phơi liu như nè tao mày ngay kiêng mày chi bay các bài sa mệt ngay nè các bài sa hỏi ngay nè hệ thống nhân hỏi ngay mô nè hệ thống nhân hỏi ngay mô padahal ngay kan grup kau siêu ke si grup kau siêu edit grup edit tao mày kiến punya ngay mấy grup kau siêu edit không ngay mày ngay chuyện lan ngay chuyện lan cái dịch vụ phần chú kẹo xì thông nhân thông chun này xì thông nhân cái dịch vụ này đó các ba mô nhân thổi đó ngay ba mega cái masalah padahal cái group elip ahi tụi mình ngay lip như này tùy chút lấy phật
thì cái informasi bangkai yang ấy nhất tiểu sĩ kia mẹ các sĩ thông nhiên so với ngay còn sĩ thông nhiên đó ngay chiều tập kiến bút đó ngay chiều ngay ไม่ salah ngay mau salah ngay còn cái dịch phu phụ này sĩ thông nhiên là ไม่ salah tidak ada salahnya ngay cái chỉ siêu đó share dia jong hini dia jong berita đó ngay pun kau sampai đó đi kiểu thùng khổ ngay còn ini kawan sehingga ngah lopo một việc đó ngày nay gak ada hết cái BPKB ngày nay gak ada hết như thông nhiên như nhung hin yang met thông nhiên đó bagi ngay đó ngay một bị nhi chịu chỉ cũng phải ngay bị nhi nhung là ngay bị nhi nhung hin kecuali aiku pos ngay đó ngay chiều cái bersangkutan ngay chiều kau puasa aiku pos ngay chiều kau puas jin bảo ki ngay lawan mà ki si ngay lawan mà kawan tapi cái dịch phu phun ki hỏi si ka yang ki hỏi si ka dia ki si me si ka lawan mà saya ini mempunyai utang apa dengan diri anda mempunyai dendam apa sehingga anda itu terlalu benci sehingga ingin membunuh diri saya. Hanya tujuan untuk apa? Tujuan kamu itu untuk apa? Apakah saya ini boleh dikatakan saya ini sosok seorang yang begitu jahat sehingga penjahat? Padahal jika kesilapan pun jika mereka jika poin itu mungkin licang. Ngay mới còn poin itu kita ya angka tidak perlu kita sebut ya. Tetapi jujitnya ya kita sakapnya mình ngay đó ngay yang poin itu cái bu hari mày hết. Ngày mới về cái bu ngay hai mày hết kia, hàm cái bu ai mày đâu chiêu à? Jadi ngay juga udah kêu bay leo kawan. Ngay memang juga kongsin, tapi ngay kong đó dia mechong, hay ngay post nyen, mui ngay được khỏi post nyen à? Tapi ngay kan mình post nhìn, so với ngay cầm chấp cái dịch phu phun xì thông như này đó, ngay sẽ dùng chấp gì, ngay sẽ dùng chấp gì xì thông, ngay post nhìn mới nhìn ngay tụi mày bên hiểu post nào, ngay mới nhìn hiểu post nhìn có, mà sáng ngay tôi hiểu post à, tapi ngay kan mày cho ăn phải xì chín à, tapi lấy xì thông nhìn cú hỏi thông nhìn mà, nhưng mày chỉ bay chọn à, chọn tiểu nhà mày chi à. Ni mình nói ngay chiều ngay ăn jarak meh, ngay pun juga ada di ngay chiều ăn jarak, ngay chiều cho ăn kiang meh. Cái gì nhỉ đó, nhỉ ba, tại ta bị khủy như nào, như bị khủy như nhang ti ở đây, nhang ti ở đây, như chiều khủy như nào à? Số những cái lỗ phong, có FBA họ mọi người season lấy. Ngay còn mấy cái gì đó sao cái dịch vụ đó memang si thông nhiên là cái thông nhiên memang ăn phải à chú kẹo ngay còn cái dịch vụ đó si thông nhiên ăn phải ngay langsung yang kong kalau potong ngay pet leo itu sebagian dari warga Tionghoa itu memang mempunyai watak-watak yang licik. Mereka itu bukan orang-orang yang bagus, mereka itu lebih buruk daripada PKI ya. Ngay langsung yang kong kalau potong ngay mungkin cái variasi ya bây giờ ngay nay gadai cái pegadaian itu putih tidak gadai itu ngkeo lang kan ngkeo ngay phân gadai cái siêu à cả kong phân gadai hết ngay phơi ra kawan ngay cầm phơi à phơi bắt keo lang à liền ngay ra ngay còn như thằng na một cái dịch phu phun xì thông như năng cầm những tô sáng xe à kiến bữa như nhầm cái post ngay à ngay nàn tăng gitu sao kiến bữa như ta nàn tăng kiểu sao post ngay put coy ada lo lia kay hejung akun siluman mo nyen tanggapi akun real ngay tanggapi dah ngay ai fan to chọn dah bon ko ngay dah ai to chim cái nhìn này ạ ngay bị keng à ngay xịt còn nhớ sao thằng ngay phật gitu luôn ya xịt kan ngay bị keng ngay bị keng kawan bagi ngay tu say chủ ya ngay keng như có hết luôn ngay Tuhan mấy keng à thông nhân họ mấy nhưng mà thông nhân họ mấy thông nhân du họ ai à tapi mau chen phu họ à
Mỗi chân phù hỏi thông nhiên yêu hỏi một thông nhiên yêu hỏi ta biết thông nhiên cái phải của to à cái hỏi của tiệt à cái phải của to à cái hỏi của tiệt à所以thông nhiên bởi vì thông nhiên bởi vì thông à đó cái thông nhiên hồi sự thông nhiên mình bất nhiên thông cái bông bài xăm xì theo aja cái mô xăm xì cái mê châu xăm xì theo như aja bên cái hỏi bảo à sao nhá cái bên còn cái xăm xì theo này rồi thọ phòng khu à thông nhiên hồi sự thông nhiên mang to à các bạn ngay còn cái phạt ba cái sẵn sàng cái thọ phòng bên mang to à nhưng mà nó thông nhiên ăn to khen lì hay lì khen mày đúng gì thông nhiên nó gì là sao à mấy chân phù các bạn nè mấy chân phù à mấy chân phù thông nhiên nó gì là saoแต่biết cái hỏi ba ngay khi dịch bả đó hay là xì xíp à cái liệu xíp vậy đó chỗ đó đó cái con nhí hong đó cái tiêu nhí xì à cái con nhí hong cái tiêu nhí xì à cái dịch phù vẫn chú kẹo à ngay còn cái phạt báo các bạn ngay còn cái phạt báo kita menyampaikan jika kebenaran, kita menyampaikan jika kebenaran. Tapi kan mikir urusan lidah ngai sin heran, di kompos ngai yang kompos ngai lok informasi bangkai yang gaji saya udah kurang tin harawa. Hanoi poi dah, memang ngai salah. Tapi kapan ngai salah lah, me akai ke jalur me lok dari informasi bangkai yang lidah. Ngay bởi sao là đó giúp MABT à hay yang ngomong kawan giúp hạ cá nhân khỏi đi chủ lý ngay à các bạn chỉ cái post thật phun phải ở sạch ngay như nè các ai còn ngã kẹt hay như nè các hàng một kia còn ngã kẹt hay như nè đó tapi ngay mấy giang các thật phun phải yang bởi yang post như nè ngay kan grup kakao sosial đó tentunya kiju cái pakar grup itu cái pakar grup cái peneliti grup peneliti grup ada kayak meneliti ke segala sesuatu kayak pakar grup apakah Alungchin itu bisa lah dia kasih kayak perdebatan loy sehingga mendadak dikasih Liu juga chutnya ngai sang saya dah ngai apakah kinhang ngai ada tidak harus mendapatkan kayak pengampunan kesilapan apakah kinhang ngai khoji tetnya ngai sang saya yang menyisir apakah kinhang ngai dah adalah manusia yang paling berdosa di muka bumi ini ya seharusnya dia grup kakao sosial juga ada itu sen mengambil tindakan tetapi kayak pufun mungkin dia kayak grup kakao sosial mungkin kisi yusit kau lihat mengai olah pelin mau yang hendak balik ya tetapi kita tidak mampu mencegah mereka ya jika mereka salah lihat grup kakao sosial jika mau salah lagi tapi kayak pemilik grup ada sit kau tian mengai tetapi kayak pufun si thongnya post ngai lok kayak informasi bangkai yang cái thongnya ba jujur pufun thongnya dah me ho thongnya cái thong chun tiểu si kia me chi thongnya ngai của như thang ya tụi mày như con ngay sit cầu siêu group elite vậy à sẽ đâu kan ngay mày kan tụi mày ngay mày như bởi cái dịch vụ này cho tôi xì thông như nào chú kẹo tiểu cái mê chi xì thông như nào sẽ đâu như con ngay sit cầu siêu group elite vậy à sẽ đâu kan tụi mày ngay chơi chú trả alasan mà để xem alasan mà ngay cho li đi ra li publik lili pak ya dah. Jadi kita saya menilai ya. Daripada ngelok nyingkai grup lo nyingkai grup ya, mereka grup now pada akhirnya jika pun nyingkai hoisi ya. Malahan kayak itu saya contoh dia si thongnya nah, chú kẹo thongnya nah. Sampai ngay udah ada jika udah dia saat jika udah dinhera. Cái chi xèo đó ngay mang tạm nằm đó phấn đồ hắn mồ shit như nào tapi ngay 10 sống con nè ngay chiều ngay juga 10 chỉ đồ ăn khủอย่างนะ itu pun karena ngay anggap aja ngay thụ su là họ ngay thụ su anggap ngay thụ su
sehingga kedepannya kita lebih pintar lagi ya Nyong Ina. Tapi ngay nantang kita safan post ngay ya, post lo informasi bengkayang, cim nga ke jejak kejahatan, fan post ki, lalu ngay còn mãi chầu bơi đó, còn cái dịch vụ phun xì thong nhân fan post ki post lo hi đó, ngay đó ai tùy chiêu gì à, ngay tùy chiêu gì à, ngay ai tùy chiêu gì à. Ngay tùy chiêu cái dịch vụ này xì thong nhân cảm nhận như này nhìn đó, ngay con đấy perkara tại bùi thân cả hả, ngomong baik cinta nhìn kau đến ngay, waktu ngay kejadian ke ai gue dah, tao kira pun ngay chiều ngay mấy con nau cái kau social group mau con nau, juga mấy cái clip, ya karena ngay itu agak sedikit canggung ya canggung ya ngay cái clip ngay kan dalam cái grup elip pun juga bagi cut hida udah di luar grup awak kasih di luar grup awak tapi lo informasi bengkayang dah ngay chiều cái tiết ba dalam arti dah anto dịch vụ phụ này xì thông nhân phải như nào đó. Jadi ali ngay di hangai publik lilip ahe sehingga publik itu yang menilai ngakai bahasa fan như ngay cầm quòng thông như ngay cầm quòng có chút như ngay cầm quòng ngay chăng mày chỉ bay fan như ngay cầm quòng kok. Jadi dia ngakai publik dia fan như khổ kon ngalip masa khổ kon ngalip ali dia ngay mấy chăng ngay mấy chung cái dịch vụ phun này thông nhiên chẳng phá thông như này cái dịch vụ phun chú kẹo thông như nó chả nhá hiểu đó mệt thông như nào mấy là ngắt thút chịu chung kia là ngắt thút chịu chung kia các bạn cái bunyi kita saya cuma giring ngay kiko kenapa kamu itu terlalu rasis sehingga membenturkan kamu ini rasis karena kamu itu menikah dengan orang Dayak ataupun gimana. Saya tidak pernah mengatakan menjual nama-nama orang Dayak kok. Yang membawa itu siapa? Bukan saya. Yang membawa itu sebagian memang dari warga Tionghoa. Lalu kita sapan konga. Kenapa kamu itu selalu dari dulu sampai sekarang membenci warga Tionghoa? Tapi yang membicarakan hal itu, yang berkomentar itu siapa? Bukan diri saya. Mereka itu yang menggiring suatu opini bahwasanya itu dia suruh netizen itu membaca bahwasanya saya itu membenci orang Tionghoa. Kapan saya membenci orang Tionghoa? Sebenarnya watak orang Tionghoa itu sebagian oknum itu memang lebih munafik, lebih mematikan daripada racun. Dịch vụ phụ này lebih mematikan daripada racun aja nggak. Kasih bagi kau siau. Tapi cái ketika bagi hamli itu nhìn konsen hamli cái netizen konsen kok kamu itu terlalu rasis aja. Toh mainnya benau hakannya aja. Ngay kijang sih kok ngay nau hakannya. Tapi kita saja selalu memutar balikan fakta. Memutar-balikan kata aja ngay mau kong bác kita selalu tuduh ngay kong ngay cho ngay mấy giang ngay lip ngay mau chút ngay mới chút ngay lip tapi chơi cái abis itu ngay kong dong ngay nau tuh thongnya nanti dia thongnya mah memang sangat unfair đấy kawan thongnya unfair ngay logic của những thằng đó thongnya dịch vụ phun thongnya unfair thongnya cù hỏi thongnya thongnya đã tả lộ thongnya fitnah thongnya ngay còn như thằng nào ăn to xì chín bác học ngày mới nay campuri hay còn ngày nay campuri dia mau ăn to họ pun ngày campuri ya ngay mấy komen như ai cuman kita usah jangan komentar ya udahlah nggak apa ngay itu selalu hiểu maklumi kita usah tapi kita usah selalu cim cikai kesalahan như siang aja cikai hiểu memaklumi kita usah selalu cim cikai kesalahan kipo cikai kepleset lidah Jika kepleset lidah cái gì xỉu đó, kisi pen kia cái senja tao như xỉu kia thông yên kêu phải à? Jika kepleset lidah,
kepleset lidah dia kasih penkia kayak senjata untuk lo menghakimi si kawa kêu phải thông nhiên dia hiểu này pung kiri thông nhiên memang ăn phải tapi semuanya thông nhiên sebagian thông nhiên ngay còn dịch bạ ba cái hỏi ba yêu xì xịp cái phải ba liệu xịp ngay cầm quảng đi gì bây kinh bui những ngay cầm quảng đi gì bây đó cái thông nhiên yêu hỏi cái xì xịp gì cái phải của tôi cái hỏi ba dịch tít ngay di dân dịch chuột ấy chỉ xỉu ngay đầu tiêu ngay đầu tiêu ngay di dân dịch chuột ấy chỉ xỉu đó ngay đầu tiêu所以ngay mấy keng sản tỏa cũng tùy mà sáng ngay tụi mấy keng tapi kêu sao gọi kêu ngay gọi đó itu ya sebelum dari kayak kejadian saya berterima kasih sampai itu habis kayak kejadiannya sehingga dia sangat jika melontarkan sumpah serana pada mereka. Kita ini bukan ingin melontarkan kata-kata itu, tetapi mereka itu sebagian dari mereka oknum-oknum tertentu. Dia itu menuding, memfitnah yang tidak kita lakukan, yang tidak kita perbuat. Mereka itu sekejap itu sehingga kadang-kadang kita ini merasa ingin bersumpah dan ngay mau rồi gì chứ này như đâu sao cảm xí mau kéo cái như nào. Pada akhirnya apa kêu siapa kok jika sumpahnya no yang di situ ada sebuah kifan pian aja nih kok jika phải như nào jika dia jadi mau naik tolong yang semua tolong gigi sumpahnya nih dong. Padahal kayak kata-kata apa beda dari kayak loy ya yang jadi jujit pu bude loyin ada loyin jujit pu bude loyin đó sao chỉ có chiều một mấy kinh trùng đó kì nhiều kinh trùng rồi đó jujit pu bude ghi gồm cái kata-kata thật pun bijak dah tapi itu kata-kata dia kan penuh dengan racun soalnya nggak alung sini dia tetap cap kayak jit pu bude tetap si thongnya xì thông như thế tetap lu xì thông nhìn kawan không hiểu đây phùng kì đây nhí xong xin ngay còn là nhí xong xin à lùng chín còn là nhí thông nhìn đó mày sao tu họ đó các cô chú nhìn mang còn có hiểu tá lộ nhỉ nhí thay còn là sang các phân nhìn tùy nhí đó yêu cô họ đó bị thông như nào cái hiểu tá lộ nhí thế chỉ chặt thông nhìn là hiểu tá lộ nhỉ thôi chứ ngay mấy cái gì đâu xả ngay mấy cái gì đâu xả đó kawan ngay còn đi gì vậy ngay cầm còn đi gì bây giờ ngay mấy cái gì đâu xả mày em ABT thằng đấy ngay tôi hành mấy cái nhưng có chỗ nhìn bác hành mang còn cô tôi ngay ăn phải có chỗ như này đó mang còn cô tôi ngay ăn phải thông nhìn mày mang vô cái hỏi bao dịch tịt cái phải của tôi như đâu saya merasakan ngay còn lagi bay kin punya ngay còn lagi bay đang ngay mesti điều chịu nhớ saya merasakan ngay còn lagi bay cái tuy như thế này sao xem nào hệ phát nhiên atau mantula jadi có chút nhìn dài thông như này như này sống kia aja tuh họ nhưng nhá lộ gì cái sống kia ngay còn cái dịch phụ phần gì thông nhìn vậy sao làm mọi như này sống kia họ như trôi theo lũ như trôi sen ly như trôi sen phát các phát như tạo lỗi như sen ly mà các cô chú như tạo lỗi như sen ly mà như vậy cho bài sáng sẽ kiểu sao du còn phải như mà như nào chỉ như ba cái kẻ chặt xì thông như này nhưng còn phải như ngay mình menghasut và các bạn ngay mình membenturkan và tapi ngay còn kayak fakta ngay tí ngay khơi để bengkel đấy ngay put theo nên ngay chọn pak hotel đấy ngay cái bengkel đấy ngay khơi pak hotel cái chỉ siêu vẫn ship cô nhắn đấy ngay ti đều ngay khơi đều bengkel ship cô theo ngay xì thông sang cái này mày chiêu ngay bạn mình ngay ti cuman hàm cái nào đang ngay agak hàm theo na hin nó còn hin này boy đó ngay bạn mình phun mình tôi bạn có theo ngay chỗ mấy khơi gì ngay chỗ eo chiêu gì
Ní còn mấy tù kêu công kẹp ấy đó thông nhiên được sổ to à ní còn cái bây giờ cái hỏi soalnya jika lihat thông nhiên punya còn Cina bangsat itu jin koi ya cái jin koi memang Cina bangsat kok Cina itu memang bangsat kok jadi thông nhiên punya còn Cina bangsat itu memang patut cuman tidak semuanya kawannya. Tapi cái orang Cina bangsat saya setuju, saya sangat setuju. Tapi jika kong li ability jika si pun應該講salah了啊，pun應該講salah了. Tapi nggak bagian, tapi pun masa memvonis nggak ada nggak bagian. Masa pun siapapun dia, siapapun orangnya, saya yang memvonis saya mau memanggil diri saya, mau menghadir dimanapun di gedung ataupun di kantor, saya tidak akan pernah lagi takut. Ngay chỗ ngay bagian rồi, ngay chỗ ba udah. Mereka memang kebal. Saya udah bosan dengarnya. Udah terlalu bosan. Kadang-kadang kita memang harus menghadapi juga orang-orang seperti mereka. Muốn bài cầu clip đó kan truy thu như là cái chi một li ban nhìn mà. Cái bữa nhìn hàm chi một chút đấy à. Hàm mày sao? Ai cú đấy hàm cái chút chiu đấy à. Đó bijak thầy chi bay à bijak điều cái mê chi chén phù chu kẹo à mà giờ thì tâm đơn nhầm cái chuột lấy à mang đi kita chén phù chu kẹo à apalagi tampala thải phiền sốt cung à boy Bà dạy tâm cả masa thổ lưới ngay Tuhan dia, cả masa chia lưới cả masa thổ lưới ngay Tuhan dia. Tapi kita mau chốt. Kalau kita yang ini lagi hiểu con alung chín mau nhì kéo à, hiểu con alung chín à, đi mày chi bèn đó à. Nhầm cái chốt lưới à. Bahkan kan yang kilui pun kita rahasia jangan Tuhan jiwa. Một bài cái chuyện còn những chuyện chuyện còn những môi nhì cái ông đi mày chi bài anh đó đều xì cái mấy anh đó còn siêu á cái củ đó á ban đầu kia lượng lên lưới aja cái bông kia nó sao trên phu của ngày sao là tetapi cái hàng ai mồm bông cara kita sao dia trên phu chu kẹo à cái đó trên phu thải chất thải à lì người lưới xăm xếp lăng theo xăm theo à cái bị mua bán à các bà dạy tâm cả mà sao thổi lưới à xăm theo của ship theo của liệu chít theo của liệu hắn yêu à phân thổi lưới thổ cái ship theo du khách ship chít theo à ngày một buổi bóng cái đâu sao ngày một buổi bóng cái đâu sao thật xảo bà ghi ngay à các bạn thật phun xảo bà ghi ngay à bóng mày kia đâu sao còn cái du lưới du thải chi bay lưới à nhịp bị ngay luôn chỉ du có kheo như nè nhịp bị là luôn chi này ra du có kheo như nè ngay luôn chín cái mày mang kampung tuli hết tỏ học một cái chiếc ngày này như sang họ như đó điều nhà mê chi như nè ra nó chu kẹo ấy xì thông như nè cái mày đi hàng chi đi hàng đấy chi nhíp bún xì bó à đi như vẫn chi lấy cả ngày phân bật đập bật ngay bật đập bật đó ngay lằng xuống đó ngay còn nhía cái nhìn đó kỳ to Yu kita sana nyin kita mulia nyinnya kayak hati seberapa besarnya kayak kemuliaan seberapa besarnya kayak nyinnya kian apa makanya nyido sakan cenpu agungkan ge nyido sakan cenpu agungkan ge nyin dulu alung ecin itu dipandang sebelah mata kan. Tapi ngay alung cinta belum tentu aja cowoknya na pun dia fitnah dan unti bi kohara. Tidak sintan aja pun dia sampai dalam lintang bukanga. Tak sintan pun dia dalam lintang bukanga aja ngay comoi pai ya. Tapi kalian kan Tuhan itu tidak makan tidur. Tuhan itu tidak makan tidur kawan. Tuhan itu tidak makan tidur bro. Tuhan itu dia akan senantiasa menerangi jalan untuk orang-orang yang benar. Walaupun saat itu dia dalam kesulitan, saat itu dia dalam kesusahan,
Saat itu dia tidak mampu berdiri. Namun Tuhan itu akan mengulurkan tangannya untuk orang-orang yang tertindas. Orang-orang yang didiskriminasi ya hamdo ya kawan. Mungkin punya dia ngai baik yang mah. Cuy bertahan aja alung cin kan. Nyicim kesalahan apa dia dah. Nyicim dia. Ngai dari lo ability sampai saat ini ya nyicim dia. Ngai operasi dengan mana? Ngai sampai operasi cut jijan cut aja hampir kira saja dengan mana? Ngai Tuhan jauh. Ngay khi đó dia kita saya mengarang jadi cerita dia. Jadi Santo Agung ngai juga megang dia. Tapi nyiham Santo Agung kam berkata jujur mau sena. Kam berkata jujur mau sena. Apakah hengai tu gi fai gi he tu ngai fai yang ina. Ali itu ho dia wa. Ngah mengai ba moi kawan ngai moi. Ngai tidak nyaw saja tolong ngai nyenda ngai chiong ngai ba. Saya tidak mau terlalu berbuat kejahatan yang begitu jahat jangan ada. Tetapi kalau heko untuk jika sumpah ni kan bersumpah mau sana, ni mau mengkritik tentang ngakai kesalahan sana, kayak dasar he builoi sana jangan. Kayak dasar builoi ya. Sampai kan lilingui aja kau tidak pun ngai gitu hemo gitu. Ni tilu 30 kiểu à. 30 kiểu theo gì cũng như một nhóm hình mình như nè ngay cũng kita ngang xe kinh bu như là như lời liệu ngáp bụng khai như ngay cũng như lời liệu ngáp bụng khai như nè nên kêu hay cũng như sống xin tổ kita usah ngay bác sih ya punya kayak keterangan untuk apa saya memberikan suatu keterangan fakta nyata yang jujur. Kalau diri kamu tidak mempercaya diri saya, kamu mempercaya diri mereka. Cái là ngay đó còn được chỉnh trung chít ở đây, chỉnh chít phá đó ngay còn như thế này. Chỉ xin ngay cả cái lý người khẩu thiệt à. Chạy ngay còn à. Như lời liệu ngã bụ kha. Như lời liệu ngã bụ kha lìa. Hay còn kinh pu như là đây. Như hả nhá thằng nó liếc cái tiêu kiều cũng chút cây bơi đấy cái kabar burung này cũng như thằng 30 kiểu theo 40 theo cái nhé cái urusan berarti ni kan mau khẩu nan dah ngay pun nyijit kai penjelasan yang jujur ada ngay còn đâu chit pak pun như thằng chit trong chit thuộc đó chit trong cả chit tù cũng pun như thằng nên kiểu như ứng sống xin ngay đó ngay còn đâu ăn trung chit pun như thằng đó percuma leo ngay còn kiểu ngay ini ba dari kin pun như langsung còn pun ngay thằng jadi kayak tekanan kayak apa jadi kayak tekanan ngay còn xe ngay gì memang you liang xỉu thì dia cái lôi nhiều ni còn 30 theo ngay mua liang cổ ngay còn ni còn ship cô theo ông xong 20 theo đủ nhiều ngay còn ngã cái BPJS aja cepat theo ban hera ngay cái awalnya sih ngay sih amen waret saya ngelok aja sih ya udah kayak sam sih kasih mie gratis pak kasih naik ban lah kawan ngay perawatan ngay lopo cái chong ngay shit mày đúng sih ya sip kiểu theo dah xong gitu 20 kecil lah yang nak 20 kecil sân 20 kecil lah ki xong 20 theo dah ki 20 theo 2 dah cả từ dưới 30 theo yang hen kapun ngày như này lui aja chỉ có sự sọt chura yang ngày juga han chi do kata ngay lo ji janin amen wale lo này sa ham giúp papa đi này sa đi yang mai ting tong han dong đi mai Santo Agung mai sa yang henda mai cái jok piang đâu cái lele yang henda ngày ba ham to đây ngày mai cái như sa kong ngày khiêu như nào ngày ứng siêu cái như sa trong ảo ngay ba awalnya sang yang nyo saja tidak hoju tanam jak budi untuk diri saya yang siu kayaknya saya awal. Tetapi yang saya katakan itu Tuhan itu akan mengerti
apa yang saya katakan, apa yang saya jelaskan dengan ngay si jauh yang panen untuk lain menjelaskan lah. Kena nyigong sisip theo me sisip theo leo yang cái dòng ship theo ấy ngay juga nhiều cùng tàu ngay chiều ngay nhiều cùng mentah juga karena ini songsin dia ngay tomai isi juga memberikan ngakai kejujuran ngay memberikan ngakai kejujuran itu han songsin saya juga tahu makanya ada kawan cái chi xỉu ngay tiba kita usah jujit kayak komplotan ấy tolong nhìn đấy cái một thiểu sim so ji dah ngay mấy cũng nau sản tỏa gu ngay mấy cũng nau tetapi dah ki ấy tolongin dah ki hanai bully ngay ngay mình kita dah kawan ngay mình kita dah so ji ngay mun kita kamu sih masa nyi tolong ngay pun ngay theo pan lalu nyi betul juga kata netizen itu harus membuktikan ngay kau nyapa halon food nyapa operasinya nyapa thotchulai aja ayong ina cái gì xong thì mau langsung pi lay li tidak pi lay la li tidak mun cái dokter aja yang juga mau yang ini tao mày ngay si jauh cũng tí mày juga cũng kau thiền leo kakak leo apakah kurang transparan kan ngay kurang terbuka ngay langsung lip ấy cũng chút lay mang teo siêu mấy cái chít hồ xuống ship si hoang tai yang berarti kita nyet lah ship chit hosong ship ki hoang tai kan kita nyet yang apakah kita ngaidu bay merekayasa jadi jangan jujur pun kita lui nhìn cái chiều cái lui menyalahkan orang-orang yang lain orang-orang ini yang dibantu itu dia tidak mempunyai kekuatan yang ada nah itu sadari aja saya ini juga tidak harus melawan mereka karena mereka adalah orang dewa penyelamat saya mereka ibaratkan Tuhan gitu karena tanpa diri kalian itu adalah pengganti Tuhan tanpa diri kalian itu saya akan mati di saat itu aja kawan jadi nggak cerita ya jadikanlah pengalaman untuk diri kita. Nyiam ngay untuk berdebat dia sang saya ngay hiểu Kak Santo Agung ngay hiểu memberikan jika penjelasan. Tapi kita usah hiểu paling kiko maupun ngay kabar apa yang tidak saya bicarakan, kabar apa yang tidak saya kasih tahu dalam klip suara itu semuanya sudah ada. Karena mereka itu merasa membantu kita ya, membantu kita. 25 rupiah dia itu ibaratkan dirinya itu adalah Tuhan gitu ngay ba hiểu đi điều ngay xiong pháp đó xiong là tiêu chẳng có hết đâu jadi di situ dia itu merasa pernah membantu kita jadi di saat itu ki khoji kok mai baik khoji ya jadi yang salah juga bisa dibenarkan yang benar juga bisa disalahkan yang mana yang benar bisa juga disalahkan yang mana ngay ba udah biasa kalian media maya lah dunia maya lah likai publikasi dia bagi ngay dia yang kayak udah an terbiasa lewa kau nggak tambah kau mai cipai mai jo Malaysia operasi nye tambah lah lucu kewanyi mai cipai ye yung dia ni còn ngã chơi ni tambah ni còn ngã chơi ni dia tambah lah ni còn出来被dia土chết dia ni còn ngã chơi ni ngay kia si còn hi Malaysia operasi ngay kỳ trang si còn hi abidit operasi ngay cái gì vậy痛苦đâu si như là đó ngay chiều đó juga kêu痛苦lewat cái dokter manglaya sehingga ada tisi ada yang operasi ngay chiều mbak ăn痛苦đó ngay kia si còn hi Malaysia operasi ngay kỳ trang si hầm kia đâu sao còn mày chỉ phải Yunan pajak di mai thian ji bong mai nungsi sampai ngay menjelekan kita usah. Kan thian ji bong tu Santo Agung ngay unsura.
Henai kong yang sebenar-benarnya kan tuh dari Santo Agung unsur karena kiu mai kan nyoi jo. Santo Agung ju mai kan nyoi jo dia chẳng hiểu kỳ bun ngày sih dah. Kamu kemarin lu kok tampalak tanya duitnya. Kamu kemarin lu ngày mua mày lui nyen kawan bro, ngày mua mày lui nyen ngày khiêu chỉ ngày kampung li ngày hết ngày ăn khiêu như nào. Hay ngày mấy khiêu qua ngày hiểu tạm năm léo tiểu sĩ nha mấy chi tầm bảo là ngày khiêu như thế ngày tạm năm à ngày juga mấy cũng thấy yêu chân như nào. Ya kawan ya, ngày mấy thấy yêu chân như nào. Hay còn ngày thấy yêu chân như liệu vẫn chỉ nhiều sao kia chơi như còn chỉ bay bay à. Ngày thấy yêu chân như thế ngày chơi khiêu như nó những siêu mun ngày lui ngày cái lui đấy đi situ cái đó sao mun ngày đó. Cái đó sao mun chít cắt tật tổ kita cái lui yang ini dah. Ngày ba hanya ungsong 20 條lui yang ini. Apakah kena ungsong 20 條kita sa kong 40 條老師係講40條yang ini. Ni kong mai thai chi bài yang ini. Chà. Jadi ngay khi đó cái gì ở đó ngay gì dân dịch chuột trong hiện là đó và tiếng tòng đó và tiếng tòng đó kita seorang yang paling bijak yang ini tiếng tòng đó wah gua cho cái video đó wah video ông tí mày còn hình như chính sách phải atau mày chính sách phải atau cái ngày tôi mày phải một khai loại như này cái này muốn như thế nào như tính toán như mày chỉ bài gì nè như kiếm ngày 300 chân như sửa thải có thiên thải có thì ya ngay pun berterima kasih lah ya tetapi ba như cho khai video như hay caca yang ini như chứ còn tí mày salama theo gì siêu salam menyelamati orang ya kamu itu salah dermaga, kamu itu menyelamati orang-orang yang salah yang kena. Jadi seolah-olah ngay đó, ngay thì sebenarnya cái watak hệ này sao ngay pun si thu chút lại đó, ngay pun si thu chút lại cái watak hệ này sao đó. Cuman ngay bác mấy cái itu si chin kawan, ngay mấy cái itu si chin à, ngay pun si thu chút cái watak hệ này sao yang kena. Di dalam cái komplotan ada. Ya. Cái watak hệ này sao yang bang ngay pun si tiêu siêu à. Hamong ngay juga mấy to senggol ge. Ni juga siêu senggol ngay à. Ning siêu senggol ngay dah. Ni senggol lo ngay dah, ngay mau juga bulun ni lo nyin. Heo sang như này yang dah. Tới ni senggol lo ngay dah. Ngay juga chiều ngay juga mày cũng kiang nhiều dah, trốn nhiều dah, ataupun merasa cito bahwa ini itu orang-orang terhormat yang dah. Ngay cho yang thut chiều chung nha, như thằng chín này ngay còn gì bay. Ngay cho yang thut chiều chung nha, ngay mình tí cầm chéo à, tapi nya cái cara dia menolong seorang dah, itu bukannya kamu itu menolong ingin mencari nama, itu yang pertama ya, yang pertama, dan juga mencari suatu kehormatan bahwa kamu itu adalah orang-orang yang baik, ya. Ya ketiga dia kehormatannya bahwasanya kamu adalah orang-orang bijak yang dah. Tapi ngày ba hay cũng ngày lại lấy còn ở đây. Như cha chế đó, như cha chế tanpa melalui gitu saja. Kado cincong he hamto, teman ho. Jika dia langsung kalau dia ngay langsung còn lung trên kìa, nhớ lại cái này như gimana ngay gimana nhìn theo sau rồi, như một con nhìn thẳng, một con mặt thẳng. Jadi terkumpul lah cái lui ship kiểu theo lăng yang ini nah. Ship kiểu theo lăng cái lui terkumpul đó. Cái balan kita sao còn sam ship theo nếu ship theo tí mày chi bay ăn đó ở bên trên đó dah. Ngày ba
hầu ngày đó như kita cái dịch phụ đây như là đó dư dịch như là đó dư dịch nhẹ sao như một sành có tổ ngày như sành có tổ ngày đó ngày ba một phần gì hay mày xa lộ nhìn atau heo sang nhìn atau saya kui saya ngay juga ông si giàu berterima kasih ya jin biro da ni cho chut kai si chira da ngay juga ngay hiểu ngay lo jijan da jijan jit chut kai ji da ni mempengaruhi kai tu pandangan da merusak kai suasana da ngay juga cito da ki khoji meracuni wa ki tolong ni da khoji meracuni ni ngay pikiran da wa apakah ni tu hehonyin ni tu hehonyin ni tolongin tapi ki pun si meracuni cái tu kayak pikiran ngay tu mau songkon ya bro ya ngay tu nambu oni tofu ni na kaba tau cái si yang lấy kia kia tau cái si đó yang lấy kia ngay một cái như này sao nhân lại awi đi cho đó tao ngay mà như tiểu nhà mẹ đó ngay tao tập mà như tiểu sĩ nhà mẹ chi à tao ngay còn như sĩ thông như đó như tập tu sĩ thông như nào ngay mộtคนnhư kỳ tô lui như nào đó tao ngay mà như tiểu sĩ nhà mẹ đó ngay mộtคนnhư chặt lộ như nào tao ngay mà như đó như chặt sĩ thông như đó thông chun này đó ngay mấy cái nhà lại đi vui rồi mày con chỉ tôi ngay tụi mấy cái này à nhưng mà ngay chưa được ngay đó mò dư tao như nào đó dư tao gì đó ký hiệu ký cho出来事情基本我嘅錢都有基本我嘅錢強基本我嘅錢厲害有的好ngay ba membiarkan dia lihat untuk lihat Santo Agung aja ngay cuma ngay megang kia yang mana tuh Santo Agung deh tapi jika ceritakan tentang suatu kebenaran mau pian chore ya mau pian chore ya pian chot bay fa đó mau naik pian ah Santo Agung aja tuh megang gini kiang siang kia ngay klarifikasi ngay kiang si hinagi ngay kiang si kon ki moy tetapi cái awal cái kronologis hal yang terjadi bah Nyi Ham pun sih menjelaskan mau saya nanya你们那搞笑，你是没搞笑啊？你是menghina嘛？你没讲这是笑，一摆在 operasi， 你ทำ一擺在不出來呀？你用伢女把跳班嘅本事幾盡去啊？nếu rằng á chú trai nếu rằng á cái tới dịch phụ này xì thông nhưng chú kẹo tiểu xì cái mấy chi nhưng đó ngày mấy cái gì đâu sao ngày một bản đăng cái lộ nhưng cái sợi xì kiểu to vậy nè ngày những phiêu suy kia ngày dịch trong những phiêu suy kia ngày mấy cái kia với bờ cái dịch phụ này nó cái sòng cái truy tùy cái sòng cái lâu tù hàn như thế nào tù hàn ngày mang tiểu xì nhà mấy chi xe tù hàn ngay mấy con Tuhan mà, tapi cái nhìn đó berandai-andai kilau Tuhan yang mana, lihat nhìn đó ngay tiểu si cái meci yang mana, ngay mấy con cái Tuhan mà kawan ya, seolah-olah kilau Tuhan yang mana, kilau Tuhan yang最强最好的，padahal apa hanya bang dịch theo trò, kịp mấy khoai dịch theo thải lưới pun nhìn hàng à, kịp mấy phát dịch theo lưới pun nhìn cổ à, mấy con tiệm dịch chặn phổ lấy pion con này nhìn yang mana. Cái bị kita sadar chude đã du cô thầy jadi han mau kong mai boy ya dia ngay kong hay kong seharusnya yang lebih berhak itu yang chut liang sampah chen cái đó chut theo gì nào cái đó chut theo gì nào gitu han mau kong mai boy ya mau menghakimi như nào cái đó sao chut ikhlas à nhà mấy chi Nhi chụp ở cái lượng bạc trên nhi chụp ăn thùng các cái tổ tiểu sĩ nhà mẹ hỏi nhi mày nhìn cái nhi mày hết ấy lui ra nhi một to lòng nhìn đeo nhi khủ được mấy một to lòng nhìn đeo các to lòng nhìn cái nhi giữa cái cổng bội cũng phải nhìn to lòng nhà mẹ chi mà các to lòng tiểu sĩ nhà mẹ mà hiểu hả nhưng có yang tận cái xiết cái yang daripada các hả nhi to lòng đầu kia bác cái nhi phân biệt xử lý gì nhi to lòng tiểu nhà mẹ chi yang hỏi nhi có yang tận cái xiết kia Nhi có yang đã tận cái siết cái một to lòng kia điều giống à
Cái chị các mau nhìn tolong juga besi. You nhìn tolong ya cek kam cagi ya jangan. You nhìn tolong cek kami kam cagi. Namanya dunia maya itu. Tetapi kita saat menggunakan lihat kayak dunia maya dah cienpu. You tahu dah. Kia chim kia cái nama besar à. Nhà mẹ chi họ bằng trên như chim nama besar đó điều gì nhà mẹ hỏi. Cái đó nhìn chút kia bạn theo kia mình lihat ini aja dah. Kita tolongin kayak melihat aja Tuhan mogong chim ji nama besar malah kan miang ini kong era. Cái tolongin cái bằng trên chúng bây hắn này còn phải như nó đi làm ăn này đi lùng chín đi chọn nơi trong karaoke đâu nghe nấu rồi ghi đi shit chịu đâu đâu như còn điều nhà mê chi mà nè. Ngay tụi mày một chồng cô là ngay ngắm bukha liền ngay mê chi ra này chồng cô à. Hay ngay còn cái ly chịu à ngay mê chi ra này chồng cô à. Ngay chọn ngay bukha ngay tụi mày một chồng con ngay chọn ngay phân hỉ à ngay chọn ngay bukha liều à ngay xin ship coi cái gì này ngay như tí ngay kiểu thùng khuỷu nhìn mà ngay như tí ngay kiểu thùng khuỷu nhìn mô xem nào nhung hình nào lý chưa em mô nào các bạn hả như tôi ngay bạn chân còn chín còn bắt khơi mà khi phủi đâu tí mày rạp bắt mày DPR tí mày còn đó mày thấy còn C2C đấy vậy nhung hình nào tí mày thấy còn C2C đấy vậy nhé bút này bạn chân đó哇cái thấy những cái nổ xí đấy vậy bút được bạn chân này thấy những cái nổ xí à bút tiểu nhà mày chia à như có yang mày bút kia như mày hết như mày bút nhìn khỏi gì mày bút như này không có kiến bút như ngay cổng thuộc này đó cái lì người khẩu trên mấy ngày kỳ đó xịt đến ngay chẳng đầu kiến bút như ngay chiều kia mấy khẩu trên mấy ngày juga khó mới trong mày nhưng biểu cái khơi mà khi phủi liệu phổ khơi mà khi phủi đó nhưng biểu kia cái cổng plot à cái lì người khẩu trên ngay khẩu trên đi cái đó đi kia lấy liệu ngắm bukha lì để như nào ngay bằng nhí sống xin cái mày sống xin kia đâu nhìn mày sống xin ngay mày hỏi leo vậy nào các mày sao làm món nào ngay chồng mày sao là có vậy nào mà là cái tôi nhìn bún điều chít theo chỉ sao nhìn cái môของ protest ngay có mà là cái chọn này còn ngay trong có ăn phân hỉ nhưng mà ngay chọn đây bà đi ngay nhìn hỏi liệu success operasi cái mà Hakimi chít cá liệu như vậy xía bún bằng chia này cái bún điều chít theo như nóจะmôของchi bay bơi ăn đô ở pet bơi ăn đô ra cái bún bằng chia này cái không bằng Hakimi ngay số cắt đó cái bà đi cái ta phải đi rồi cái ta phải cái chọn đấy mà sao phải lắng xuống hiểu trong có nhà mấy chi cái nào apakah cái đó dư chỉ khai larangan ngay một khai lộ mẹ ngay một phân hỉ mẹ anh như thế nào ngay cái pertanyaan là như thế nào ngay chọn ngay an phân hỉ ngay hỏi gì trong có mau nào mungkin kalau Hegungkan dalam aturan dokter ya mau ya mungkin jika mau đeo ya tapi kan mày cũng chỉ có nhịn trong đầu ẩm nhịn trong đầu con cái trong lượng xong rồi có khi cũng chỉ cái chặt phải đó là như tiểu sĩ cái mê chi mà bún ở bằng chia nào các bạn như vậy siêu sĩ à tapi jika mày có masalah pun kia bằng trên cái nominal yang ada cái bún ở bằng trên đó theo những cái nổ xìa liệu phụ bạn chỗ tận này to lòng cái chặt phải đó nhà mày chỉ nhiều nhìn chặt phải đó cái nào mình nhìn xem nhiều nhìn ấy chặt phải đây à như ấy cha operasi mau xem nào yêu mau xem nào yêu tí mày cũng chết cũng parah cuma ngay hàng ngày đó ngày ba cukup bersabar tapi yêu dịch nhiệt đó nhịp cái leo gì siapa yang hendak ngày mấy cái gì đó ngày leo cái yang cái siapa yang hendak ngày mấy cái mất chút gì nào nhưng mà sao là ngày đó điều gì người ta nhịp phần leo như xé biểu hành đó ngày mỗiคนnhư lỏ hay nón hay hậu sang hay cây bún như đằng giông này nhận đó nhưng mà sao là ngày bà kawan nhưng mà sao là ngày đó điều gì như ngày cầm leo như nhận đó như xin mình rồi orang itu dia dalam arti itu dia itu takut sebetulnya dia bukan takut dia hanya untuk menghargai diri Anda mungkin dia itu menganggap Anda itu lebih tua dia menganggap Anda itu
Anda itu adalah sebagai senior yang ada. Tetapi kalau hekong dicanyiin ada, orang itu berkata bijak, diamlah kita yang ada. Ketika bijak itu sudah ditijak, kita harus memberikan jika perlawanan yang besar pada mereka agar mereka itu bisa diam mereka semua. Jadi kawan ngap prinsip sih nyong, nggak mau keng nyikong, oh nyi tolong dong kita lui, nyi tolong kita lui nah. Jika miko tidak berterima kasih banyak mau tang salah lagi boy pak. Nyi tolong dong walaupun nyip entun ada, nyip entun, tapi tolonglah orang itu dengan cara ikhlas yang ada. Walaupun dia 25 rupiah, kita sangat berterima kasih. Tetapi kalau kamu mempunyai niat untuk menolong seseorang, jangan lagi mempersulit seseorang, jangan lagi menjelekkan seseorang, jangan lagi memperburuk suatu keadaan, situasi maupun kondisi ya yang kena. Ini cuma payen, hamong ngai udah cukup bersabar dan ngai membiarkan ngai. Jujitnya dan kan perang besar-besaran di FB sini ngai bagian. Ngai bagian ah. Ngai penggil launchiu ila FB itu ngai juga han bagian ah. Ngai bagian mai pai. Còn đi ra FB launchiu kia yang ada. Phải như mà sao tay lấy yang ada. Mà sao tay lấy yang ada lấy chim ngay đó ngay tôi han bagian ah. Đâu cái chỉ ngày mau kiang sin ngai kiang sin mau chiu dah. Berarti saya ini udah siap untuk mati aja sih ya udah ngay tuh bagian deh wah. Mấy cùng masalah sih điều chiều kawan ngay chiều ngay juga chỉ kít cái chi chiều đã ngầm ngay ba mấy ăn to còn à. Giờ tôi nhìn khẩu tiền muốn ngay đi đâu kawan ya Aceh ataupun siapa dia ngay sih đó dah ngay menghargai dia. Ngay menghargai dia. Tapi kalau masalah untuk kia ada cái dịch phu này chỉ thông nhiên mà trên phu ngành siêu kiang à ya kawan ya cái dịch phu này chỉ thông như này đó từ ngay ở lùng trên đến như sẽ thằng lip đi cùng chút chỉ thông như này sẽ ở lùng trên ngắn ngay tí cái mẹ mang cái dịch phu này mà mang chỉ thông nhiên các ngân siêu này ngân siêu nào này bể lá memang kok mereka itu cái dịch phu kok memang chỉ thông nhiên kok untuk apa kalian itu bela ngay có lẽ bởi fakta kok. Fakta kok untuk apa Anda itu membela-bela yang hina. Jadi untuk apa Anda itu merasa tersakiti? Nyi tersakiti berarti nyi termasuk juga si thongin kan yang hin. Jadi ngai chiu ngai cái kepribadian ada. Jadi ngai kan juga harga diri juga. Walaupun ngai orang yang saya ini adalah orang-orang yang pernah menerima bantuan itu, saya sangat berterima kasih. Tetapi kamu itu jangan hanya karena kamu itu pernah membantu saya, seenak jidat kamu itu untuk menijak diri saya seolah-olah sama sekali tidak ada harga dirinya yang ada kawan. Ngai itu kok suka apa yang ni chiều như mấy phút ngày ni chiều như phút ngày ngày ba ngay juga ngsit kong oh kak maisa thoreu kita ship theo kita bạc theo atau kita juta ya. Nếu saya hiểu mệt ly khai momen untuk menyelamatkan saya karena saya ini sangat berterima kasih pada Tuhan karena Tuhan ini menggerakkan hati mereka Jadi guys, Jong izin lihat kayak Yudas Iskariot ada di dalam ke-12 anak buahnya itu di situ ada pengkhianat. Nyi tolong me holeo yang ini ada. Nying sih nyi tolong me udah yang ini ada. Oh ngai dia phong ngai tolong ngai tengah sit aja. Begitu jika thằng Tuhan senang kawan. Ngai thằng Tuhan senang. Tapi ba mau naik memperkeruh jika suasana, lihat bang ngai situ bah. Jadi jika hohoi pen jiwa sih jika pen juga berantem aja sih siang ke.
Ni si siong gi meteo le kai si sin kita kalang kabut aja nggak. Penuh kalang kabut bah. Jadi semua bah. Lalu kan sisip tiap bah abui loy yang kena. Sisip tiap bah abui loy. Jadi ngay juga chỉ rồi ya ngapain you ya mày cả ngay mày cho mày leo ho. Jadi jika cito pendiu kosong sino unjak pendiu ya nggak apalah jin begitu ngay anggap jika mau cak jodoh pendiu kan itu cak jodoh đâu ha ya karena mungkin karena itu udah terkontaminasi dengan cyanida. Pikiran mereka itu sudah diracuni dengan pikiran orang lain gitu. Yang mana? Ham to cái nổ xì đó cái nổ chung đó punya cái theo đó cái nổ chung sehingga dia sama-sama lấy nút phải đi chả alung trên ngay bởi khi cái nào kawan ngay bởi khi cái kok ngay bởi khi cái kok ngay bởi khi itu juga yang mana kok. Tapi bagaimanapun ngay tetap kamcia gitu sah, si tolong jauh jika tetap kamcia gitu sah. Tetapi kayak cara penolongannya tidak seharusnya begitu. Mau menganggap dia mengagungkan diri kamu itu sebagai raja, Nyi tolongin dia, jika simi tolongin. Jika cuma tolongin tenggi siat aja, tenggi siat aja. Sehingga lihat kayak jika kayak perbuatan amal kita itu agar lebih baik yang ada mbak juga penjit kayak permasalahan kan sesungguhnya si mengai fai lah lihat si mungkin kemungkinan besar atau yenuk ngai fai lah tapi ngai si kong cut kayak apa adanya mah. Lako dengar dari mana mau Singapura operasi. Ya, cái lako cái sinh siêu công kỳ là lako cái siêu công kỳ. Nhưng mà lako ấy Malaysia ấy kiểu cầm con nyen ya. Ký hiệu khối gì menggiring jika opini ya. Menggiring jika opini ataupun menyesatkan pemikiran orang. Ya menyesatkan pemikiran orang bahkan dia mampu untuk mengarang kayak cerita ya tapi ngay juga ngasih tahu kok ngay abi operasi kan tôi juga khâu thiện để muốn ngay kok tapi cái khâu thiện muốn ngay như này đó bahkan bây siêu xìa các bạn nhà lồng trên cái còn hay còn nhi sập tổ lôi còn nhi còn ngay thang hay còn thật hiểu này operasi tai phép thẳng khuôn tiền hiểu mo atau serukam naik rujukan abe yang ada atau tai kucing yang ada bahkan kita sadar pun si dia dulu ya tapi ngay cito dah ngay ba cái chi siêu ngay memang nanti elemen hin hokong boy yang ini karena ya maklumlah saya ini orang-orang yang tidak ada saya ini orang-orang miskin ya kita ini mendapatkan bantuan dari mereka ini mau berkata apapun boleh saja ya tapi jika tidak ada yang betul-betul tulus menolong ada hanya yang sekedar untuk mencari nama pertolongannya hanya untuk mencari nama begitu yang ada kawan Penyu Anto ki chin siu tolong nye da Kỳ ship trả ra khi chuột đã hại ra lượng xăm trả ra khi chín xỉu to lòng như đó nếu dịch phu phun to lòng như thì chim chặt miệng gì đâu vậy chim chặt miệng gì bỏ sang như cái ăn hỏi nhìn như thế nào cái ăn hỏi nhìn nếu tao si bahkan cái mau chuột mai nó si tiết cái mau chuột đã sợ là cái kita truy đi hỏi như nó tapi ya nggak apalah karena ngay mo nhìn ngay hiểu cũng chẳng gitu sa ngay mo yang ngay đúng hiểu cũng chẳng gitu sa ketika hay kok ngaji ba ngay hiểu membongkar kita dosa hay ngaji dia ngai pun si membongkar kita dosa ngai mau kan ngai hiểu kok mai boy tapi hay kok ngaji ada ngai hiểu membongkar kita dosa
karena nganya dia cem cak li nya mi kong cem Cina dah ngai cem cak li nya kita membongkar tentang suatu kebenaran nya ngai bak mi keng si nya kalau kita mati di atas kebenaran kita, saya ini siap untuk segala-galanya. Jika nyin bak memunafik nya jadi nyin kita tunjukkan bahwa saya kian ho kian khian kian baik kian lihoi. Tetapi sesungguhnya hekong lau liha nyong na lau liha ya jika xiong cái phải chân là jika sen kong cái phải ấy. Jadi liha anyong hen jika lagi kaji jika hanya Fab sini ya kawan ya. Alung Chin mempunyai grup yang besar ini sudah terpercaya dari beberapa tahun yang lalu. Jadi Junyin ngay hiểu kiểm như khai nhiên dia untuk dimanfaatkan lihat kayak peluang maknya song sin mona. Karena jika nếu sakan nanti nggak kayak cara main aja nggak. Dia hamto dia jika mai kong siapapun dia ya ngay kan Alung Chin ngay chẳng trai liao cả phổ amat kacong lo jijan yang amat ataupun kacong lo jijan cái phần nhiều như sao hiểu kỹ chỉ cái lele mọi họ là mana dù ngay phần nhiều đâu còn nổi mày hả jadi ngay kan Alung Chin này group ada kan kêu thải liao kawan ngay là phần nhiều si bật phiền operasi nhớ sao hiểu kỹ chỉ mọi hiểu to lòng mà jadi cái đó như kan tentunya sống xin ngay lo sống xin ngay kan sống xin ngay sih sống xin ngay kipot mai phiang ăn trong thằng đó tí hệ Hermia hệ tiền tổ cháu phiang ya hệ trong lùi hi ataupun mai đông si mai phiang là sắm theo lùi hai phiang là ho atau sit chịu sit sau ngày còn đó là ho yang ngay kia mình ship theo leo như urus aja. Kawan như hiểu không? Ngay hiểu kỹ chị theo như cậu tia kawan. Thế còn cái phải boy như nào đó? Mọi chuyện cái phải boy. Digit pun oknum juga mengambil jika keuntungan. Ngay xiong cái phải pháp yang xiong cái phải pháp yang ra. Tapi ngay kan mày xiong đâu ăn jangan hi. Tapi dia hama jika bercerita tentang hamto untuk jika lay ya untuk ngay si xiong lah ho ngay si xiong mi kong kita salah ngay juga hiểu trong số yang ada ngay lihat pen nhiều no amat kacau ngay jadi ngay grup kan kêu phụng sentil jadi sehingga ngay donatur juga kêu tayo kayak saya theo kayak for ship theo kayak for ship theo như cậu tia cái perumpamaan aja, cái perumpamaan aja nggak ada, kawan ya. Nah, cuman ya udahlah segala sesuatu dijadikanlah jikai pelajaran aja nggak ada. Ngay khỏi gì pyongen BMW hi chepnya BMW. Nyi mo ya. Nyi busin mo. Ngong bos kaisa mau bos ấy cái nano ngap bos ono cái nano kan therefore you busin mo jadi nyi khodo liang ban hin jadi hiểu liang ban hin tak kêu gì mo nyatur kia aja kau nyatur kia aja cái lui tính hết cái lui ba to tính hết ship theo bagi nhịp tu nak ship theo bagi nhịp tu nak jadi sangat ada jika ya lihat juga permainan sesungguhnya kita ini paham yang ada paham karena kita ini langkah kita belum sampai ke situ yang mana sebenarnya hego ngai untuk
Doi chim ke kayak detail sebenar-benarnya yang ada. Nyisong sin mo kawan. Yujit pu funin hong ya chun sin bui ya yang chun sin bui kan dalam arti kan hong ya xiao gai kepercayaan jisi apa adanya jicak pakung lah ho. Jicak pakung berarti dalam arti kan le kai ham to untuk pun jin ka xiong sinai pun jin ka pai yang ini ada. Pun jin ka pai dah. Kiong kawan ni gong nyang ngai yu ja kawan oi hong ya xin tan à. Kiong kawan ni hiểu zo mo kiong ni hiểu to long ni mo để ăn khuyên là phần nhiều kiong. Kiong họ kiong họ ăn kiong họ kiong ai với cho được món hiện nay ai xin chạy nói kiong ai pun ghi 20 triệu à. Tại vì cái pun ghi 20 triệu kan kip nak pun ghi 20 triệu kina pun kayak for dah. Oh no, kilinsi dah. Kaya nak pergi si bạc chen à, cái 20 triệu dah, 20 triệu bạc đi dah, nak pergi si bạc chen à. Bạc đi, lihat foto lu kan 20 triệu kan bagi gitu anse lu yang kena, 20 triệu bagi anse lu. Jadi sehingga dia lihat tet dah, gitu. Sesungguhnya bah kimo teranto juga. Deba jadi kita toy bah hanya si bạc chen. Cái 20 kiểu theo của liệu bạc chen ada. Kaba hilang ceritanya yang ini. Deba nggak anfun kawan, nggak anfun kita saya sosial, dia tahu sosial sang saya. Kayak permainan bah kita sangat mengerti ya, karena donatur yang besar itu dia tidak pernah menggali tentang masalah ini ya. Donatur yang besar itu tidak akan pernah menggali tentang masalah ini. Mereka nyisip theo 4 theo aja bagi Tuhan saya cua bagi Tuhan saya cua ya. Cái hongken bu aja cái WC aja bởi thòng lúa. Cái WC cái hong chạo WC aja mệnh những cái bởi thòng lúa. Mấy còn hanya cái 10 theo. Kan 4 theo bah mang kongko untuk coto cái WC ya. Gitu dia. Jadi nggak heran kawan. Bagi ngai alung chin ba heran dia yang jika di kampung WC kan truy tốt kiểu thầy là cái WC gì như lỗi cái WC khỏi như bị thòng lùa kawan. Tapi Lijit Pu này kan menggunakan dia kayak momen soalnya atau nyen banyak chim đi tới nhìn dụ tới Lijit Pu anh nyen chim đi tới nhìn phải để nhìn kan kí phải đâu mai na kí phải đến bèo cái như tay kia Lijit cái hả asal ngai pun nhìn 20 theo ya ngai pun nhìn 20 theo asal pokoknya nyi thì mau dùng cái miếng ó kìa mau dùng cái miếng hắn cô khăng luôn hả các bạn hả mau dùng cái miếng hắn cô khăng luôn cái bên nhìn ship theo như tay kia chi chana ngay bên nhìn ship theo mau dùng cái miếng như tay kia chân à tay kia chi chana cái chỉ đó hắn cô khăng luôn ya ngay tay kia lẹ phó hi chi chan hi liệu chi chan tình ship theo jadi selanjutnya cái đó sao netizen như con đi phó ngay chẳng chồng bên ghế với 10 cái hạ luận phút ba bún phùng chi ngâu liệu đó có liệu bún stan hạ cũng kẹp dịch hạ kẹp liệu dịch hạ đó mà bún bu kim sau tiêu dịch hạ tiêu liệu đó tiêu liệu cái bún cái này lu bông kiong lu liệu bông kiong mà bún cái mun tiêu dịch hạ đâu nhở bún em mun tiêu dịch hạ đó jadi đi hạ phùng chủ ngồi nhở oleh netizen kong khó gì kawan-kawan mày như thế sao hiểu cho người mó cái chỉ chặt netizen sih còn khao thiền pun cái thầy director pun gijit miliar aja gitu pun gijit miliar kawan gitu ngai pun nying theo ya ngai pun nying theo jadi cái
ngay cái ini sau tổ mày đông xin gì còn ai thắng cái dịch mình lihat kita pun gia tapi kita sampaikan pun gak voi chẳng theo à masa chuẩn lui nè thế xong cái phải còn xong cái phải còn thế còn xong cái phải con mày sao chuẩn lui à jadi di situ lah jadi lihat yang nosi wa jika mesin xong phải tapi jika xong cái permainan yang lihat lah xong permainan nhưng mình đồ lihat saya xong anh tôi lihat thằng những anh tôi kêu gì mấy kita pun nak pun bằng theo số bữa aja cái nhìn cầm nak pun ship theo à như siêu gì à cái nhìn nak pun ship theo à jadi cái gì bạn theo bi nè nhìn nak pun bằng theo ham ghi cái bộ nào lấy ở ghi gọi là thế đại sa kau pun ship theo ngày chỗ nhà bố chỗ sam kali si yang sam kali si yang hendak jadi asalnya bụng beli suy padahal kan lui bằng theo lui yang như kau dia kan gisong sendiriเป็นzip dia bằng diaเป็นzip dia soalnya jembatan itu bagi saya tidak heran bro kalau jembatan itu bagi saya tidak heran cái jembatan ada bagi ngay bác mbak heran đâu kawan dari bây chỉ cả hiểu sự lại chỉ cả saya mulai có yang là họ lên nhồi bây chỉ cả cũng chết tapi kah jika kongkin jadi Antonin tersinggung kawan Antonin merasa kepanasan gitu bah Antonin dia jembatan này đúng sih một phiền ngày jembatan này đúng sih một phiền ngày đó như phiền đầu ngày cái phố sẽ một chút siêu mới kiểu hi Africa lâu à hiểu hi từ mấy cái lâu bà con kiểu hi song nhật có ngày tịt liều à hi song nhật có ngày tịt tâm trong tay này đó cái shit thảo bu đâu như nào cái mày dám miệng như ê mê nhập mày kí tu cho như khai sol sepatu như nào ataupun kí cho mày đông si như nào đó atau mày dám miệng đâu như nào đó atau mày mà khi coi như đâu như nào kiểu song nhật có ngày sol sepatu bao nhiêu này xong cái logica từ bị thôi này như nào hay còn một tham bu ở cái này như ba si yêu của ngay thằng leo tạo bùi lôi ở cái tạo bùi lôi ở cái ngay buồn gì chết đâu chiêu à như cái porsi từ bùi thon ở cái đó ngay ba ngay ở lùng trên ba ngay cầm bung tuli hết to ngay cầm bung tuli hết to đó ngay juga hiểu ti kai permasalahan tetapi mungkin orang itu pasti akan mengelak kalau itu kalau mengelak soal mengelak itu urusan mereka bukan urusan saya tetapi ngay cầm con double khai kok untuk cái pendapatan mau tambu abiloy yang hina kalau misalnya nggak lungcin mai bakso ya mai bakso jadi nggak hangyu sosial kan ngay kan penjejak jembatan sau tổ ngay hiểu như thế ngay thì song nhật có môn xích trà như konen mo yang mana sementara ngay jika Apollo wa ayu samaliar ke samaliar ba mai bakso ba hiểu tetap samaliar mo yang jika kan còn roju logika ya kawan jika còn roju logika mau logikanya ai còn mai dong sih nah kamu logika dong ini kayak kongkong ke mayung sih berarti sama juga kamu itu berbincang-bincang dengan anak saya yang mana saya kong aju kayak logika aju masuk di akal yang mana ya gặp ya kau na jika hamnya kong ngaboy ya ngay ở lùng trên đều chịu đó makanya tôi nhìn kong tiên tri luôn ngay đâu kong tiên tri boy như nè ya nambu onitovo sehat selalu semuanya sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun dan juga sepanjang masa kamcia toto ya untuk ngacece sehat selalu ya cece ya kamcia.